của xin ta chẳng sẽ sát ra một ngoài chiều thiên thiên ấy chiều tí tí này á chiều hiền nhờ sẽ giáo về nhập nhà sát tí chiều thiên chiều tí giáo sĩ giáo biểu về em cho chiều dạng mình lọn trả phí dạng bù dạng sát xin nam chiều hiền nhờ sẽ na chiều ngõ xuân chí xuân bền hạ chí hạ bền chiều bền tổ chí hiện nhận sĩ chính chiều lười cha bền và lười ó bền ó cha chiều hiền ông bố cho đang nhờ sẽ lên sĩ thiên xuân chiều hiền xin ye mà nhờ sẽ si bú với đạo giới miền với em cho chiều nhờ sẽ trả phí chiều dạng hùng lọng sẽ trả phí lệ sĩ nào bố xin ta chẳng chiều thiên chiều tỷ giáo sĩ giáo biểu thui chính nhờ sẽ phúng quái thui hông nhờ sẽ phúng ó yếm dạng sẽ sa tiểu với đạo giới miền nháp bùi nhạc cháu nhờ sẽ chui hên sinh cháu nhờ sẽ quái vả yếm cháu nhờ sẽ bù vả xin nào bố xin ta chẳng nhờ sẽ si sa nhờ sĩ bà cho xuân y tai mà san chia sa bà chiều còn chiều chút chiều thiên nhờ sẽ chiều tỷ giáo sĩ giáo biểu sẽ xiang hơi mà nó nhiều hồ nó sẽ nặng lỗ ấy nếm biển màu hay là hồ phèn có biển màu hết xin nam sẽ chiều hướng dẫn về dòng dòng sạch tiêu về đạo sẽ giúp mình sẽ về in tự chiều sẽ chặt phim nhớ rồi sẽ nhớ rồi chiều thiên nhờ sẽ nay nhờ sẽ chiều tỷ sẽ giáo về nhà sẽ bố chiều hướng về đạo giúp mình đạo rồi lấy ấy xin nam của xin nhờ sẽ tác giả xuân y tái máu nhờ sẽ nhớ miền y liu ya bu ya trả suy hình quá và bu và san siêu sa bá chiều còn chút tiền tới quá tăng hồ tòa biết phát展giá中giá hạ giá xin si ye man sa tí chiều thiên chiều tỷ giáo sĩ giáo biểu tùy vân phúng bài tùy chiều phúng quái to mê nhung tái cụ cho phúng hiông phúng ó phúng quái giờ sẽ phúng tinh phúng quái yếm yang giờ sẽ sa tí sa chiều sa bá giờ sẽ chỉ còn chiều chút giờ sẽ nơi yếm yang sẽ sĩ vũ lệ anh xin là sa sa mở ngoài chiều thiên giờ sẽ thiên anh chiều tí lên giáo sĩ giáo biểu sáng sĩ bát sai sáng sĩ bát sói giáo giờ sẽ nói chịu hệ sinh giáo quá và yếm giáo bu và xin là xin ta trả一般是那差起超出新界些落下是白菜也是也是白菜啊。好，站有個陰陽是不相似，找我相馬背影，這個氣流就是吹，山吹萬毛是吹樹林，樹是愛吹28個，它個冇咩用，路中冇會把毛吹，是那個冇子就是會。hồ thiên sẽ có lưu duyên bài mã hi tí hạ suối sẽ có chiếm nhiều lộ duyên lộ hồ như mi chế vẫn thoát chế bàm ta nhất chế bàm ta biến cụ đòi nhất chế cụ đòi bế bàm ta miền diện làm cụ chiêu xe mong thiên lộ họ trung ngọc lễ chính hồ nhị chế vẫn thoát chế bàm tang nhị chế bàm tang biến cụ đòi nhị chế bé cụ đòi vẫn thoát miền diện làm cụ chiêu xe mong thiên lộ họ trung ngọc lễ chính hồ san chế vẫn thoát chế bàm ta san chế bàm ta biến cụ đòi san chế bé cụ đòi vẫn thoát miền diện làm cụ bé khảo xe mong thiên lộ hỏi ô sáng đôi nhất vàng trung đôi nhị vàng hạ đôi三万個字是八千相爭八怪下站滅淨在是咪是同獨家父滅靈相照也唔大字繁明祝我們福嘅情giờ sẽ mình có hi hỏi ta hỏi sáng cái thiên muộn thiên phụ hỏi
ta hỏi sang cái thiên muôn thiên bình con thiên muôn quan so lê chiếc sĩ hỏi ô chiếc sĩ hỏi ô nhị sẽ mình có hi hỏi hỏi ta hỏi hà cái tí muôn tí bù hỏi ta hỏi hà cái tí muôn tí bình con tí muôn quan so lê chiếc sĩ hỏi chiếc sĩ hỏi ô san sẽ mình có tố công rổ sáng cái công rổ xì bù lòng xì nào còn đào tại chiếm khuê ám ô sao hòm thì chăm như sinh on sáng cái ba gì hà cái gì với đại gì chỉ liang yuan về bám phá ta dân động cá gì chiếm nhân chiếm xì đều sẽ phá xuân sang xì tía cả muộn đào sáng giờ sẽ có dân soi chiếm ní na chiếm phúi xuân quế giờ sẽ ta nhẹ nhẹ nhụn giờ sẽ bên sẽ có trồng chun chiếm nhân chiếm dân à chỉ nhân tu chỉ na mèo nhì thiếu sáng hàng đã có lì nuôi chỉ quái giờ sẽ bên sẽ chiến hiếu có chiến o chiến trình chiến quái dân động cá gì giờ sẽ xí cho muôn lũ khâu chôm cả nà mì giá phiếu chiều cho phu phúng chỉ có phúng quái kêu gì chiều quê sẽ hạ quê ý lòi lúa nhon giờ sẽ có trồng chủ là chiếm dân chỉ nhân tại dân nam trang chiều sẽ phát chiều trái trồng chiều xì chia chói lọ giờ sẽ ta ngã buôn phẳng tỉ miền bám liu đào sáng cảnh xuống phiếu mẫu YouTube bám liu đào sáng tu chín giờ sẽ có biến lầu tu chín xuống tệ nào sâu chi hảo giờ sẽ có chi quái giờ sẽ dân đâu có cá chi chiếm đi là chiếm phú xuống quế chiến chính hạ quế chiến quái liều liền có chiến hùng chiến o dân đồ cá chi khâu chôm cả nàn mỹ giá phiếu chiều cho phú chiến nhân ý lòi dân đồ cá chi tu chín giờ dễ không phá cả chỉ có về chỉ như là niên tông sĩ chỉ giờ chỉ có chiếm đi là chiếm phú nằm như là ba tên mình ni nhận ba tên phình dầu dĩa làm như là mai cho ní nhận mai là làm nhận mai hến ní nhận mai tàu giờ sẽ giờ chỉ có miền tĩnh phá va miền hào phá on ngoài lan dùng chua tạo sành giờ sẽ phá on cũ huệ lang phá chàng giờ dĩa mai cho má nám sinh tại liều lĩnh chiến dũng chiến quái chiến chính chiến ó gia đồng cả chỉ sĩ cho muôn lũ giờ sẽ siêu chiếm giờ sẽ tòng thìn phúng chính phúng quái xiên tu giờ sẽ có chiếu quế chiênอยู่là sành lụa chỉ nhân chínhใจchiếm chia sẽ yun phúng chỉ nhân dân đồng cả chỉ giờ sẽ có nhất chia ý lòi bùa chim bùa hệ nhị chia ý lòi phúng chính phúng quái bằng hình là nói chung giờ sẽ thủy vân phúng bánh thủy chia phúng quái thủy hông phúng ó dân đồng cả chỉ sọ sen dân mình đồng chỉ loại tổ cả một là đa xé làm phúng quái tái sò dân thùng cháu phúng quái vàng phiêu dân hàm dân mình ý liệu chiếm nhất giờ sẽ dân mà sẽ dân đồng cả chỉ giờ sẽ có suốt bữa dân mình đồng chỉ giờ sẽ tổng thịnh phúng trình phúng quái phúng không có phúng ó hạ cái bám can xì đại gì giờ sẽ giáo gì khao nhún vàng ô khao vàng quần phái xiên sang bé chín liang lô yuan ô xì sẽ mình có hi liền thô sáng cá nhún vàng chiếm on diện thông tô sáng cá có nhún vàng chiếm luận điên ô lúa tình lúa ẩm cho xì biển sáng cá chiếm đồ nhún ní sáng chia muan hai cái họ nhận mình có sẽ mai rơi thần ai phó cho nó quạt được buồn phải cay tham lắm bè ba sĩ có họ nhận luận xuê có ba sĩ họ nhận luận châu thiên ngọ sĩ đồ quân thiên đại di niên to xã ba đạo sĩ họ phát bê cho sĩ muộn lồng hù san đào ba màn xuê bàm cana giáo di lê khao nhụn vàng khao vàng quần phai xiên sang
về xuân quái lú phó quái tú ô xuân quái sàn khao lệnh sinh giáo lệnh san bàm can giáo di khao nhụn vàng ô khao vàng quần pa xiên sang phê lệ ya sa có phụng sinh thái sinh hào thiên chín chỉ y vàng tá tí chẳng sang tá tá sáng xế nhún tai khu trông sang pu nhị điện ta điện thông tố sáng cái có sám thiên cái siêu điện có thông tố hà cái sám pan yếm lọ tì dùa bề giang ca ta hỏi thiên muôn ta hỏi tỷ phu ta hỏi có thiên muôn thiên bình công ta hỏi tỷ phu tỷ bình hàng ta hỏi thiên muôn ta hỏi tỷ phu có lao nhân muôn chạy quái lú ô xuân quái tú phó quái sản khao lệnh sinh khao giáo lệnh san buồn cái gì sao giáo lệnh san bàm cana giáo gì khao nhún vàng quần tai xiên sang tai khao sáng xế nhún tai cụ trông thiên mưa lý sa quần và giờ và nhị cùng dù lô quần dây phát giá hồ sam lòng chặt xế xí mấy chiếm đồng nhún nì vàng mù nhàng nhàng lưỡi chú chẳng sang ta thái dầm thái giảng thái bè sinh quần có nhiễm trong trí giờ sẽ dầm cán giáo chĩa hú lòi trong chĩa giáo má giáo giáo yuan sẽ mù chĩa mù má mù họ mù yuan thuế chĩa phang làm doan châm quê con ba con họ nhận chi về giáo chĩa xếp choi chĩa đồng giáo má xếp choi mà trang tỷ hồng nhất phán hạ chĩa con hạ biến thiền yuan mù nhẹ phán hạ chia con hạ dân đồng cả chỉ có sản cho muốn ngoài sinh thiên thái cho mình hàng sản phán hạ chia con hạ xuân nhâm dân đồng cả chỉ ca muốn đào sẽ hàng đạn lý nuôi hàng ổn tình diện hạ chia đá dân bài cho đá dân hạ chia đá nhị sẽ nhún tài cụ trùng và giờ vá nhị cùng dù lù quơ chân phản giáo hồ sản lòng cha sinh xia mới có chiếm đồ nhu nì và mu nhàng nhàng rồi chú chẳng sao ta thái dầm thái giảng thái bè sinh quần có nhẫn miền hạ chia về giáo chia trong chia giáo ma trong ma giáo họ giáo yuan mu chia mu má mu họ mu yuan thuế chia phán làm doan châm quê có ba có họ nhận chi về giáo chia xếp cho chia đồng giáo phá xếp cho mà trang tỷ hồng nhất phán hạ chia có hạ biến thiền yuan mù nhẹ phán hạ chia có hạ dẫn động cả chỉ sản sao muốn ngoài sinh thiên thái cho mình hàng sản phán hạ chia có hạ nhờ sẽ xuân nhậm dẫn động cả chỉ cả muốn đào sẽ hàng đàn lý nuôi hàng ổn tình diện hạ chia đa dân bài cho đa dân hạ chia đa gì có bài cho đa nhị hạ chia đa sam bài cho đa sam chỉ biển sáng sẽ nhún tài cụ trùng giờ sẽ dầm cắn vang dân vang nhị cùng dù lô quân trèo giờ sẽ tranh phá gia hồ sản lòng sản sinh xia mê chấm đô nhún nị và mô nhàng lùi chú chẳng sang ta thái dâm thái giảng thái bè sinh quần có nhiên nhờ sẽ miền hạ chia giáo chia xếp cho chia đồng giáo má xếp cho mà trang tỷ hồng nhất phán hạ chia con hạ tiên thiên yuan mù nhị phán hạ chia con hạ xuân nhậm nhận đồng cả chí sản cha muôn ngoái sinh thiên thái cho mình hàng san phán hạ chia con hạ xuân nhậm nhận đồng cả chí ca muốn đào sáng hàng đàn đi nuôi hàng ổn nhờ xe tình diện hạ chia đa dân xe bài cho đa dân hạ chia đa nhị bài cho đa nhị hạ chia đa sam bài cho đa sam chí biển ô dạng cháu có nhận á sáng xe nhún tài cụ trùng bài sẵn cho lo chỉ vậy sinh cháu có nhận hỏi háo y san chiêm tiêm yếm bù yếm cháu y san tiêm nón tiêm của sáng sinh giờ sẽ tiêm của cả chỉ cả muốn đáo sáng hàng đàn đi nói chiêm hi chiều lũ mình hàng vạn nói chiều lũ xuôi van bùa chi bùa hơi thủy chính phúng quái phúng hiếu phúng o giờ sẽ mình hàng vạn nói xuôi van luôn liên hoa cháu chan xì can mỹ van giờ sẽ hung cuồng sang đào lồng liên giói má bề tiêm của giờ sẽ cháu phúng quái tại so dân thùng giờ sẽ tiêm của đa dân giờ sẽ sản cho món hóa tiêm của sinh thiện thái cho mình hàng hạ chia giờ sẽ đa nhị tiêm của đa nhị chỉ biển cả chỉ cả món đa sẽ hàng đàn lý ngoài
tiếng qua giờ sẽ chiếm lòi phúng nhà búa chi mà búa hay bằng hình phúng hùng phúng chính phúng quái mình hàng vạn lòi xuôi van quê liền hóa cha chan sĩ can mỹ văn giờ sẽ hùng quân sang đào giờ sẽ tá rõ ba chỉ ngàn diện là lùng điện giói mà tiếng qua giờ sẽ lên che phúng quái tại so dân thùng giờ sẽ sản trào bên ngoài sinh thiên thái cho mình hàng tiếng của đại nhị lệnh của đại nhị cho lòi tiếng của đại sam chí biến tiếng của sẽ sinh nhụt tai của chồng giờ sẽ tiếng của cả mận đã sáng hàng đàn đi nói giết lũ mình hàng giờ sẽ phúng trình phúng quái giết lũ suối văn và cha chan sĩ can mỹ văn hùng cuốn sang đạo lồng liên giói mà giờ sẽ phúng quái tai sò dân thùng giờ sẽ bế sản trà mơn ngoài tiêm của sinh thiên thái cho mình hàng giờ sẽ tiêm của đá giết đánh của đá giết hát xỉa đại nhị tiêm của đại nhị hạ xỉa ô đại sám bà chói đại sám tiêm của đánh của đại sám tí tiến dạng cháu có những cái tim quía bé dạng cháu tim kia sinh cháu có lạnh quía dâm pui dâm cháu giờ sẽ nhún tài cụ chồng giết phản xếp sói biến thiền yuan mù để phản xếp sói giờ sẽ sinh ngài hình chú hạ sinh thiên thái cho mình hàng san phản hạ sẽ xếp sói cả chỉ giờ sẽ xuân nhiệm cả mùa đã xếp sói hàng đàn đi nói hàng ổn tình diện giờ sẽ bế dạng cháu ta gọi liều lý ngoan nó sẽ bành cụ hòa mỹ cha trên cha cha trồng chăm huyền khuyến tiêu gã huyền sẽ nhún tai cụ trông vàng nhất vàng nhị cùng dỗ lô quân chính phan chéo hồ sàn lòng xa sinh xía mấy chiếm đồ nhún nị vàng mù nhàng nhàng lùi chú chàng sang tá tai thái dâm thái giang thái bè phim quyên có nhiều là giờ sẽ miền hạ chia chi cháu hạ mà cháu quê hạ chia chi cháu hạ mà cháu chàng hạ chia chi cháu hạ mà cháu lại giờ sẽ đại diện duyên mình tiểu chi đại nhị hoàn lao chi cháu đại sám hoàn tròi ý chồng nhún tái cụ chồng chết tròi biến thiện yuan mũ sản trào bên ngoài sinh thiên thái cho mình hàng cả muốn đã sẽ hàng đàn lý nuôi dầm cắn giáo hàng và dâm hàng giáo cha dâm cháu giáo chỉ mù hàng mù cháu mù chỉ miễn mù xuất tu lấy choang thuế điện miễn mù xuất tu lấy mà thuế ổn sói lọ tàn thế nhất mình đúng gì sinh chỉ nhận xếp sói vận thoại đã sáng sinh sát xiên thống phú mù cho sáng nhụt mình ý chia phú mình dâm phù tình cảm nhẹ phản sinh sát cả chỉ cho sẽ phúng trình phúng quái phúng hông phúng ọ giờ sẽ bê búa chim búa hay sáng dành ý chia sinh sát kêu ba đào lô chỉ nhận thín bạ chăm tề bạ chê liều lìn phản thế xiên thông cả chỉ xiên thống giờ sẽ sáng dành bùa chim búa hơi bằng hình thủy vân phúng bằng thủy trình phúng quái giờ sẽ bế dẫn suối nhị bù phạm châu phế chiếm hạn hảo ý chia bù mệnh cờ sẽ dám phù tình cảm ta cả cụ lắm lờ thành sẽ có chỉ lờ thành vấn đề lắp của cả chỉ sĩ phụng phú mũ chú trọng hàng hồ sáng thành bên giá hà đàn bên mà tòng đàn của con buồn vàng sinh tái buồn cụ sẽ nhận nó sẽ trả đồng thú tí thái chú cả xiên trồng vàng trồng trang sam nhi xiên cụ xiên mà có chiêu trồng phìn nhau bé họ phìn nhà giật mệnh đông gì với gì nhà là sinh cái dâm giang sĩ bù láp của với ăn cho gì cả xiên láp của dâm cắn tại cả về đào dần miền thỉnh tổng phẳng cùng dù lói xa ó mò thỉnh sai phàng đái gì xì chia luôn và loài ngành chói lọ tàn thế dẫn mệnh đông dĩ chế sinh chỉ nhận là sẽ xếp chói vần thoại đã xe giá phản chế xá xiên thống phú mù cho sáng nhụt mình ý chia nhẹ phá lạp của chế sát cả chí xỉu cho chít quyền sẽ bê dẫn đồng cả chí búa chim búa hế thủy vân phúng bành nhờ xe phúng chính phúng quái nhất chú nhị bù phạm chiều phí chiếm hạn hảo ý chia kêu ba đào lô chỉ nhận là lễ phát展liều liên là phá thấy nhờ liệt sẽ bê xiên thông bù mệnh dâm phù tình cảm của cũ ta cả lắp lờ thành sinh chỉ lờ thành vật lệ lắp cũ muôn quyền muôn tối
muốn hiến diệp nhị chỉ chiến tô trang tiêm trà lòng quần lầu tao phú chế buồn phẳng tí chỉ buồn tùng miêu vàng hàng giàu xỉa ông phụ mù xỉa ta tài vàng bìa sen ta thu lô nhân sáng cái hỏi thiên láp tí buồn cu tài vàng hà cái dùng roi thu tí dùng chua cụ bò giờ xe tà cá láp của dầm căn với đào dần miền thỉnh tổng phẳng cùng dô nói cháu mò thỉnh xài phàng đá gì xí chia luôn và loài ngành trói lò tàn thế dẫn mệnh đông gì tranh sinh chỉ nhận chết trói vườn thòi đá sáng giờ phản láp của chế chát phú mù cho sáng nhụt mình ý chia nhẹ phản láp của chế chát cả chỉ búa chim búa hấy phúng trình phúng quái giáo quái phúng quái vừa sẽ phủi vừa là phúng bánh sáng dành ý chia nhất chúi nhị bù phạm châu phế chiếm hạn háo tranh xuân kêu ba đào lô chỉ nhận là lời phá chán liều đình phá thế thìn bà chăm tệ bà chế xiên thông phú mệnh dâm phụ tình càn ta cả cụ láp lờ thành sinh chỉ lờ thành vần láp của giờ sẽ sáng sinh nhún tài cụ trồng và dân và nhị cùng dồ lô quân tranh phan chào hô sàn lòng sản sinh xía mấy chém đồng nhún nị và mô nhàng nuôi chú chàng sang tai thái dâm thái giang thái bè phiên quyên có nhận giờ sẽ láp của dâm cán về đào dần miền thính tổng phán cùng dồ nói cháu mò thính xài phàng đá dí xí chia luôn và loài ngành trói lọ tàn thế dân mệnh đông dí thế sinh chỉ nhận xếp trói vườn thòi đá xe láp của dân phản chế sát xiên thống phú mù cho sáng nhụt mình ý chia nhẹ phản láp của chế sát cả chỉ xíu là sẽ bùa chim bùa hấy thủy vân phúng bánh phúng hồng phúng ó phúng trình phúng quái sáng dành ý chia nhất chuối nhị bù phạm châu phế chém hạn hảo nhờ sẽ sáng dành ý chia thanh xuân kêu ba đào lô chỉ nhà là lê phá chán liều liền phá thế xiên thùng bù mệnh dâm phù tình cảm thiên bà trăm tệ bà chế tài cá của cũ lắp lờ thành sẽ gọi chỉ lờ thành vào lệ la của ca lì trong sen ngoài lì trong sàn trong về sàn mình họp lũ trong sen có những tài cá của cũ lắc lờ thành sen miền thính tổng phán cùng dô lo trao mỏ thính xài phàng đá dĩ xí chia lùn và loài ngành trói lọ tàn thế nhất mình đốn dĩ thành sen xì nhận xếp trói vần thòi đáo xà ô láp của dầm cắn với đào dần miền trói lọ tàn thế nhất mình đốn dĩ chế chát xiên thống phú mù cho sáng nhụt mình ý chia bù mệnh dâm phù tình càn nhẹ phản chế chát cả chỉ giờ sẽ búa chim búa hay bằng hình phúng trình phúng quái cháu quái có phúng hồng phúng bê phúng o phúng vân phúng bằng sáng dành ý chia nhất chui nhị bù phạm châu phế chiếm chính xuân kêu ba đào lô chỉ nhận là lê phá chán thìn bà trăm tệ bà chế liều đình phá thế xiên thùng bù mệnh dâm phù tình càn cả lý chống xe ngoài lý chống xa có họp lũ chống sinh của cũ lắc lờ thành sẽ có chỉ lờ thành văn lệ ô giờ sẽ mình có hi hỏi tranh chát giờ sẽ nhận mình đón chỉ tranh sinh chỉ nhận giờ sẽ xì nhận phú mù cho xã nhút mình ý chia lòi ô như sẽ mình có hi hỏi tranh chát cả chỉ giờ sẽ búa chim búa hay bằng hình phúng chính cháu quái có phúng quái phúng hồng phúng bay sáng dành ý chia nhất chú nhị bù phạm châu phế châm loài sẽ cả chỉ sáng dành ý chia tranh chát kêu ba đào lô chỉ nhận lê phá chán liều liền phá thế xiên thống bù mệnh dâm phù tình cả là thiên bà trăm tệ bà chế tài cá tranh chát bù mệnh dâm phù tình cả lệ chiếm nhất chiếm sĩ ý tài giờ sẽ tỏ mình sẽ nhụ tái của chồng và nhất và nhị cùng rồi yếm giả sĩ bú sĩ phu cùng rồi cho về yếm giả xã tía giờ sẽ bà mình sẽ chín bà hòn số muộn nhụ tái của chồng chiếm nhất ý tài sinh xuân nhất mình đồng dí giờ sẽ nai bé phú mù cho xa nhụ mình ý chí bú mình yếm phô tình kiến như chia ý tài
thế xuân nhờ xe to mê nhủ tá cụ trông nhà cháu xin xuân cả chỉ xe phúng vua phúng chính phúng quái phúng ó bế búa chim búa hấy phúng vườn phúng phải sáng dậy ý chí nhà cháu xin xuân kêu ba đào lô gì nhận lấy phá gián thìn phá chăm tệ phá chế liều liền phá thấy xiển thông phú mẹ giờ phô tình kê na lồng ngà cao ê tổng na cả lý chỗ sẽ ngoài lý chỗ sản chỗ sẵn chỗ sinh chỗ về sản mình họp lũ chỗ sinh có nhận tại cả lắm lờ thành sinh giờ sẽ cho lõ giờ sẽ tàn thịnh dân mình đôn gì miền thịnh tổng phẳng cùng dù lo cháu một thịnh xài phẳng đã dĩ xí chia luôn và loài ngành cho nó có tàn thịnh dân mình đôn dĩ thế sinh xí nhà là chết cho vẫn thuế đã xe lá của dầm cắn họp lũ chỗ sinh sinh sản phụ mẫu cho xã nhụt mấy ý chia phụ mệnh giam phụ tình cả có nhụt mấy ý chia lệnh sẽ ý chia lệnh quê lò vẫn thôi tăng sinh chiều dành ý chia liên quê lò vẫn thôi tăng mệnh nhún tài cụ trùng tăng sinh chiều dân ý chia lũng quê lò vẫn thôi đàn cho có nhụt mấy ý chia tăng sinh xiên thùng bé nhụt mình ý chia mi sinh họ cháu mi sinh họ chuẩn ba chỉ lại làm sát chi giờ sẽ nhụt mình ý chia chính tông bé sinh cháu cũng sẽ của chuẩn ba cam sinh cháu của chuẩn ba cam sinh hiện của cháu sinh tố chín chi ngàn nan ta lý có lý trình táo xiên quang sân yang ngàn phu với xuân chuẩn phu lên tông làng can xía quan gì ban bông xuân tông cho ý loại mẫu nhân loại tố ban bông giờ sẽ khỏe đắn quân phàng tìm nhà này dìa bùa nái bùa loại tố ban bông khỏe đắn quân phàng tìm nhà ta hỏi loại lông tìm mẹ ta chiến sen đào giá hú xuê lù giá doan liệt trí lồng chi ố sẽ sáng có thiền sang ý xuê giá nhùn thiền đồng sống có chú trọng hạ hồ hạ có nhận tính đào sang lô chô niên si ca xuê si ca niên ca gì giờ sẽ quê hỏi nín trong thải phúi nái búa ta vẫn cho sàn giờ sẽ duyên mân ý liệu niên si ca xuê si ca niên ca gì chặt sáng nín trong thải phúi chuồn quê chỉ nhổ địa phú mô bà yang ló tí làm gì chỉ nhận là buồn sàn đã sáng dìa bùa nái búa bị bàn cháo lũng sẽ xoay sai dê làm gì chỉ nhận là buồn san đào sáng giờ sẽ buồn san đào sáng ở xe bê duyên mần ý liệu sai dê làm gì chỉ nhận là buồn san đào sáng giờ sẽ chọn chỉ thành ý phải phủ khuôn sáng lồng gòn ca dê sản giao liền nhất giờ sẽ xíu chiếm thím tinh sán háo dê búa hàng xuân đào xuân ní sọt xanh suốt búa đào lô chỉ nhận là loại tố cả mần đào sáng khỏe đán cuốn phàng tì nhận tổ sen hùng phun sang đào bài sỏi tổng thính nói đò sẽ tổng thính đá sáng phủ đòi chí với xỉu hỉ giá lũ nhê lù mê hàng giá lũ nhê lù xuê van quê liền phá cháu chan xì can mỹ van nhờ sẽ hùng phun sang đào bài sỏi giỏi dún cao pha đào lô xì nhận bài xanh lũ ống thái chủ ca xiên dầm dạng sĩ bú giờ sẽ về yết cụ nhé xanh của ngà san xanh rồi làm ý chí của chồng cao nom ngàn giờ là tìm lang tìm liu nhà cháu tìm sáng nhận tình sáng xa nhân háo giờ sẽ làm to sẽ duyên mân ý liệu to tái làm gì chỉ nhà là hàng chúa sản sao bên ngoài tu chín thái giảng cụ chiếu lúa mà cụ chế về đào dân miến giờ sẽ chiều lòi tàu phá ngàn diền giờ sẽ dìm cháu sống sàn quê hi nhà cháu xó phu nam gì chỉ nhà là quần sàn đá sáng rồi dìa to tá rồi nàng xó dùng sáng xến rồi sàn kèn choáng giờ sẽ hạ tồn rồi đình dìa giang xếp choáng hành sáng hành giá về ban bộ khuê đán quân phàng thì miền si cao xuê si cao niên cao gì giờ sẽ chiều lòi bé cảnh nín sông thái phú diệt nhận bác sĩ họ điều xã hỏi bác sĩ nín sinh bà tăng sĩ trẻ liều lùn cảnh choáng bà chàng ngộ phán giải xin ta trả bù ê sĩ chia là cho diệt nhận hành tỏ mình giờ sẽ cho chuối cho lọ xiên quang sơn quân phàng thì miền si cao xuê si cao niên
cao quá giờ xe bê cảnh linh trong thải phúi tông quế tiệm nhẹ nhụn giờ xe dễ nhận bác sĩ họ điều xã hỏi dấu dĩa không phá phụ ở sĩ chia chẳng phim ô tô giờ xe chỉ nhận xã hỏi dễ nhận mạnh quê doan lão giờ sẽ suốt búa làm gì lời sĩ chia cả mình đã sáng tú bày tú hiu làm gì càng tái lời sĩ chia quá chỉ nhận giờ sẽ chọn chói ủng bùa cũ búa cả mình đã sáng niên sĩ hành há khỏe đàn ban bông nhất sau bốn phàng thì miền niên sĩ cao suy sĩ cao niên cao của giờ sẽ chiều lòi xiên xe niên sông thái vui nam dê chỉ nhận niên tông giờ xe niên cũ cha tái xíu chiếm niên to xã ba lời sĩ chia khâu chúng cạn nạn xíu mù chỉ xài với on chỉ sao với thằng nam chỉ nhẫn dễ can hành xuất chuẩn đạo xuất ní hành tố chủ la xà bản én trùng khuê cam xuống quân phàng tì miền xuống nhậm nhờ sẽ lo phá khoang lo xì chia tại giờ sẽ về phúi tại phạm hồng khoa nhớ xiết dìu lang phía xía phản nín với phúi niên xì cao xuôi sĩ cao niên cao của giờ sẽ chiều loài giờ sẽ cảnh chạm xiến nín trông thai phúi về chủ chính phủ về họ sẽ xuôi yếm sáng chủ la xà bản én trông khuê cam xuống quân phàng tì miền giờ sẽ làm đa sẽ xì làm chiều loài to tái làm dĩ xì sẽ bé tỏ tái xài hòa nam ní béo duẩn nhờ xe bê ban bố khuê đán quân phàng tì miền niên xì cao xoay xì cao niên ca gì dẫn dâu niên trông thải phúi ta hỏi lòi lông tì mẹ tú chín sền đào giá hú xuê lù giá duẩn liệt trí lông gì ô trẻ sáng cõi thiền sang ý xuê giá nhuận thiền đồng nhờ xe trông cõi thủ trông hàng hùa hạ cõi nhiên tính đào sang lũ chú niên xì cao xoay xuê sĩ cao niên cao của giờ xe dẫn dâu niên trông thai phúi xì nam ca muôn đá xá tá chiến nhiên tình phá vá nhiên thao bá ổn xì cho muôn lũ giờ xe chiều lò siêu chiếm giờ xe bế bá chênh quá trông khó chờ tim chớ xế chiếm xả hàng phú dĩ lũ ống thái chủ cả xiên yuan muôn ý liều chiều lòi giờ sẽ niên xì cao xuôi xì cao niên cao của dẫn dâu niên trông thái phúi tông quê chiều lòi bá chênh lũ ống thái chủ cả xiên xả hàng phú dĩ yam phụ tình cảm yuan muôn ý liều niên xì cao xuôi xì cao niên cao của giờ sẽ chiều lòi bé giờ sẽ bế phạm nín phơi phui ý lòi xì nám cả muôn đá xá tá chiến nhiên tình phá vãng nhiên thao phá on xì cho muôn lũ giờ sẽ phù xì nhị nhận niên to xá phá xíu vụ mấy dĩ tá phình phá hi áp quài phá hàng xíu chiếm ở trông dĩ châu tên xíu hàng dân khẩu chung càn là biệt xuống chiều miếu phạm nín phơi phui thải sán lô ống thái chủ cả xiên giờ sẽ dọn muôn ý để còn niên đó sẽ tú chín nhiên tính bang tú phía liang tú hình niên xì cao xuôi xì cao niên cao quá giờ sẽ bê cảnh dân nín châu thải phúi xuống quê lùi công dân đúng bè biểu gọi sinh lý nhị giả than cụ sang nhà to tái xài hòa nam ní ta gọi tông hàng xìa tàu nam hàng xìa mười biểu gián cụ chỉ liang hạ này cái chóa hạ chỉ rồi còn sát số chiều chỉ nhâm đào tá mê tôi chỉ phong ta tại số sát tú dần sao quê trong lồng đi nuôi trong khu đi đào thuần yuan bị bàn giờ xe chiều lòi siêu khâu về dẫn cả mình đã sáng chỉ sẽ xíu chiếm khâu chùm cả nàn xíu chiếm ở sẽ phụng quân quá dễ ở trong giết dâu xíu mù chủ trồng hang hoa chiều lòi kêu gì giờ xe bê chiều lòi kêu gì giờ xe bê cảnh giờ nín sông thải phúi lệ xe phải hàng lệ xe lò xì chia lệ phá thang suốt xì chia hồn đa gì nhận tổ tái cụ hà mỹ giá hàng mình tràn làng sao cam lệ phải hiến siêu xì chia cả mình đã xe phụng quân quá dễ thái quả tại lỗ mình kinh ngàn tàng yuan mình ý liệu diễn hình rồi làm xíu chiếm sai lùng quá tàng tí nhất nhờ sẽ tỏ tái lệ xe phải hin lệ xe phải hàng tỏ tái cụ hà mỹ giá phải yuan giá má hàng tố nhờ xe bế cụ cháu bốn phàng tì miền xuân nhậm
lệ sẽ phát ra tròi giờ sẽ tiêu xì chỉ cả mình đã sáng suốt búa ta hỏi thùng xì viang lại bè rồi niên bài hi rồi nhuận bài về sáng bài xiên ta mô nhất hà bài xiên ta lũ quấn tù phạt dĩ nhất lũ quấn tù phạt dĩ xì phong xuế nhất dĩ dĩ mù tàng làm tổ biển giờ sẽ giờ muôn yuan muôn ý liệu san muôn về dân ca muôn đào sẽ chi lò chó san giờ sẽ chiều lò siêu chiêm bị bàn ám nam cụ hoa mỹ giáo nhất giả của liễu nhị giá sam giá xí giá song song sát đàn ý liệu hành xuân hơi hong lý đào chẳng diện số mai tàng yêu chế thu với dân ca muôn đào sẽ san lỗ ca muôn đào sẽ nhiệt tình rồi làm siêu chém giờ sẽ bây sọ xanh giờ sẽ thành gáo xí dần gáo nhị xí kêu gì giờ sẽ chiều lòi bé kêu gì giờ sẽ bây kêu gì giờ sẽ chiều lòi chiếc nhún trông chun chiếc nhẹ giờ sẽ xanh bên giờ sẽ chi nhát giờ sẽ bé lệ sẽ phải hin lệ sẽ phải hàng lệ sẽ giờ sẽ bé phải thang giờ sẽ bé bé lệ sẽ phá tình giờ sẽ phá hàng phá thang giờ sẽ trong đại sĩ nhân phụ sĩ ta sẽ siêu chiếm so sánh thành gáo sĩ bị bền dân hòm nhì hòm thọ già dân xiên áp giỏi xẻm hùng đi nói mà tai lý đào kêu phá lệ phải hin lệ phá tình lệ phá thang tỏ tái đại dân hòm và sẽ thọ già về dân giá má hành tố giờ sẽ phụ cháo bốn phàng tỷ miền xuống nhậm lệ phá chiều lệ sẽ phạt tròi chiều xì chỉ cả muôn đã sáng giờ sẽ chào đào phá hòn giờ sẽ lệ phạt tròi cả muôn đã sáng hàng đàn lý nói mù nhẫn sọt xanh xíu mù đông nhát mù xì sọt xanh xíu mù đông xì giờ sẽ chiều lòi giờ sẽ xuân nhậm cả muôn đã sáng bé giờ sẽ xiêm diễm của và gió xanh của già giờ chan của già giờ sòng phía in nhận đồng yuan muôn ý liệu đó sẽ thuế há trình dần trình cáo sĩ cả muôn đã sáng vì bàn giờ sẽ chịu nói tòa đào diễm giáo tòa mười đào quầy sát muốn sát phù hát tình nhớ dĩ chí lò tròi xa nào về dẫn cả muôn đã sáng xíu chiếm giờ sẽ chịu lòi sọ xây dần cáo sĩ đồng nhất sang phết nhớ xe dĩ nhất nhiệt mình đông dĩ lệ phải hàng tỏ tái đài nhị họp cho ra nhớ xiên về dọn giá má hàng tố giờ xe hành gì hạ hồng khuê bọn cuốn phàng tỉ miền xuống nhập nhớ xe biên phá thông bé biên phá thông nhớ xe dễ lệ xì dĩ cả muôn đáo sáng nhớ xe xào đào phá hòn mồ nhân sọt xanh xíu mù đông nhất mồ xì sọt xanh xíu mù đông xì chiều loài xuống nhập biên phá thông cả muôn đá sáng hà sẽ háo cho sọt xanh về cho biên phá thông về cho yên gáo xí lệnh điếu xiêm diệm cố vá xa dĩnh cho sáu yêu sao lì đào yên xiến lào nồi hàng đàn thuê hà giá sĩ yên gáo xí cả muôn đá sáng bị bền tòi đào yếm cháu tòi mê là buổi sát muốn sàn phù hát tình nhất dĩ về dẫn cả muôn đá sáng siêu chám giờ sẽ sọt xanh sổ biểu sĩ đồ nhất đồ xì đã sẽ lấy phải hin lấy phải tình lấy phải thang tỏ tái cụ hòa mê giáo về dọn giá má hành tố phù cháu bốn phàng tỉ miền xuống nhậm giờ sẽ lấy phải dìu tàng xì chỉ cả muôn đá sáng giờ sẽ nhất hình rồi làm giờ sẽ chiều rồi sẽ sọt sẽ lấy phải dìu với cho sổ biểu sĩ tên liễu xiệp diệm của vá của già nhớ chan của già nhớ sọ của in nhớ xe nhận đồng yuan muôn ý liệu nhận tu phong danh chiều loài nhớ xe xíu chiếm nhớ xe xót xanh bé xíu chiếm nhớ xe xót xanh nhớ xe chiều loài nhớ xe dây yun xì đồ nhất phải hin phải tình phải thang về yuan giá má diện hi hành tố giờ xe chiều loài giờ xe bé khuê liêm phước phàng tỉ nhận xuống nhậm giờ xe bé giờ xe bé xe suốt xe phải chiếm lấy xỉ chia ca muôn đào sáng về gió chúa phải chiếm về gió giờ xe xỉa
sẽ dạy dùn xí lên điếu xiên yếm của ba của già nhớ chán của cha nhớ song quý in nhận đồng sát muôn san phù hát tình nhớ gì chỉ lo cho sản về dẫn cả muôn đã sẽ chiếm sọt sinh nhớ sẽ bê chạy mình xí đồ nhân đồ xí y lo sẽ chiếm sọt sinh kêu ba lê phải hin phải tình phải thang to tái cụ hoa ní cha phải duyên cha ba hành tố khởi liêm quân phàng tỷ nhân su nhá giờ sẽ bê lê phải châu lò xì chia giờ sẽ cá muôn đã sẽ sọt sinh giờ sẽ lê phải châu về chót chạy mình xí lên điếu xiên yếm của ba của già nhớ chan của cha nhớ sáu phía in nhận đồng nhận mân y liều nhận tu phong dạy sát muốn sát phù hát tình nhất gì vậy dẫn cả mân đá xiang siêu chém sọt sinh giờ sẽ bê giờ sẽ chiều lòi hỏi đàn sĩ đồ nhân đồ sĩ sai phết gì nhân nhận mình đó gì lời phải hàng to tái cụ hoa mỹ cha phải duyên cha ma diện hí hành tố giờ sẽ bé của phụ cháu bớn phàng tì miền xuống nhậm lê phạt chun giờ sẽ làm gì lê phạt giáo chúa xì chia cả mân đá xiang diện yểm của và xó tranh của già giờ chan của sao giờ song phía in nhận đồng thuê hát hát muộn san phụ hát tình nhân gì chi lò tròi sàn về dẫn cả muôn đã sẽ siêu chiếm giờ sẽ sọt sinh giờ sẽ chiều loài sản phát sĩ giờ sẽ lời phải hin phạt tình lời phạt thang to tái cụ hòa mỹ cha phải gần cha má hành tố quê hù cuốn phang tì miền xuống nhậm chiều sẽ phạt chan chiều xì chia cả muôn đã sáng giờ sẽ sọt sinh chiều phạt chan với chó sản phát sĩ lệnh đĩa xiên yếm của ba của già giờ chan của già giờ song quý in nhận đồng nhận mân y liều giờ sẽ về dẫn cả mân đã sẽ siêu chiếm sọt sinh giờ sẽ chan của dòng sĩ đồ nhân đồ sĩ giờ sẽ lệ sẽ phải hin lệ phải tình lệ phải thang to thái cụ hạ mỹ cha phải duyên cha ma diện hi hành tố giờ sẽ bê khỏe là sẽ bê bỏ bia trồng cuốn phang tì miền sọt sinh giờ sẽ xuống nhiệm tàng phá chính lời xì chia cảm ơn đáo giang chào đào phá hòn mù nhẫn sọt sinh xíu mù đô nhân đô xì lời sẽ phá sẽ sọt sinh với cho bộ dòng xì dẫn ấy rồi làm sát muôn sản phú hát tình nhất dí chí lò rồi sản với dẫn cả muôn đáo giang siêu chém sọt sinh giờ sẽ bê siêu chiếm sẽ chuẩn sọt sinh nam nhân hàng tròn hạ xuân sọt sinh ni nhân hàng tròn sọt sinh cháu chiên lụa hồng bài san tiếp sinh hồ xanh lín xéo thông minh lín lý quả trao giờ sẽ gì nhân giờ sẽ dẫn ảnh rồi làm thổ tròn phía dưới kêu gì xanh chúa gì nhân giờ sẽ dành gáo sĩ dần gáo nhị sĩ nhân cha dành và phá lên lên liễu nhân cha chí gì bà quán sọ tóng nhân cha chí gì lên liễu nhân cha chí gì bà quán sọ tóng hiếu nắm hiếu ni gì gì giờ sẽ chiều là có phong thuế nhân gì mù tổ biến dành gáo sĩ dần gáo nhị sĩ xíu chiếm hỷ thủ cho má tiêm tình sản đàn dành gáo sĩ xíu mù phạm sinh tái tố suốt búa xiên ca sĩ nam lệ phải hin hành tố giờ sẽ khỏe đán lệ xì chia quá giờ chia giờ sẽ làm gì lệ phải quang sẽ tặng xì chia cả buồn đá xiang cả chia dẫn tổng phạm sinh tá tố tỏ dẫn tình sẽ sản trào bớn quá kiểu ba giờ sẽ hiện gạo dành gạo xí hì thủ cho má tiêm bình sản đàn tiêm hì thủ tô mê hàng bàn hì sơi van điện khi hóa sao xa thì ca mì van về bài nói hàng đàn lý nói bà cam bái sinh chú trọng hàng hồ đàn sĩ bái sinh dành gáo sĩ đại dĩ dầm dạng sĩ bố giờ sẽ bế dầm dạng sĩ bố giờ sẽ cả chế dân tổng phạm sinh tái tố giờ sẽ nhớ cụ như sinh của ngà bà cam của ngà sáng sinh chỗ sinh rồi làm ta là sẽ chiều lòi nhà sẽ xiên thông hì thủ cho má tiêm bình sát đán sáng dành ý chia lù xuân thông cần mân ý liều nhận tu phong dành kêu gì nhà sẽ chiều lòi nhà sẽ có cao nòm ngàn diện tu hóa ngàn diện xa lẽ xa nòm sinh phua
bà cam chính phủ tiêm giỏi cả chia nhất tổng phạm sinh tá tố tiêm giỏi hiện ba nhị sám phán bình đào lù sa sa sám nhị sa sĩ phán bình gia phú sáng chấm lô phán đại dĩ hiện trình cao sĩ hiểm giang sĩ bú phú sáng sáng yuan dĩ quan chân phùng đi nói chân phu đi đào chủ si về sát muốn sản phu hát tình nhân dĩ chí là sẽ sát muốn sản phu tài lù đòn đòn về yuan sa ma hành tố giờ sẽ bé xiên qua xì nam giờ sẽ lời phải hin siêu xì chia cả muốn đào xia ô sản sao muốn ngoái sinh tiếp cả chia nhất tàu phạm sinh tại tổ sinh chí yuan đôi cú lo nhắm đàn sản bố cha giá sản sinh thủ trông giá sản hi sản chia ha xiang bạc tình chia lối gì cha bình đào sĩ cha bên giá bà cam ổn thu ló má thuê ha giờ sĩ chiều lòi yuan mân thì liều chiều lòi giờ sẽ nhận gáo sĩ đầu nhân đầu sĩ tiền hí chú chống mình hạng vạn hí xuôi văn điện hoa chá chan sĩ can mỹ văn hí thu chó má tiêm bề chan đàn bà cam ngon đồng chú chống tàn sĩ bái sinh nhận gáo đại dĩ hiểm giang sĩ bú yết tổng cả môn đá xá yết tổng phạm sinh tái tô giờ cụ như thanh của ngà san thanh thanh sinh rồi làm ý chia giờ sẽ giờ cụ như thanh bạc cam của ngà san thanh thanh sinh ý chia của chỗ cao nọ ngàn diện tụ phá ngàn diện bạc cam phú hi giờ sẽ tiêm rồi giờ tổng phạm sinh tại tổ tiêm rồi bành đào phú sẽ chậm lô phang đại gì dầm giang sĩ bú giờ sẽ tiêm rồi lù sản phán bình đào phú sáng yuan gì quân chân phong lì với chân phu lì đào chủ si hạ sản mùa là sản bú tại lũ đồng động phải yuan sa má lòi tổ xiên qua sĩ nam chơi lê si chia lê phá hin giờ sẽ chơi si chia sẽ cả muốn đá sáng sinh tiếp với tài nhất tổng phạm sinh tai tố sinh chí yuan lôi cú lo nhắm đàn sản bố cha giá sản sinh chủ trông giá sản chiếm hạ xa bài bình chia lối gì cha bình đào gì cha bình giang bà cam ổn thu ló má thuê ha giờ xì yuan mân ý liều chiều lối trình gáo dân gáo sầu biểu chế yu là trình mình hỏi đàn sản phát bộ chỗ xì lối tố cả mân đá xe dân ính rồi làm giờ sẽ yuan mân ý liều tổ xe chiều lối bây giờ sẽ bây hàng trong chỉ nhận tiền sản giờ sẽ nhất phản bà chung giờ nhất sản cụ hoa mỹ giá tái của chúng về sĩ giờ thuê ha giờ sĩ hàng trong chiếm hi bị bên lông chia y miền giờ sẽ giờ siêu hi giờ lũ nhị lũ mấy hàng giờ lũ nhị lũ xuôi van áp giỏi lông chia giờ sẽ li nói tiền sát tiền chi bà chi vàng liang xíu chi trồng in xíu bát thùng hồng xíu mạn kêu ba giờ sẽ tranh gáo xí dân gạo nhị xí cảnh của chủ trồng heo hoa sản sinh tá tô giờ sẽ để sẽ thuê hát tranh gáo xí xí làm sẽ cùng cụ tại số nhất thống và tiêu giờ hàm chùa dẫn nhất dây tù chèn sẽ ngu vân tiếp giờ sẽ việt xong xem giờ sẽ nhất dây dẫn gáo xí sầu biểu nhị xí xí làm bé quá tăng rồi sẽ tại số nhất thùng trường luôn và biểu hiện hàm triệt phí chúa dân triệt phí và biểu chúa dân ý chơi để dần dàng cố chế giờ sẽ quan lang tiếp nhận đồ nhận ấy rồi làm kế dĩ sai chúa giờ sẽ ra sai tiếp giờ sẽ tí nhân xiên dâu nhị sĩ tu chín nhậm sĩ ya tố ya hạ ya rồi số muôn nhậm đồng biểu muôn nhậm hàm phùng dẫn rồi làm chiều lòi hàng sòng tiêu sẽ tố xét hùng cuốn sang đào vì bên thòng dầu phái múa kêu ba sầu biểu sĩ tạp dìa không phú sĩ dìa dẫn muôn ý liều phán nhậm tỏi giang hàng song xào liang phán nhậm tỏi giang giờ sẽ chiều lòi sầu biểu sĩ biết dìa không phú sĩ dìa kêu ba xiên qua sĩ nam dân muôn ý liều dẫn tu phong danh về đào dân miền hàng sóng xào liang bị bên trí chiến đồ sáng hình dung lý ngoài tô sẽ tạm này dùng châu sĩ chua sang đào bài chói tổng thành đá sáng kêu ba hỏi đàn sĩ trí chiến đồ sáng lộ hàng sĩ họ sáng lộ ống thái chủ cả xiên về đào dân miền sẽ chiều lòi
bây giờ sẽ của ngàn sáng trên ý chí của chồng tù hóa ngàn diện siêu lành hàng trong sao liang siêu quế xiêm bông đi nói tại tù phó gọi phiêu tổ sẽ dán vì bàn giờ sẽ dán lọ chúa cụ hoa mỹ giá tại tao lông dòng giờ sẽ trình cáo xì đá xé bà cam thang yếm ngò đồng chủ trông hiang hua ý tông phạm sinh tại tố giờ cụ nhí sinh của ngà sáng sinh sinh giờ sẽ nhất phản giờ sẽ tiếng của lọ chúa cụ hoa mỹ giá nhị phản tiếng của Đài Loan cụ hoa mỹ giá phán yếm tỏi yang hạ sẽ thuế hạ hàng sáu sao liang giờ sẽ chiếm hy chán đán tiệt sát mình hiang tiệt sát suy buồn đã xé xa dính cho sao giờ sao lý đạo sinh chí yuan lùi cú lọ tình quá sản sinh ý tông sản sinh ta tố quá chói tụng nam sĩ ba giờ sẽ thuế hạ sĩ giờ sẽ vàng can xã dành lộn đòi chí với siêu hí mình hàng điện hòa giá chán tổng thình đã xé phổ chí đại miền lộn dòng sản sao bên ngoài cho chi sáng cái sinh thiên thái cho mình hàng nhuận tại tu dùn nhận điều về đạo dân miền tổng thình đã xé tiệt sát bà dồ mỹ giáo cao bát sinh cáo sĩ nhận cáo sổ phiếu dày dùng dày mình hỏi đàn sản phát của số sĩ dân hình rồi làm gần mân ý điều sẽ dân ta xuyên qua sĩ làm làn hùng sinh chiếm bà cam làn hùng tham yếm tái thông bà dông ý chia sẻ đàn bà của sản sinh tái tố hạ đàn bà của bú lù dông bệnh về dông thuế giáo lù lù xuân thông dòng chí lò xem tái chi lò màu sáng quang a sẽ diễn hàng sáng chí chiếu muộn sáng sinh hua muộn phong thông ngò lên sinh sản dễ biến sinh sản như biến là hiện cụ như thế với đạo dần miền tái thống mà đạo ý chia hy sáng quá tăng phụ sâu nhờ xe liền nhún nhờ xe phong làm giải muộn thuế hạ xuyên qua xì nằm nhờ xe yuan muôn ý liệu hiện tu phong dành triệu lòi sinh tị nhờ là quế lò tổng thình đá xe của ngà san sinh rồi làm ý chí của chồng cao nó ngàn diện tù hóa ngàn diện siêu lành giờ sẽ siêu nọ bạc cam phú hy lệ sẽ sát chuẩn hàng chuẩn hy sẽ sát xó muốn hỏi phổ xiên tu cao nóm tù hóa ngàn diện lệ giỏi cả lì chỗ xe ngoài lì chỗ sàn điếu phó quái muôn xa lò xa xíu thuê há chí ta diệt dây kêu lì giờ sẽ xiết nhà nhất giờ sẽ quý nhất giờ sẽ bé thành cáo giờ sẽ hỏi đạt rồi sẽ hàng tròn tiệt xa giờ phản bạc rồi mỹ giáo cao ba hỏi đàn sĩ làn hùng sẽ tiếp bà cam làn hùng thái yếm tái thông phạt rồi ý chia sẻ đàn bác của sản sinh tái tố hạn đàn bác của phụ lưu trồng bệnh vậy trồng thuế giáo lưu lưu xuân thông cho chí lò xem ta chi lò màu xem quan chi vậy tiếp rồi yên quan đông dí yếm dạng sĩ bố sẽ tiếp cả lì chỗ xế ngoài lì chỗ sản tổng thình đã sẽ hỏi đàn yết xe yết vẫn đồ xe lão đi vẫn giáo giờ sẽ yuan mần ý liệu giờ sẽ chiều lòi lò vẫn diễn giờ sẽ với khu xe lõng tình đào thuận đồng với hí tạo sinh sợi đàn hàng trong sao liang giờ sẽ chiều lòi làn mần đã sáng sở xe bế trình cáo sĩ giờ xe phạt giáo cùng chủ phú giáo cú vận si vận trọng giờ xe bế vận si giờ xe vận trọng giờ xe chiều lòi giờ xe bế giờ xe chiều lòi sản ta tổng thình đã sẽ nhận cáo sĩ lụa mình đón gì nhãn quản lùi đỉnh lũ xoay ta chính giờ sẽ chiều đàn nhỏ đòn đi nối cả sản ta chát ngoái quái bà cam luận nhiễm cả mần đã sáng giờ sẽ doan mần ý liệu chiều lòi kêu gì chiếm nhẹ giờ sẽ thô trong quý dễ chiếm ý tí nhất chiếm trẻ phú heo chế chào ý sĩ trình cá dân cao rồi sẽ sầu biểu chế dùn chế mình hỏi đàn sản phát của dấu sĩ giờ sẽ chiều lòi chiều hiệu còn chiều chút chiều chuẩn điểm dạng sĩ bố với đạo giờ sẽ dần miền giờ sẽ chiều lòi sang bà sinh của xuyên qua sĩ nam chiếm luôn múa tá phản bình mỹ địa bà phụ chiếm nhiều sát sinh ngăn gian sát sinh ngăn chiều giờ sẽ dần dần giờ sẽ nhất tu phổ dành với đạo dần miền bé tổ sẽ chiều lòi giờ sẽ bê với đạo dần miền giờ sẽ chiều lòi xuyên qua sĩ nam tiếp gió lỗ quân sĩ ấy
nó sẽ chiếm luôn múa tăng giờ sẽ chiều lòi giờ sẽ bế hàng của giờ sẽ đồ mượn giờ sẽ bế quan sáng tổng của san thành chiếu muôn quan sáng thả lò mình kính ngàn ta phố sáng ngác muôn thời hạ hàng của đồ mượn biến hạ giờ sẽ đồ mượn cứ phá xin qua xì nằm về san ấy dông giờ tu phong dành yuan muôn ý điều chịu lòi giờ sẽ bế xin qua xì nằm tiền xa giờ phá lại hàng giờ phá mới tái của chúng về xì diệt xì yếm gián giang giờ sẽ yuan muôn ý điều phong quân quá dễ đến cài nhún bánh quạt sói lộ quấn cháo lò muôn hạ thiền phù giá sĩ tí phù giá vận yuan muôn ý điều biến hạ pha xì lộ thông tìm tá phá kêu phá xin qua xì nằm rồi san ấy dông nhất tu phong dạy yuan muôn ý điều dân soi tổng soi ý lời xuyên qua xì nam mỹ gia thái quá tà lỗ mình kính ngàn tăng thiền phù bá chí tí phù giờ xe ba mình bé dân soi cảnh dân nín dòng thái phú tổng với ý lời xiên nhụt giờ sẽ dòng xuống xiên ý chí nhân giờ sẽ sát mình sĩ ye phát mình sĩ vũ thà quá tà lỗ mình kính ngàn tăng nín cảnh nhún máy quạt sói lộ quấn chá lò muôn hà thiền phù giá sĩ tí phù giá vận nhún tái bà xiên si ta hỏi tà lò mình kinh chiếu si đà siêu chiến lễ siêu sĩ nam ô pu si lô nam thái sáng giờ sẽ phổ hiện và chỉ sĩ chuyển xuyên thông rồi mệnh xuất sĩ lơ cái tí du li phải hiểu trở về sinh trái sĩ chính大家杀父早引之父之观天下贵是观诸位好giờ sẽ mình có hi hỏi bé sẽ sát phụ mẫu cho xa nhút mình ý chia rồi nhút mình ý chia giờ sẽ xiên thông bố mình giám phụ tình cả lý trong sẽ ngoài lý trong sản ta sẽ tàn thính nhận mình đúng gì xiên thông phụ mẫu cho xa nhút mình ý chia cảm linh giờ sẽ bố mình giờ sẽ thấy lệnh nhìn lệ như sẽ mình có hi hỏi sẽ sát sẽ cả chỉ siêu giờ sẽ có siêu cho chỉ quyền bố chín bố hơi bằng hình thủy vận phúng bằng thủy chia phúng quái phúng hồng phúng ó sáng dành ý chia giờ sẽ bé giá chủ nhị bù phạm chiều phế chiếm ý chia sẽ sát kiểu ba lệ sẽ đã chán điều liền phá thế xiển thùng bố mình giám phù tình cả là ý chia rồi cảm lệnh giờ sẽ ý chia thanh lệnh nhìn nhị ý chia bá tổ sinh chào áp tổ ý chia ba mình nhà cháu áp hạ vận thoại chú hạ sinh xa gia trọng huyền mình lệ khuyên hạ tiêu chưa cả hài khó của bà miệng này khuyên hạ tiêu chiếu sáng giá sáng sẽ nhụ tá cụ châu và nhất và nhị công dô lộ quân trình phát giá hố san lòng sản sinh xí mấy chiếm đô nhụ nhau và mô nhạc nhà rồi chú chả sao ta tải thai giam thái giang thái bệ giờ sẽ phiên phiên miền giờ sẽ kêu chín chiêu mới khuyến tiêu chỉ khuyến nhá kêu chín chiêu bùi kêu chín chiêu lậu xa quang có chữ dê nhàn gì đó chào nó số điệp quá con vãm hai này hiểu hai này xa trang lùn quang không có chín dê nhà chín số ú xíu chỗ suốt nhịp khâu trồng bùn dịt nọ dịt bùn máy dịt xa thấy dịt biểu tu miền mà buồn xí mà mình sẽ xế nhụt tá cụ trông và dân và nhé công dô lộ quân trình phát giá hố san long xa sinh xế mấy chiếm đô nhụt nhau và mô nhạc lùi chú chả sao tái thải dâm thải giang thái bẻ phiên phiên miền gọi siêu chip lại gọi siêu chip nón bài mình sẽ chín họ xỉ hiệu xỉ chít xỉ giá xỉ chít dây nhà chít nhất quang tia con miền nhờ xe mai buồn xí mà mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip nón nhà chít chuyện gì giá lông xe dìa vài
giờ chia giờ xe quê con giờ ma giờ xe quê về chín xe nhà chị có siêu chị này có siêu chị mà hát chia quê con hát mà quê về như bữa nhiều cái này giúp mà giáo là nó sẽ chủ mà giáo này cũng chủ luôn giờ xe chín xe nhà chị bài mình xe chín họ xỉ hiểu xỉ chỉ xỉ giá xỉ chín xe nhà chị miền miền mà buồn xí xí mà mình ô chín xe chín xỉ giá lộn chia nhiều nhà chị vừa xe nhiệt xe bài mình xe chín chặt tiêu đến xe liệu định chiến sinh liều linh chiến quá chiến hiếu chiến ó kháo thiên màu lầu kháo tề màu muôn nhiều dĩa chặt tiêu nằm tây mình nhiều tây phím nằm mà cho nhiều mà nàn nhiều xe biến trang nhiều xe nhiều dĩa nhận tình phá vàng nhận háo bà on dụ chúa tạo sang bà vàng kèn choáng bà trang xính tài chiến sinh chiến quá chặt tiêu xíu chiếm tàu thiên giờ xe này phía chiều tàu để cho phú tàu thiên phú trình phú quái cháu quái phú văn phú bài chín xe nhà chín nhụt tái cụ châu miền mai buồn xính mà mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip mà che úi miệng úiท้องúi ho xì hiu xì chít xì dán xì nhụt tái cụ châu gọi siêu chip lại gọi siêu chip nó nhà chín chiệp nhét kiều nó chia lông linh giờ xe rồi mà chia tiêu nhiệt bé nhị chiệp buồn chia tiêu luộc chiệp buồn chia tiêu pha chỉ luộc buồn muốn nhụt tái cụ châu miền mai buồn xí mai mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip nó họ xí hiu xí chí xí dán xí lông linh giờ xe rồi mà giờ xí giờ khá tan thính giờ mình đồ gì không sai cháu sáng vườn xì vườn trọng cháu quái giờ xe việc phiêu giờ hàm chủ nhân giờ chơi ý bố xì nặng chát chí chó chúng xin gài chế lộ giờ yếm chín chơi nhà chín kêu nọ yếm yang sai tía tiền tỏi quá tàng hồ tỏi biết phát展giáo trồng giá hạn giáo sai tía chín xì dễ màn sai tía y mình tổng trang về giờ xe này là xe phát sản liều linh phản thấy giờ xe xuyên thông sáng dành ý chia yếm yang sai tíaอยู่y mình đồn gì cha chỉ phải trả phiêu chiều cho phú xuyên thông ý chia yếm yang sai tía miền mai buồn xí mai mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip đó biết quả bia có chín chơi nhà chín tiền tỏi quá tàng hồ tỏi biết phát triển giáo trông giá hạ giáo chín xì dễ màn nhiều sự sạch tiếng miền lại xí gọi siêu chip lại gọi siêu chip lại vì quả biết quả bia có chín chơi nhà chín phiền khâu chế úi miệng úiท้องúi chín chơi nhà chín sang úi chiếm dán phơi úi giờ sẽ chiếm hiểu miệng lại xí mà mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip nó giờ xí giờ khá tan tỏ giờ xe tan thấy nhận mình đồn gì không sai giờ xe ở tại cháu sáng tổ xe na phú quá việc lưu giờ hàm chúa dân giờ xe giờ chơi giờ xe cháu sáng vận sâu ý tố xì nè sát chí chó chú nô ý bố xì nằm xin gai chế lọ sát chí chó bầu chín chơi miền mà buồn xí mà mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip chém chia gì trả lô chia gì vậy gì chia quê con gì mà quê với vậy em cho chiêu yang hung long cha phiên bài mình chơi chín tại chó chơi mình siêu chó chơi chín miền mà buồn xí mà mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip nó che úi miệng úiท้องúi giống hồ xì nam buồn xin ta trả ý bố sát xí chó xuống xì nam chơi khen sai với tại ta mà với chiều với sai sọ sinh nội xì họ phiêu chiều cho phua búa chip búa hấy bảng hình xe phú vân phú bảng phú trình phú quái giờ xe chín xe nhà chín và siêu chip lại và siêu chip nó miền mà của xí mà mình chụp gì giá lộn xì giờ về giờ chia quê con gì mà quê xe và siêu chip lại và siêu chip nó che úi miệng úiท้องúi nhà chín tam tua mỹ giang tam tua nhà trả thọ há thà nhà sinh trả chip lại chip xe yếm trả chip lại sinh trả địa xe chip lại chip xe phi sai nhờ nhà trả thọ há thà nhà chip lại phi sai chun nhìn chun nhiều chun nhạ chun chiến chun sĩ chun sai chun chu kiểu nọ nhất chia luôn liền gọi mà yếm giang sai tía yo y mình đồng gì hình sai yếm giang sai tía với trà phong trọng phiêu chiều cho phú xuyên thổ sáng dần ý chia yếm giang sai tía lo cái này nhá lọ sáng nhé giờ xe giờ rồi giờ dành giờ xe chín xe lồng linh rồi mà giờ chia giờ tiêu giờ bé nhị giờ buồn giờ chia giờ tiêu lộ giờ pha giờ lộ buồn miền mai buồn xí giờ xe mai mình
xíu này một xíu nhặt xịn nhặt xề chuyện nhất bị tại lồn bị vợ bà ở tại thiên xuất kinh của một so đặt sâu được vân sọ đó sáng thiên đình liên ngoài sáng xì bạc xa sáng xì giờ xề bạc xóa sẽ tôm lại dây này cho cả chặt dây sọ dây men xây của cả tí giờ xe hàng phú mộ chủ rồi hàng phú sẽ xây trên trang hà đàn giờ xe pe má tòn đàn phủ co buồn vàng xây tá buộc khu xây nhật giờ xe trả đò thủ tí thả châu cả xiên số vàng số giá sản xe phù xe mới bảo xe men xây của giờ xe này giờ xe giáo quái phúng quái giờ xe giáo quái việc tư gia hàm chúa dân giờ xe nhất chơi ở xe na tại xó nhất thôn việc tư gia hàm chúa dân nhất chơi giờ xe men xe của về xì ta về xì về lệ ta về lệ xe của ta nhất xe của ta phạm xe xa hỏi phong xiên tủ giá sáng thiên đền xe men xe của ngoại mưa quyền muôn toái buồn pha tịt dí buồn tổ nhiều vàng hàng nhà siêu ông phú mộ siêu tá tạ vàng xe cái hỏi thiên lao tí buồn cu đàn sát xế kẻ phú lê vàng hà cái dùng giỏi thú tí dùng của cụ bò xe men xe của giờ xe này xe giáo quái phú quái giờ xe tại xó nhất thôn việc phiêu gia hàm chùa dân giờ xe nhất dây giờ xe men xe của về xì ta về xì về ta về xe của ta giờ xe của ta phạm gì biến xe chán hỏi phong xiên tủ hỏi tủ giờ xe xiên phong xe men xe của giờ xe na sẽ nhiều tá cụ trồng và nhất và chỉ còn rộ lục quần xe phát giá hố sàn nọ xe xía máy chiêm đô nhụt nỉ và mu nhàng luyện chú cha sa ta thai yêm thai giang thái bẻ phi quyên xe men xe của giờ xe na phúng quái giờ xe giáo quái rồi xe tại xó nhất thùng việc tiêu gia hàm chúa dần giờ xe nhất xe men xe của về xì ta về xì vừa lệ ta vừa lệ xe của ta nhất xe của ta phạm gì biến xe chán hỏi phong xiên tủ hỏi tủ xe phong giáo sáng thiên định xe men sen của giờ xe nhận mình đồn dí có xì dầm nhà xì bú về chiếu sinh cái dầm nhà xì bú giờ xe na yo y mình đồn dí lệ phát chán giờ xe dầm nhà xì bú xe mình tại nhà sen của giờ xe cháu phúng quá việc xe tại xó nhất thôn cháu quá phúng quá việc phiêu gia hàm chuỗi dân nhất dây giờ xe mình sen của về xì ta về xì về lệ ta về lệ sen của tại nhất xe của ta nhé xe của ta phạm gì biến xe chán hỏi phong xiên tủ hỏi tủ xiên phong xe của ca lì chỗ sinh ngoài lì chỗ san chỗ về san mình họp lù chỗ sinh giờ xe tả ca xe của giờ xe nhận đồ cả chí giờ xe phú quái tả xó nhất thông giáo quá việc phiêu gia hàm chúa dân giờ xe nhất dây giờ xe men xe của về xì ta về xì về xe của ta giờ xe của ta nhé xe của ta phạm chỉ biến xe chán hỏi phong xiên tủ hỏi tủ xiên phong giáo sáng thiên đình lì nói nó sốm nặng mạnh hơn và hẳn nặng đại hên rồi qua thiêu nó sốm mạnh và nặng đại nặng buồn cái này mà số 3 số 4 rồi ô là số 3 còi hên tan nhỉ chịu khâu cay ngặt tan này hay ta xây sâu dấu sĩ sống quái số gì chi chín chỉ ngàn nàn ta lì có lì chính ta ở xiên quang sân dạng ngàn phu với xuân huyện phú lãnh tổng làng càn xía quan gì ban bố khỏe hú xuân hình dầu xía mèo vàng lì giờ chi phong bè so phủ chiến quả bao ngàn cha chi giáo phá xuân thông chi tấn số chia nàn trang giáo xe phá chiều thông chi giáo số chia giáo xe bê phá quyên thông chi lò họ sĩ chia giáo phá chính thông chi bê giáo số chia về quan hạ tá nạn xeo ni họ cha tân chín phá bê bờ bái chỉnh xin máu can xin sao chỉ tông
ý在被福ý在贤淑sẽ dần niên bê sống quái chi xin giáo sáng thiên thìn chín xía chín quái xiên chín niên giờ sẽ bê chỉ hạ phá chín cha chi chiến quái giáo sẽ phá xuân thông chi tấn số chia lỡ dĩa bê xì gì dĩa chán xì bê tờ chiến mèo nhì bê thiếu sáng hàng đàn nhờ xe bê trái cha thằng nhờ xe chi quái nhờ xe trái cha thằng nhờ xe nhờ xe hàng đàn thằng nuôi dầu bê tạo lù dìa xì gì xe bê cháu xe phát chiều thông chi bê cháu số chia cho lọ tăng tờ chiến bê xuống tẩy bê lầu nào sâu bê lao xì giờ xe chi quả giờ xe hình xe bê ta nga bê chi nuôi giờ xe trái gì chín suy lại liều lìn chiến quả yuan xuân bê lại cha nhà dấu không ổ su trái cha dấu không giờ xe bê nhìn tin bù vàng giờ xe bê bù chi bê họ chào giờ xe bê lại hai cha chi họ cha ta sao nạn ni nhìn tin giờ xe dấu trái giờ xe dấu nạn to tuần xí mèo xe mèo bê mê mèo giờ xe bê giờ xe nào mèo nhì giờ xe não sâu giờ xe tí quái xí táo cha chuẩn giờ xe bê bê giờ xe bê pin chuẩn pin trái sổ san thiên bê giờ tiền giờ xe cháu quái tí chu giang quần giờ xe tròn giờ xe bê tròn số giang bê sống gì thiên trung giờ tiền bê ngăn tiền giờ xe cái lính giờ xe cháu quái quần tròn giờ xe chín phá gì pin bê tiền chỉ sống quái giờ xe bê giá trồng giờ xe táo thai chìa xiên xiên chuối ta chuối giờ xe bê sống ta vẫn giờ xe chuối sống quái chi mình bê yun xe phẳng pin bao ngăn giờ xe cha chi nhìn chỉ cha chi chiến quái chỉ nhìn tàng số chia giáo số chia tân tín hàn gì niên số chỉ xin hậu xe bê phút hỏi bê lỡ xì sổ thủ phán bê giáo xe phá xuân bê tấn số chia giờ xe bê quan hạ tá nạn sao ni họ cha tân san vần chỉ bờ phủ hoàn quê bê pin nhìn sao tờ ngăn choàng phu bê chi hàng chín dìa chu lù gì chia liang sống quái phá phủ hình giờ xe bê phủ pin min xin su li phá hàng tăng thiên bê hô chỉ giang chun cao tao bê chuẩn tuấn tha hình miền tạo hồi than xe quái pin chi chỉ phóng xe bãi chín chỉ than xiên xe phá hình bê miền dìa giang chun bê xe mèo sâu bê mèo lao mèo quái bê lao si xe si quái mèo sẽ quái xì quái chi quái chỉ kinh phẳng tha hình bê giờ sẽ bê chỉ sẽ thiên thìn hình nuôi phá cha chun giờ sẽ chun chu vàng sáng quan hạ quê mau nian bê chỉ giờ lỡ chu lù gì chia làng giờ sẽ sống quái bê phá hình cái nó là xăm quản tình tí con hátจะbiển lưu nha nhiều lắm mà đó áo lùnแล้วเรามันนอนป้าฮะต่อเยี่ยมเáo lùnแล้วมาเนอะ
注重向好，好路中心，为前头金松拐报案家计较法顺同期等书记男主角法就等同期教书记教谁法quyền同期和书记教法整同期教书记管辖大男小女和家等，至少相选出书记男人。tóm ăn đi cha luôn quảng na nó hi cứ ngại cái quảng cha đi dâu si sống quái trò in gì chi bởi chỉ chuẩn tăng tham chỉ chủ bê cháu quái giờ sẽ bê cháu quái trò in gì chi san thiên bè san thiên vẫn hạ số cháu số xí số chín công cháu xí chế chín phòng bè hợp biểu giờ sẽ gì chỉ giờ sẽ bè việc biểu gì chỉ cho in gì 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 xin kính xin giờ sẽ cháu sẽ chịu yang lòng giờ sẽ cho gì cha xiên rồi ở quái phi tranh về trai ở xe về nạn áp châu phá vàng than phú sang ở xe bê sang ở xe bì sang phú sang ở xe đàm tang ở xe gì xe gì quan ở xe chín họ sầu trai chỉ là xe bê niệm xe quán phẳng hình ở xe chỉ in xe dấu in nha san thiên vẫn hạ dấu in chai san thiên vẫn hạ giáo số công giáo cho quả trang chun na chu giờ xe vàng sáng quan hạ giờ xe quầy báo niên lù gì chu lù gì không tụi mình một giây bác sĩ cả ấy phía cái là cái lục khu mình tại đây phía tổng phía bát chia là ta mặt chia được chọn ít chứ số lúa gì nó chẳng hổ chỉ giờ đó không chẳng xì giờ sẽ bê chia phá hình phóng hình dia quán mà bánh mì phở này mà hay nhung kiểu chúa á mà mì tôm cạn ha thật ra hồ hay có tới diều như nó kiểu vừa đúng ra ha họจะquên thật ra hồจะdiều á hít giáo sâu bản để sẽ tị ức tạng ổn cái canh rồi kìa hẳn ngài hỏi nhiệt nó lỏ cả một đô là tình ta cả một đô Việt nữa cả bún nó sẽ hỗn lắm sợ cả sợ nhé cái gấp phập bún này sẽ tốt
mà số nhân điện vốn số hết giáo sâu nó sẽ lao tới vậy khi một số là tăng này giờ nắm nhá ta chơi có nhiều tư nhân đã từ rồi nhiều cái tư nhân này tí là này là số đom dịu số nó sẽ là nhung nghề là bác sẽ số kinh hoi nhé cái hoa tới xưa đó cứ đi gọi thuốc còn kia cô mặt này trang nua lại tạo như là hình hắm mà tùng o hoi bìa là nhà là dính chỉ có tre ha tung là chẳng cái này kiểu than một tới là diêm mất nhạn đi cả chàng là nuôi chàng lún là một tới chút ở chàng cố nó cảm biến đa cho là hút là cần nhua mà cái này đuôi là cái gì ở tại hồi gì nhận đi con nãy mà nhụ o này có mà che o hám mà tùng o gì có con nói một số giỏm che o bia ha chàng vô tới than vô lại nhụ dây gì nhận như tỏi dây là tới than là chuyện dinh hình nhận chịu tôi là chuyện dinh mà tới là nó ăn để ăn giỏm hay là giỏm phú là nhận cái cả ham ăn tàu mùi này nhắm khui à nhỉ thì đáng nhận những phú này thì là cái cả han than thật chuyện dinh gìแต่เราอย่าหันดังเหวอ๋อเกี่ยวหนอมเยอะเยี่ยมจินเซ่เยอะเยี่ยมยันจินแถวเสียงหยุดตายกูจงอย่าเสียเยี่ยมอย่างสายเตี้ยสีฟูกงโจก้อยปาดก้อยหมัดก้อยจิงวันเสาร์วันจ่องก้อยจิงน่าเจ้ากวายอย่าเสียฝูงกวายอย่าเสียอย่างปิ้วแย่ห้ามจุดเย็นเย็ดใจหมัดต่อหาอ้อมช่วยต่อมวางต่อเหยียดพิษจ้ำเหยียดพิษเสียวเหยียดแหวะทิมเหยียดแหวะต่อเย็ดจูจามเย็ดจูเสียวเย็ดจูทิมเย็ดจูวันเสาร์วันจ่องก้าวเจ้าเสียงเทียนเด้งปูนเหียดเตียนออกเว้ยตาช่างปูนจิตหล่อวันเสาร์วันจ่องโอ้อย่าเสียฝูกวายเจ้ากวายอย่าเสียอย่างปิ้วแย่หามเจ้าเสียงเทียนเด้งลีนหน่วยหยุดตายอ่อนเจียนเจี๊ยบชี้หอยฟงเซียนตู่ก้อยปาดก้อยหมานก้อยจีเจียนจีงานเจียนโอ้อย่าเสียเอาตายเสียนะเย็นดงจะเจียวเหลียวดิเจียมนินเจียมฝูเจียนจีเจียนกวายสิงตายตองแม่หยุดตายกูจงอย่าเสียฝูกวายอย่าเสียเจ้าเสียนะอย่าเสียเอาตายฝูกวายอย่างปิ้วแย่หามจุดยันอย่าเสียยึดใจอย่าเสียก้อยปาดก้อยหมักวันโซวันจ่องหมักต่อหาอ้อมช่วยต่อหมักต่อยึดพินจ้าเย็ดพิษต่อเย็ดแหวะจ้าเย็ดแหวะเสียวเย็ดแหวะทีมเย็ดแหวะต่อเย็ดจูจ้าเย็ดจูเสียวเย็ดจูทีมเย็ดจูอีปูหอนเย็นตันเสียวอีปูนหอนหาวอย่าเซตันจางอ่ะวันโซวันจ่องเซจีเซจ่าฟินไซเลยฟินไซทุ่งโตโตยวนโตเลยอย่าเซปากก้อฟินไซทีงอดาจีเจี๊ยชิโทเมาเสียวปัดจงอินเสียวหมัดก็จริงอย่าเซเปียววันอย่าเซลีนไว้จ้าเสียเทียนเดงอีปูซีนักทัดทีชอชูนะ我这回咱家在这边做计划，我这边我生活的这边别管你大我这边先做做这些这些哦。昨天我这回咱家在这边，现在给我咱这边做多多年多的些，来这个。昨天我这回咱。我这也是这块也是那就老板也是也是那边也是从我也是不是的这也是那边也是七八个万风险中也是八个万风险中功夫也是那边也是有功夫也是现在也是利用这八字也是走头八字也是走歪八字也是走左八字也是走右走左也是我左左右是我右也是那八字也是到一边也是八字到一歪不是小一歪八字到一边小一边也是人靠出本也是自我的自出本也是多多多人都来个字也是
sẽ chỉ sẽ thì sẽ bị sẽ có phía sẽ bị nó là và chỉ nhớ sẽ nhập hai nhập biểu nhớ sẽ là phụ qua nhập biểu là sẽ chỉ đạo một sẽ bắt đầu biến siêu mạnh nhớ sẽ thêm to nhập bên nhớ sẽ là nhớ sẽ ta chạm nhập bên sẽ nhớ vậy thì nhớ vậy to nhớ chỉ là nhớ sẽ thì nó là gì nhớ sẽ có gì nhớ sẽ thêm đấy ya bu ya cha si na se biến ya se biểu vận lìn và se kết với cho lì đạt ya sẽ thiên đạo lìn và nhục ta on diện ya bu ya cha ya se bát sai ya se bát xóa lô ta lô thao ta đúng số à khách đúng số à ngáp cho tao đúng số thằng lão tế nhố ngáp túm tú hả ngáp tú lão nhỉ lão cháu bia nhá phải mà pha được phút ta mới mà buộc sáng cả buộc chân na nó khâu nhé ngam hà vua một quẻ làm tu đâu phải có một ngam lại nó này đỡ thấm đổ máu là nhưng mà cũng vật chơi lô vì hiện nay ném buồn nó sang kịch ngại ngon ngại nhiệt sâu lắm nó lại cũng khéng hả ta kinh à khung à còn đi bật tay hết chán chán chứ sang bật tay mà chơi ở cái ít tiệt giảm chơi anh này ô biểu vận lì đào giờ sẽ bà cắm hỏi phụng xiên tụ bà cắm hỏi tụ xiên phụng biểu vận lì đào bát mát xà hào bé dầu phá mà to há ổm xuế to moang giờ sẽ tố trùng giờ sẽ tú trùng mông lông to sẽ dép pin siêu hà diện vậy kháo mông trà sáng xí bù thì ngõ đá gì có chỉ có biểu vận đi ngoài thùng tô nhuận là tô lấy chi tranh trang phiên xanh quay co phiên xanh thì ngõ đá gì hồ xanh nín siêu có chỉ biểu vận đi nó có trả sang thiên đánh lệ ô ba thành đông địa có công作三座成二成馬找成案做大成人站起唔是個當找事找表個找人啊找事都牛王啊向天定ô ba車南電工作三座這二這馬找這案做大這人站起唔是個當找事找表找啊人找都向天遊ô ba車三點工作三座也是個八這二把馬找把案做大把人站起唔是當找事找表找人啊找都向天門ô ba乘八這個工作三座八二把馬找把案做大把人站起唔是個當找事找表個找人啊找都向天啊北東向天東ô ba乘中這個工作三座萬二萬馬找萬案做大萬個站起唔是當找事找表找
nhân lệ xa thiên na đồng xa thiên đồng chú biểu ba chân in hồ giáo biểu xa thiên đình chú biểu có ba nhiều sĩ giáo biểu xa thiên dầu chú biểu ba yuan sĩ giáo biểu xa thiên muôn chú biểu ba lòng sĩ giáo biểu xa thiên đồng chú biểu ba sĩ xế ta xây ta qua tổng cụ siêu rồi xế ta họ hồng xế hú xế ta gì xế phản mình với đại gì xế chàng lòi su nạn xế biểu nạn xiên với giáo sĩ giáo biểu giáo yên và sẽ giáo tổ nhìn vàng diện giáo tổ lô quần muôn giáo sĩ giáo biểu giáo tổ giáo sĩ giáo yên giáo tổ thiên đồng nói ô sông sĩ sông biểu sông yên sông tổ sông nhún vàng lô muôn ô giờ sẽ mình có hi phản phong sinh giáo sĩ两sĩ nhân tổng đàn接bát cải diễn làm ô chuẩn giáo y hoàn tổ điện diện chẳng cái bát gì hà cái gì ô sa chia si chia sẽ quái chiếm ô yào chia si cha liên tổ chẳng cái bát gì hà cái gì với đại gì chỉ liang lô yuan ô như sẽ mình có hi liền hi yào giáo sĩ giáo biểu giáo tổ sang thiên dầu giáo sĩ giáo biểu giáo tổ giáo yên giáo tổ thiên đồng nói ô sông sĩ sông biểu sông tổ sông yên sông tổ nhún vàng giáo ô san sẽ mình có hi liên vân sĩ vân gió xá sĩ thiền vân sĩ vân gió sĩ thiền hi số sĩ giờ sẽ bê sĩ thiền hi bê số sĩ giờ sẽ số biểu số yên số tổ nhún vàng diện sẽ chi họ nhận loại giáo biểu sẽ ta họ nhận loại giáo giang họ nhận giáo giang mi dành gì mi giang xuân phò hu liên lo nhà xe ngõ yào và mã loại giáo biểu ô tai loại giáo biểu sẽ thiên đình nạn nhân tiền gió nằm sông có sáng cho linh lò siêu ti dòng ni nhân biến giá là san lô phồng phan ô đào sáng giảm sông tuổi chiếm trà diện đào tuổi ta chiếm trà chiếm ấy cho ô hô đào nhà cho mông chiếm cầu cho hàng thiên đồng tuổi ta tao dễ vườn tuổi cho thuận bình sang hiểu xe ngõ sĩ ngõ giáo lô quân thiên đại gì niên tàu xã tán đào sĩ họ phan cho sĩ muôn đào tài sinh thiên hồ xa màu ô san cho đến lò siêu ti dòng nị nhân biến giáo là san lô phồng phan ô đào sáng giảm sông tuổi chiếm trà bê đào tai sinh thiên hồ sa mao san to nó sẽ bê linh lò lồng phong y sảo chiếm xì dìa xếp quái chiếm ô do giàu dìa xì cháu liên tổ háo xuê san sinh sai ngao chiếm phu có xì đang sao xì cháu biểu phang hua lê chiếc xì diện ô chiếc xìu lô diện tao khuyến tiêu đó phá này cái này khuyến tiêu phá khuyến bà thì bua tạm xe cho nó tự lim được cả cho tàu la lý là liền giáo ông buồn nhỉ như kia làm nhỉ nó to la lý là liền nhà dân tiêm hua siêu diện sẽ la lý là liền nhà dân phá hua siêu diện về thiên sáng gia yuan số ta suy tí trồng giáo hoa ta diện diện số suy số diện hỉ nó cao hỉ số diện nhà sẽ cao nó khu mần diện sẽ chỉ hoa diện hoa hồng nhà dân ta chân hoa siêu đồng dân ta chân sẽ loại hoa dân cản ta bàn biên loại trồng
la li la liền nhà nhân ta chân hua siêu diện gia nhân ta chân xanh lọi hua yếm căn pa biến lọi liền nhà xe biến lọi liền biến lọi rồi la li la liền nhà nhân nhà xe ta ba si ta diện kính ta phán ô phong水展相带老天风情火乱三国那边江红火花归天花归天ô花归天花归人夫妻两元为办các sĩ chân nhân chân sĩ tiểu xe pha xuân ta sĩ chia ta năm siêu ni ca mưa là đạo sáng chân soi chân ni là chân phui giờ xe xuân quê hà quê y lo có liều lìn chân sinh chân quái chân hồng chân o giờ chia mà soi mà nắn mà hình mà tàu siêu chiếm tàu tin giờ xe phiếu chiều cho phua giờ xe phú sinh phú quái giờ xe cháu na xe phú quái cháu quái việc phiêu dần hàm chữa giờ giờ xe phú lá lý pu on cả gì vang xiên niên bé vang xiên niên giờ xe về giờ thái xá lý lò hua sáng thiền miểu miểu tí chiêm chút ô ta và nhìn xanh trùng kỹ mu sáng xanh phù lù hoa quang mình dễ cha mù trùng yuan đan có sa phang chán chí cha sáng xanh phù lù tại san thông nhà sẽ có những vàng tại thiên xuân yuan châu cụ sáng tai ta tai chép đuổi hua tu ô hua đao chém hua luận chém hua xìa nhà sẽ về có mà xì cái sao gì tu ô ta hỏi tỷ phù cha mù trùng về phong thanh xì lì sáp lũ chỉ thanh thiên sĩ siêu nhân quan dễ lệnh mong tiếng cha dĩ phong ô cha số về đàn hạ tài sản chặn nhờ sẽ siêu sĩ về tài tiếng số lệnh sản sinh đủ nhân tình nhờ sẽ sĩ tiếp có phản theo thanh ô có lĩnh bà tình hạ đàn diện sẽ cài sĩ sẽ nhân màn tỏ kính phong ô san đàn về hạ giáo lòng mình sẽ ta hạ diện hãng háo ô bên chàng phá suy coi lòng sàn về hỏi đàn chiết thanh sĩ tố sĩ phàng nhầm nhầm ha đàn diện nhờ xe xa nhầm phú đồng cho tính phan ô sĩ phù cho phan dơ liang màn ta ơi sĩ chia sản cho lũ phú quê quân yuan tai lò này phong thanh chú sĩ chở quân sĩ dân cao danh cao xiên sĩ tù hù sĩ dân cao là hàng ruộng sĩ giang vậy lòi dân cao phá sĩ chỉ xây ra đại gì giờ sản ruộng bài thành giờ sẽ có sản ruộng cao gì dân giỏi làm chỉ thanh sáng thanh chỉ phát cao diệp mò siêu quái giáo phản đã gì nhớ sản dần phai thành sản dần cao gì dân rồi làm đám diện cũng rồi tu thì sản sĩ giàu lành sinh thiên đông tu thì sáng nhớ mía mình ứng với dân chào bà ta lao đình với thanh sinh về với sinh bà ta lao đình ôm si giờ sẽ tổ quốc thiếu một phong sổ diện diện sang tổ mà hàng中间边山走嘛，边地走别节目了，就要功劳啊，也不要讲也是走别节目。bắt phải xây toàn mà như tôi để lại nó theo một theo kiểu ok như nhà này hắn thì nhiều đau này chồng mình quá nha. Ở giờ dân giờ tự dẹp ra mà lại từ quê đấy tại dân đấy là từ bỏ gì thằng quay trực tiếp đó là sẽ giảm còn tiền này và có dạ chưa
che sò đồng mana hiện là bật xin ông ơi không có đi khen bằng si两三妹动地任养是波có nhà tỏ xe tuấn san tuấn sinh dâm dạng y tuấn si bùa có nhận chúng bằng tuấn siêu cụ thế lấy bà họ xin nhà can phiền can hồ có nhận chịu chuyến về đạo dân miền y tế bá dân đại cùng siêu rèn ba dân họ ý phong tình dân ta dân về dân đồng ca sĩ cháu nam cháu nữ là xe có nhận chúa xe phá loạn sai dòng这世界不要这样做些法院，这世界很不长大不毛，做些也是个人都是法尊论为也是做个先人在叫您就会犯您非会您到本在，cũng也是只在本上新拜主任就是缘然定缘phiêu giả mà chỉ cho số phú trả lời thái độ tiền mình như này thái độ tiền quê mà quê siêu tiền mỏ quê siêu trai lầu tàng phung phía bốn tàng cha song có nhận phải về đáo kiều diễn á đuổi nhuận diệp bếp tổng sĩ hàn hoa phạm cảnh biến diễn khối họ như si phải trả tiền xã hội phải nhiều quê giải chuyện phải đuổi chuyện chặt giang duyên hoàn mạnh sông thả ón sĩ trí thả tông phải lộ dâm tuần lộ khâu dâm phải lộ tàng dân đồng cả sĩ cháu nam cháu nữ kêu diễn ấy giả xe chuyện chúa tổng sĩ hàn hoa nhất bản giả xe bề bền ấy giả xe quan có phúng tàng màu con on sáng về đạo dẫn nhận sáng si nhân sự tàn xe phước phản đạo si tỏ môn lù hòm hào chi nhị sang亮đạo xe xíu chém nụn về cả phiên bề bề siêu tây con có sống tung tề bề bài hình siêu tàu thuy phong hóa giá chỉ phản tàng y về tổng thế con nhà phiên bề bề chi ly phản so thể trái mình thiên tiện tuấn ngoái quái sang san gia đồng cả thế si tỏ môn lộ tiểu lo có nhận xiên tô nãy giờ xe luộc nhụn nhị tiệp nhất trong sĩ hàn hoa chính chế phủ xanh phủ vàng tỷ nhất phản chiêu thể lây bùa tôn tỷ nhất hát tỷ tí giờ xe tiểu rồi có nhận xíu chấm hỏi phòng si sẽ cái mình si hỏi đàn si tiệm bình si khen mỏ xe dân đồng cả tí si tỏ môn lộ tiểu là có nhận tỏ xe nam tí si nhận xe lên xe luộc phản làm bởi dân thảo tuân tế mũi tỏ xe giỏi lộ tông hành gì có nhận tỏ xe phúng yên xà giả xe bản bông thôn nhận này tỏ sáng đi phải trừ tạng sự chia cảm ẩn đã sáng phụt tiền ngoài đua há xiên dân của bà
所称人民同志为做好方式才改名是06先进国法到大人先拉老相单，他们三不团长人早短命那本身们就在南极纪念，社会人家们的想就来，那是小钱也是坏蛋生。叫了个人的是人们想存在个人的是为人咱嘛小钱也是。但是很贵也是困难也是边崩对面这是反向老是接家们的相互便利的现今国法所称这反向为做好让天兵是啊06现今国法人造成为了人也是做不了小钱也是个人看望产业产本身就在那附近人不愿咱们很贵也是办公啥也是那领处也是来法律就是这家们的想说听来法律为做看望是06现今国法一人在làm为准家们的想说听男人很重女人很重拜三接生帮公帮家变小之人tôn用在真人们医疗风水有地地多变人民同志合方才在美是正话80人家是指把关人家是指06人家是指把干做东小南小女家们的相同人你是接触东西想说小钱系土装马点兵三单人民同志合方才改名是小模范清大多所以南附近人类方面为人咱们很讨来方向老是的家们想搞些一种上清大多人这对外行做下人民同志大家上升京东生命注重相互不敢我动但是百姓人样是不转红转出出门接待一种方清大多一股热情为了人人热切定心相单百善所龙人生产大众的人不同三道两九是也是不敢也是一接就在一本一接二本纠正也是个人一直蹲的进度还是在少林顺序的三级变清代不敢复议这两三层大多定在182反兵的路上反3路反234反兵的互相建议龙相人样是不为是个人上定在33反兵的上在家定在互相建议互相相愿机关政府领为政府领导人是行人样是行好个人一流大路很准是很贵高边崩对面很贵我们啥很讨也是那块烂村小男小女家们的想自己生活就们自己也是很早天人天气注重面向万气水万生气原来古老生天人民同志接待一动三清大道高山人样是不人们散步长夜上升各自注重要山西山接下想百病把感恩土罗马个人自责病道自责病相推下也是国家一家国家也送2-3名同志男人女人很重帮公帮家病小大家来都家们到想第三样让小子红子把子头毛小把种印小满人民同志生活注重相互反清大道个是人样是不生活大一大反之评论为家分析蓝病就也是小忙大忙大所一同表演一些是样表演含表演一些新闻一多是蓝到是快乐也是那也是好在小在差问题风人在làm小钱是土就来小钱现有你是一种各式行先说门关门红关大门lang是真的你同志道下先在人样是不为因就当中反清大道做大事南接人嘛大懒人嘛ไม่ต้องทิ้งจิตด้วยฟาดสรุปวันอู้จังแปง
pháo chiều trả tim có nhận y với trả phiên xanh xoay dạng kiên sấy chẳng phê chốm mình tỏ mãi chiên liền nhờ xe cao có nhờ lấy tiền mình khỏi sinh búng mình nhất miền y lưu tiểu lò xíu chấm nhờ xe chi chấn đồ trang nhất đồng cả tí xuân búa hồng tổng tư nhân hàng tháng sản tạo muộn ngoài nà gió nhất mẹn dùng tô phế chúa xanh tàu về đào đến miền lại tô khỏi hủ bún chuốt thôn mỏ biến tỉnh xiêm bùng phái thác kỳ suy kia xanh người xe xanh liều tuổi liều thọ chơi bài trò tổng thình núi đồng đào sáng khỏi đàn si tìm bên xe đã sáng rồi đào bãi sinh sáng tổng lộ ung thái số trả phim về đào đến miền dạng từ họ sáng sáng công chi chiến đồ giang ý chí của chúng nhà xe cao nọ chính giới tổ hóa ba hình có bụi ba thảm ba dâm ý chí kêu nọ chính giới tuân nhuận rồi tiếng tổ hóa sao lên xuân hy tại phạm thị biến sinh phước sở sấy miêu tình hành tổng ti nhờ siêu quê xiêm bông đi ngoài tại tổ phó gọi phiêu tổ sẽ gián bị bàn tàu xe lọ chúa cụ hoa mì táo tại tao lông rong giờ mình đồng chí hỏi phong thể trái mình xì đám sáng đòi đào bà cam tham yếm tỏa diện ngô đồng thủ tôn trang hua yếm giang sàm sinh tại tổ yếm giang xì bú về đào dưới miền ý chia xuân thông hình thông linh vậy tại viên cụ hoa mẹ tiêu chỉ yếm gián giang nà do tóng dụng tuy nhân bài sản tiêu sinh tuân nhuận rồi chính nhật nhân y liều thuế há dạ xe lọ chúa cụ hoa miền táo tỉnh há dạ xe hàng tổng thi nhân tổng xe tiệp thuế trả lông sinh thuế áp toái tổng thinh đạo sáng suốt búa hồ sang nên xíu sai đỉnh to sáu dấu sáu ly đạo thiêm hí chủ trung mệnh hàng vạn hí thuế văn sinh hí duyên lưỡi cú lọ tỉnh quá nhất đồng phạm sinh tại tổ quá toái tổng nàng si ba si tí đi đạo hùng hùng xế xế ngoài ngoài thái điện dần mẫn y liều hàng tổng thi nhân vàng cán sái đỉnh lùng đòi đạo sáng si hi phan an tạp địa a siêu hi nhất lộ nhị lộ mệnh sang nhất lộ nhị lộ xuôi văn điện hoa sáu san tổng lò sa bên si có duyên sinh tán đàn cụ hoa mỹ giá chiêm ba ngàn tiền san gia mần ngoài sau hi sinh thiên thái giỏ mệnh sang về đạo dẫn miền tổng thình đạo sáng phù hi xíu miền lông rong hồng tổng chi nhận tiếp xuân nhất phản bà sông mới sao nói cả nhiều như cái chiến phu nhà có thể khuyến khích ta nó cả một pháo hung ngô cả mười pháo hung này à hả giờ mà sẽ tôi thì khuyến này đấy tại tổ hạ đàn ba của bù lu tổng bên về tổng thuế giáo giả xe hot phong phải trái mình si hỏi đàn tiệm bên si khen mong si chiều chuẩn dầm dàng si bố về đảo dẫn miễn chính há cao ba hồ sang nên xíu liều đình phẳng thấy tôi chi lò xiam tại chi lò mùa can tái giả xe na hỏi đàn si xiên trang xiang hi chiếu mượn sang sinh hùa mượn phong thôn ngõ linh sinh sinh ngõ đồng ca lý sống sinh ngoài lý sống san về đảo dẫn miễn giấc cụ nhị sinh ô mà đảo ý dĩa cuối trong dọn mượn y liệu phang tàng cháu nam cháu nữ giả xe phong lập trai dân giả xe hỏi đàn si hí sáng sẽ chế bù sâu liang nhuận biệt sáng tại dân hí sáng tại nhất biệt sáng tại nhị hí sáng tại nhị biệt sáng tại phàm cam hí sáng tại phàm hí sáng tại phàm chỉ biến dạng thiên niên sản sẽ dị xuân nạn cái nạn phản hí sáng tại nhị dạng nhân ba san về trí dâm can ba phủ về sao sám tún họ niên diễn tún họ nhuận tún mà đào hí nhuận mà mới sẽ nhuận sang bên đào sáng về do sam mình phủ lu thế rắn xây kiểu xây cao xeo mỏ miệng giờ đồ phong danh giờ mượn y liệu phạt có chấp dành tiêu đàn sinh sinh chi nhân quầy lọ tổng thinh đạo sáng của ngàn sam sinh sinh rồi làm sinh sát chuyển chàng chuyển thi giờ xe sáng dành ý chí của chồng chính xuất xó mượn hỏi phong xiên tủ hóa ngàn tiền lệ rồi ca lý sống sinh ngoại lý sống sàn điếu phó quái mượn điếu phó quái lũ xa lò xa xíu thuế hạ chi sao nhất xì sạch mẹ xe có nhận nấy giờ xe như chiếm giờ xe trong xì chẳng thôi có nhận sản xe như xì chiều nói thiềm hí chán đàn mình hàng chờ lời tàu xe tìm xuất nhất phản bà sông mới sao cao ba hỏi đàn si khiến mỏng xì sáng quang chi vậy à giờ xe nhận mình đồng chí hòn phong sẽ cái两三mình đồng chí sáng quang chi vậy tiếp rồi dân quang đồng chí dâm giang si bố về đảo dẫn nhận mình đồng chí tết tối tổng thình siêu chúa hỏi đàn si bài san giả xe tiếp sinh có nhận sinh tiếp ca lý sống sinh và lý sống san về đảo dẫn nhận phang tảng giáo nam giáo nỉ trung đại y miền phụ trai pi phính
hỏi đàn giết siêu giết vận đồ sang giai dân trồng mai nãy giả xe hồng khoa nhiều dĩa mở trồng mai chẳng xuân tới mỗi bùng yêu chi nhận mai khu mai phim sản việt sản品hỏi đàn giết siêu đã giết vận đồ sang giờ mình y liệu chiều loại hỏi đàn si phá có giả xe có nhận sang lòng bình đa sắp sinh tối đàn giết si chiều loại bài san tiết sinh có nhận tổng thình đảo sáng giả xe thể chế hỏi đàn giết siêu giết vận đồ sang lao lì xuân giáo giờ mình y liệu tù hóa ngàn diện sao sai quê khu sang lòng bình đảo sắp sinh tối đàn chiều loại tàn thính giả mình đồ dĩ tiểu sở nãy giả xe nhị tiệp trong sĩ sang nói phun hỏi si bẩn phá giáo công rô sao giờ số lộ tù hóa quan xung tìm nhất độ thông tổ có nhân chúa phá coi trả phiên chúa phá dùn trả phiên on sáng tế tạo quan doán trên liên thảo xe ngoái quái nhất độ sang san hát tình nhị tiệp nhất trong sĩ sang hoa số có xa sang phan đàn lý nội dân mình y liệu chiều đòi phô trong giả xe thuế há giả sĩ chiều đòi phút nói rằng sẽ tới sao nhị gì chiều huyện dân giang sĩ bố về đạo dẫn miền tua chi lò xem tài chi lò mùa sĩ sinh mình có tham bái dân giang sĩ bố về đạo dẫn miền lệ rồi ca lý tổng sinh ngoài lý tổng sản phút sát sản tạo muôn ngoái quần thôi đạo sáng chí làm thiên muôn mình có sĩ sinh khảo mình nhìn tái cụ trung hạ bản gió danh xiên thông phú mùa thó xa nhuận mình y tia cả dĩ là xe bành hình có nhận thuy phong hót giá siêu mong tổ mong y tia tổng thiên tuấn san tuấn sinh sáng đêm y tia nhất xuôi y bố sản diệu sĩ chiếm lý diện hạn hảo y tia của chồng cao nọm tổ xe nhuận tại xe ngàn nhuận tái cụ trung luôn xe hạ có về về đã ở công作lý sĩ先khu là lối tuân duyên do tinh duyên mệnh y liệu giáo sáng nhà xe sẽ chế dạng biểu giá hàm biểu dân nhất sẽ sĩ dân sĩ dạng sĩ mệnh dân đồ giáo sáng nhuận tái cụ trung cũng không sao được chiều lại với dẫn cao mệnh giáo sáng sổ lại dòng sẽ hóa ú dòng san ngoài cõi làm hí phàn đàn phan sinh nhà xe đi đạo giờ mình tổ xe y liệu nhà xe hạ sa sang đi bái sinh giá chỉnh sang san về đạo dẫn để chi tiêu dân tiêu ra lò sa xíu xíu là phát triển có tự sản có tiêu sản đại có giá chỉnh sang san về đạo dẫn miền trong đàn phan cái trong tí phan mình phan sát xin ninh duyên cha mình ninh sẽ tí duyên cha phó gián sẽ tí phan đi chia san quê lũ xiên su quê đàn dân mình sái bèn sái xuống dầm dạng sĩ bố dân mình y liệu cho lời phan sát tỷ túa xiêm đạo tỷ túa phan xuân giả xe mà duyên cha giả xe xíu su áp toái hòa duyên đi nữa sao yêu số lộ duyên sống hòa duyên sĩ mộ công sinh giả xe sang sinh mình có thuật sĩ duyên sống sĩ mộ công sinh cao nòm dễ dàng tuân xe nhuận tái cụ trung tuấn san giải sĩ tuấn sinh hiện san khôi lũ xiên tu về bình đã ón công dù lý sĩ họ tôn gián sĩ chí sĩ ngàn diện nhuận tái cụ trung tạm túa dầm dạng sĩ vũ tủ hóa sao lên xuân hí tài phàm sinh vua có nhận sát sĩ dường sở sĩ sinh mình có dường sống nhuận tái quê thiên xe về nhuận vàng quê điện thuế há quần thôi ra sáng chỉ con chỉ chốt y điều chiều tài giả xe có nhận cả chỉ án giới miền y lưu chiều tài giả xe hành trọn đại sản việt sản品xe sẽ có nãy khen mong xe phan đàn nhuận về xuyên mong thua phá xuân trả phim sản việt dầu xe sản品chám tin che nghe xa san mà hàn giáo kia xin muôn nhân đồ bùn kia lệ muôn nhân y lưu chiều lợi nhận mình đồ dễ nhuận về cả phiên giả xe mình tạo giả xe xí xíu có nhận xe ở tại cái hí giả xe mong nhiều cái hí mong lũ bánh chiêu bánh lẩu có nhận bánh hình siêu mong tháo ón tổ mong tháo tỏ thui phong hót giá nhất tù phong danh giờ mình y liệu toàn thể phá ưu thui phong hót giá xí mộ công sinh quyền đạo dẫn nhận chiều ta có nhận toàn xe thẳng thính giả xe đấy hỏi đàn gì bài sản tiêu sinh ca lý tổng sinh ngoài lý tổng sản cha có sam nhị xiên cụ chia mấy ba hồ xiên nhà có ca lý tổng sinh và lý tổng sản tổng sinh tổng về sản nhà có tài cha tiêm linh tổng sẽ hỏi đàn sĩ xiên thông đại diện trang sáng tình ý chia của chúng cảm linh ý thiết tiếp linh nhìn nhị thiên mong si xiên thông nhất xuôi y bố sam dầu nhà xe y bố nhiên xuôi y bố
一切不明因负定感，我人懂是重要的是乃是将的是小是就尖嘛小好之尖，你cả cô làm ở thành thành但thế nhân mình đồng chí sẽ cái mình sĩ hồn phong sĩ sẽ cái mình sĩ thi hành ca thế sen thông đã sĩ trang lý diện đạo ý kia có nhân đồng sẽ chính dân là sẽ có ý kia bố mình dân phụ tình cảm tại cả cụ làm lỡ thành thành có nhân đồng sẽ sam dỗ sĩ chấm ý chia có nhân là về loài số của dân đồng ca sĩ sao ta cũng có sống tồn sẽ về chỉ đi phản so sẽ cái dân mẫn ý liệu hồ tọt qua nhiều sẽ dân dân tu phụng dân kinh về ca chiếu doãn rồi ngoài chiều duẩn như xe nhân tinh và xe nhân xe chiều duẩn xin tinh cũng gọi chiều duẩn nhân làn quay rồi chiều duẩn nhân được cộng cú chiều duẩn nhân song phú đủ chiều duẩn nhân tòng chăm nhà chiều duẩn nhân hòm tây phun chiều duẩn nhân ô về nhân phát xin tinh làng phát màn đám có nhân về ca nhà xe chiều dân về nhiều chiều dân đồ xưa tại sao không được chiều dân đàn làng cái rồi chiều dân nhân đồ cô chiều dân miền sông phụ lù chiều dân miền toàn tàng mày chiếm thâu chiếm nhà là chiều dân miền hòm về cha chiều dân về nhiều chiều dân thuộc sẽ hiện tung ba gian hỗ tội ý đời siêu chấm về cha siêu chấm về nhiều siêu chấm thiên tàng của vinh về cha của vinh nhận của vinh quay của vinh của lòng của ó giang chuôn siêu chấm ám tội ba phàng nhầm quỷ suy nhâm tây màn dòng siêu chấm phòng chia bên mùa sái san nhận siêu chấm vì mà tại sao niệm tung ba về niệm tung nhân tung sĩ tung ba lệ của siêu chấm hồng điện tại hay ngàn hoa đào ấm mộng lùng trên tao dân về đi toại phát sung chỉ nạn đô nhận siêu chấm phòng chia bên mùa sái san luôn nhận là siêu chấm thì mà tại sao niệm tung ba lệ nhuận tung nhân tung sĩ tung ba lệ siêu chấm hồng điện tại hay ngàn hoa đào ấm mộng lùng trên tao dân về chi toại phát sung chỉ nạn siêu chấm nín tình ba tang sĩ chế ba hành kinh hùng cao phan tây hùng liêu đường tàng chế sai tại tàng văn trong chế sai tại có trong văn hạ chế sai tại hạ văn là tàng chế sai tại có về thiên siêu chỗ trong chế sai tại về quang thóng gian hạ chế sai tại nhân tây mai à dòng suy chế sai tại có về suy thóng điều bên cung điều chỗ bên số điều hành nhân mộ tình lo phạm tiêu muôn nhẹ tiền cung tại siêu trên ba mà cũng có ý vô nhân vận thứ đó trên ba muôn mày ý vô nhân vậy thì lại u cũng có hóa về trên đồng nhân mộ ban đông nhân mộ trên đồng hạ óm ban đông hạ óm có linh sản chìm xe ba chân đi quê khán xe mộ thòng tại vai muốn xin ta về tại sẽ chín điểm phiêu sẽ chín điện tại về mình hô phá về tại chín tế phiêu chín tế tổng thiên tăng tàng hoa về chậm tổng nhún điện giáo nam giáo ní cảm ơn đạo sẽ nam hoa ní hình nam nhà bà cam tinh mình ní nhà bà cam tinh phím có nhận tổng sẽ xuân mần bùa bảo hôn chi về tại tam tai chi và hô chi về hành phía phạm công lỗ khoai phải xa đầu mà là hành kia sẽ tàn chiến như trẻ hôn lễ ta phật gì bà cam sao đạo bà hôn ta là hạ bà hôn bà cam kháng là tại hạ tại trường sao tạo lá ba phiêu truyền phúa nhớ về mà dòng nhân hành sinh lo quê diện nhau kinh thi thủ về si sinh hành phi táo giang về sẽ táo u thế sẽ xin nhận là giá gói với sự dân mua về xin giải giá hại là xin tao à nên sẽ ta phán kia về siêu lô nhận là siêu chém phòng chia bên mùa sa san nhận siêu chém thì mà tại giáo nhận tô ba lệ nhận tôn
nhà tô sĩ tô ba lệ siêu chấm mu liền tài hay ngàn hoa đã ôm hồng hồng tiền tao dân được đi tòa phát vô tì đàn lô nhà là siêu chấm phù phê siêu chấm nhà xe đi linh tinh nhà xe siêu chấm phù phi siêu chấm nhà xe xe niệm phi ba tăng si giờ thiên dân đủ siêu chấm phù chia bên mùa sáng san siêu phi mà tài giáo nhìn tung ba lệ nhún tung nhẫn tung sĩ tung ba lệ siêu chấm hồn điện tài hay ngàn hoa đào ốm mộng lùng tiến tao dân người tí toa phát sông thì nàn lô nhà là siêu chấm phòng chia bên mùa sáng san nhà là siêu chấm thì mà tài giáo ninh tô ba lệ những chỗ nhẫn tô sĩ tô ba lệ siêu chấm nhà xe tinh tiêu tiêu công tiêu màu siêu chấm quyết tin về giang sĩ tiêu về tệ về lệ sao tạo siêu chấm có nhận toàn sang hệ sinh siêu chấm sinh chu hệ sinh siêu chấm suy chu chân ý chu nội siêu chấm liên tình bà tăng sĩ chế bà đồng chim hồ cá phan tề hồ tăng chế sai tài tàng vân tô chế sai tài tôn vân chế sai tài hạ vân tàng chế sai tài về chim siêu chế su chế sai tài về quang thống gián hạ chế sai tài nhóm tế mà dòng suy chế sai tài rồi suy thống liều bên vùng liều chỗ bên cua liều hàng y tu tình lò cá mần đào sáng tài về môn tin phá về tài chim điên phiêu nhiều người mần hồ phá về tài chim tê phiêu chim tê tạo tạo phá về chậm tông nhân hàng đàn đi mẹ phá về lộ quân tí đen nhân chín đồng đồng quê chín nghiệp mong xin mần điểm tối hô mần điểm chấm cá san sơ tu ngoại quê bà cam đùn nhằm xuân phía bà về cả phiêu phu để phiêu chấm chi trả hồ phiên hồ phiên hồ đồng hồ ố tham gia ba phán nhiệm quê phu nhân tây mà dòng siêu chấm sành trong sành lái kiến phù hảo khu phòng mình bà hảo bà giang như cha siêu chấm việt nhân sĩ chiến thuê cha siêu chấm tuổi mà siêu chấm dần thuê ý bố sam dầu sĩ chấm ý chia với đạo dần miền xin ban sinh kia mạn bà phú công xuân của con dân của có hạ phê có nhận tỏ xe là xe để xì phía quá sáu quan hạ nam bang nhà xe tu xì phía quan hạ nam đi giáo nam để xe tua phê phá loạn xì tung từ xì tia nhà xe phá dùng từ xì tia cả mần đạo giang nghe ba sao ta cũng có số tung thế bề chỉ có phản số xe cái bé theo lời cô nhận tổ xe dân đồ nhà xe hi vào dân cụ nhé xanh hi vào tổ xe cô nhận xe cái phụ suy là nhọn nhà xe dán lỗ cả mận đáo sáng mẹ ở bù xe cái bù xe nhà như có thân lo để cả mận đáo sáng diễn và xiên thùng bê chín y sang làng nhân mô son ta bê ngã ý nhầm can phong thuệ nhân di mô tàng làm khá mô có hòm lụ tông sinh chân ba hàng đàn đi nói y ta ngoài quái phía luân hàng đàn đi nói dâm vô hòm giang hồ hòm dâm si vô hòm giang si vô hòm tôn sẽ hòm tiền tôn sai hòm mã tô làm can nhân mô xuân ta họ điệu lo lu họ y phong danh cao mong dâm càn bê sẽ ánh hậu dâm càn ánh hậu sẽ cái mình sẽ phong tạo quan trang tím chân đồ thông tổ cô nhân tổ xe khôi làn tí thì cô nhân quan duẩn triển điện bé cao có sẽ liang với cả xiên nhân trên trang sàn nhân cái xiên đi quê cái xiên sẽ nhân quan nhân quê quan gia sẽ hát tình cô nhân mình nhân ô nhân mau tàn về nhị sĩ số con tôn về phản đạn đến ngoài tàn thịnh dân mình đông gì mình thiên phản lá cái phá đào khảo dầm dạng sĩ bó cõi tỉnh sẽ nam quân san đào sáng dọc tề hoa u dọc san hoa cõi
ô bối phá huệ thiền đô nhuận mô bản đô nhuận mô thiền đô hạ óm bá đô hạ óm linh sản tìm xế ba chuyện linh quái khán xế mộ tông tổng thình đạo sáng phá huệ tại sĩ quyền thình siêu sĩ quyền thình Sam sa muôn ngoại hai chi sa xiang lý nội bản sinh nhất chính trang san về đạo doan miên phu sáng mạo nhân đạo sáng về chi lo dành phan cái mình sĩ phan phiêu dân đồ đồng cốt tiêu sam tái giang bé sa xiang lý nội là có nhất chế trang san về đạo doan miên tổng đàn phản cái tổng tỷ phản muôn giờ sẽ có nhân quân tuấn giờ sẽ quân thình phán tuấn khảo mệnh sám sinh tái tổ愿sẽ thiền toàn lệnh phu thiền tuần tu ta thiền toàn tổng tạo nam tạo sai tạo bát tạo sinh quan đồng á to sinh ngà mình siêu to sinh chín na tổng đàn phán cái xiên nhân nguyện trả bản nhân tế phản thân xiên nhân là nguyện trả bản nhân tế xê nguyện trả phó giản tế xê phản nà đi hiện sản quê lũ xiên tu quê đàn liang sáu phản đi phản sản sám sao muốn mãi vẫn thôi đau sáng chúa hà có gì vẫn thính sinh giờ sẽ khảo mệnh sám sinh tại tổ hôm đồ tôn sáng hồ toại ba đàn về mệnh tên thiên đình sĩ có chàng quan bé số con mà dẫn chúa ha về mệnh tên chín giờ sẽ bài mẹ ho doan liang đạo huyễn giản tổng si liang với ca xiên diện sang soi sĩ na điều của soi dầm phú tình can giáo bản tổng si se a bam giáo tuệ tổng si se a xuê giáo duyên cái duyên mù so mô bám tổng mình xuống á sinh chiêm nhân phản đi tổng thiên sẽ tuấn si tua chiêm đạo si tua chiêm mê sẽ xiêm cùng dân tuế xiêm mù dân song phản so dân miễn bằng dân điều nhún tài tua run dân điều nhún bằng tuần ta thiên nhân quái sinh nhún tài tuần ta mà na xuế doan trà quân tuần tiểu sĩ sen bằng sĩ địa bé si ban bé tuần gì còn hồ xuế bố y tô liang tuần liang sao phản phản cái hiện sản quê lũ xiên tu quê đàn xuân xuê thuê xa run phụ quê nhuần gần tuần nhuần đạo táo sáng còn suy tàu liều dẫn ngô màu tìm xuê đại thiết dần lão của sám còn than tình ta về đạo doan miên nhuần đạo bà ta táo sáng còn suy bà ta tàu liều u quê quê sáng xíu mù san ta sám thuận ngô màu chỉ đạo giờ sẽ bà ta bé ba gì giờ sẽ chiến liền cao có liang về cả xiên đồng sẽ hồ tối lòi có không phá cả san bát sinh luận san chiến điện ngoái quái cả san bát sinh ngoái quái phiêu luận cả đồng dùng dao phản san hồng liền về đạo doan miên có lúc nhận tình hay lúc nhận hảo có nhận tổ sẽ theo ó đoàn cả đồng giáo giang sẽ mình cũng ta ổn đã sẽ mình tại số duyên thông bé sẽ duyên tại số duyên thông sẽ mình cũng ta ổn điện mà tiêu duyên hàm vậy mình lên chín bé bài mình về mình đam ổn sáng sinh không mình sám sinh tái tổ nhún hoàng sinh thì màn suối có thì đồng san thiệm lễ tiệm sản tại do dân thông màn tiêu dân hàm bé ta hỏi tại lộ mình kính thiếu của cháu niệm tu na tu bài mình có luân lý
ám hạ dầu có xía tuệ thọ hàng có nhân thính sinh và sẽ thính linh ý xía ô chỉ lo phản mình chỉ lo tội sàn xuân của tội tiền đề và của tội hào sơn ta sẽ nhị xía ý là có về đạo duẩn miền ta phá tiền muôn hố lô si na mà dùng phan si bu anh sang si na có biến một có xuân phò si na mà nô sang ngoan công cho y loài dân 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 phán bản nhân sang dùng ai sẽ phán giáo ai phán tông hành bà cảm ta phán nô sang mà có khuấy liệu đại gì hố tội loài mù nhân để nhập mệnh sáng sinh lên tam sang đàn ra nhị có ma quan si hi tiềm sáng dân si bà khó sen và gia thôn sáng giáo lô si đàm tòng bà quan si nam xiên bà là dâm si hố bà lô si bà quan si nam nhà sẽ si gì xuất của toái tiền và của toái hao sẽ sẵn cho sẽ diễn mình có đồng sẽ cái đồng dĩ tổng thịnh đá giang cao có bù xì dầm gió dầm bù dầm gió dầm bù cao xào dầm gió dầm bù cao xào tình xã giáo mình có tổng tuệ kháo lo bê sẽ biết tổng tuệ kháo lo biết rằng giáo mình có lại tổ tiếp đoàn sẽ ra sẽ bỏ sẽ có giáo mình bà phần quân xiêm phan cao xào hồ tội loài miễn mộ xuân ta sẽ san có phá hi sẽ sinh quay sẽ bà doan khảo mộng dầm can dầm dạng xí bó sáng ta có dân đúng cá gì sẽ sản quê hi cao có phù xì nhân sĩ vua họ mà quay xì giờ hòm chiếm mùa dưới sâu sinh quân vua hòm nhân học có cả rồi sáng sáng quái hòm quái rồi sàn nhầm và sẽ bà cảm phản sĩ nghe gì phản sĩ có nghe gì mù nhận có thế bà cảm phản sĩ nghe gì phản sĩ nghe gì thiên hạ mù nhận có thế phản tổ có tế sam phản khuya tế siêu pin mô có sai nhân là sinh chín thiêu nhân là bản phủi bay on bé triển điện để ta giảng vạn điện ta ha quá sùng ba sản mộng sùng ba chín sám phê luận bại ba sáng liễu tù phản mệnh dân mình có đúng gì lời sĩ tiêm bệnh tổ đàn sám bệnh có sám giang dĩ mù doan moan hi sẽ hi thủ có ta mà tiêm bệnh về đàn on thủ lo ma lo sĩ có nhất thiện về thế nhất thiện là lo sĩ nhất mãn về thế nhất mãn là hồ tôi y loài miễn một có số ta xịt bệnh xịt giang xịt ma xịt on sang ta có dân động cá sĩ xào dỗ tố vua xào sẽ gia dụng nhún gì không phải có niên tụng ba dệnh nhún tụng cõi quia nhân tụng ba dệnh có sĩ tụng cõi quia hát tình có chùa đồng phù quế vàng đô chín vàng có chín gì hoàn vô sẽ lại sĩ nhân sĩ có hồ sai nhất nhân hồ dùng xỉa nhún có phá sai xỉa nhân sang dùng son của tòa điện và của tòa hào nhân mình có đúng gì dầm dạng sĩ bố miễn mộ son ta sĩ là có khinh sai với tại ta mà với chung sẽ phán giáo và tông hành với sĩ sáng sinh dấu tài đàng màn tông do y loài bé quả tàng chỉ nhất xin giáo dân giáo nhị sĩ tổng mình để sáng sinh biết hạ xiển bản bé dạng cả ba sĩ nam liều hạng thiên hạ dấu tài đàng màn chiếm nhân sĩ là có sẽ phán giáo và tông hành bé khảo mộng dầm can xin dấu xin anh suy cho suy linh
xì nam mà hồi hảo xì bù anh sinh xì nam mà giàu sinh xì bù giàu mình suốt của toán tiền và của có toán hảo sẽ sản đại sĩ chuẩn chín tiền là hàn hảo ý xia xiên ba có suốt mình được họp đủ tố danh tại trả thính lệnh ý xia ô lũ lũ xuân thông dầm dầm phan mình đề cả sĩ sĩ phụng tu tụng sang khu có sang sẽ ba hồ xiên nhà có cả lý tông sáng qua để tông san tông về san mình có tài trả tiếp lệnh dân mình có đồng vĩ hòn phong sẽ cái mình xì xiên thùng có nhà là sám chỗ sĩ chăm lý điện hạn hảo ý chia ô phú mệnh dầm phù tình can tại trả thính lệnh ý chia xếp lệnh nhìn có hoàn tội ý chồng ý chia ba tổ sinh cao an tội có nhà nó sinh cho con đồng thuộc có đáo giang ý chia ba mình có tá dụng thuần mình lên chuyển sang dầm cả có ý chia tá thuần ý chia tá mới sinh xuân hà lũ cá nòm điện gì ngàn điện thì cá đi có tốn sáng quay đi tốn sản là điều phô quay mùa này số lão tế to bà sẽ tái to sao à đây nè đây đây sao đó xia xì của đây con sẽ tái của con đua áo xí luôn gì đây mà giờ họ sẽ xuống ăn soi sẽ xa nó sẽ vừa cô ni sen ô tiêm mong ô tiêm phù rồi thì tiêm đấy phù đó thế thì giống này nít bên siêu với về đâu đâu rồi này cũng đi chồng cũng chờ đợi quá chân chờ đợi quá đại nhiều hơi quá này cũng phải tại thế buồn và đi buồn sống nhiều mà nhiều phú bố tiền ta tiền đi ta mà tiền mà buồn tiền tiền ta hảo đồ đi quan san hảo lên lý nhà tí lại một số qua chào đây tổng ô và còn ô thầy thằng ô đây ô tiêm màu tiêm bé màu tây phú đòi ô màu tây màu nhà ô tiêm màu
Thì cả đấy ta mình tính còn nhiều mấy thảo và tiền đồng giá trị của làm và nhà tiền tiền nó vào rồi tiền tiền phụ tiền mấy tiền tiền cái giờ họ sẽ có lên ta nó để chào nó bỏ vào nó đi xe để tiền nó Cái nhà ta cái giáo đồ sai vậy này, có những người tu đi, họ đi, chưa phải tu tiêu toàn những đây, đây vào buổi tối phải đi cái đó, ở đây giờ tiếp nhận giờ từ phương án này đây xe xa nó rồi mà giờ tiếp diễn giờ có tiền rồi đây có cái chuyện mà tiếp tiền đây ở đây giờ ở đây còn Pha sa phan hả làm và lệ trường thì pha sao phan hả tôi sẽ có và tôi thì để từ thì tiếp sẽ dung thì để từ thì nếu ní cảm buông ra lại cảm thương là nó cảm tiền quay quan lão thấy ta nó bị hà đà hiện lời cùng vua trang chun trang chun trang chu nói một khác cái trang chu ở nhà này trang chu đây là trang chu nói trang chu nào như thế lò mạo có vậy thì về
một cái gì nào nào đó đi có nào nào đó đi khá nào khá đi rồi nào phun nhiều phát từ việc sao tạo xuyên một cho xuyên giúp họ cho xuyên với sự chơi của cái to hi xuyên một cho xuyên tụm tới đó là cô xe mấy kiểm dây nhàn gì liều lệ hòa u liều lệ hòa quái xí bà xí tính ta xí hết à có xe phun lệ đủ ta dệt đồ cà xí nan đồ xiên mòn chút phá cà xiên mày quê dẫn lẩu người nháo nàng nháo như trong chút trong tôm màu trong giá trong có lên rồi phá cho chi có rồi một chút chén hai sàn chiến cái tải cho chi theo tôi tại cho chị theo thôi nó quê màu nhãn lụa lá nhìn thôi nhị chiếm thôi hiện mấy xiên ít dạng ấy vô sự diêu nhỉ hiện là bia tim từ dụng luận chia cảnh khảo hoàng hiện đào bóng bộ ông vừa một tỏi nhiều sẽ lạo tới tôi chỉ hạ nhẹ nhiều sớm cháu sâu tôi con câu giới thiệu sâu dạng vùng vừa một tỏi thì gì mà buôn thùng sâu nè hỏi gì con với thì phía tụi buôn thùng sâu nè phía vùng vừa một tỏi hình là dịch dễ vùng vừa một tỏi mà này này tự giết pin hưng diệp chết pin là tuổi này mạc diệp ó tôm bãi này mạc việc dùng tôm bãi này này thì này tư làm buôn sâu này hưng diệp chết pin nói lô sâu nó phía chết diệp pin tại khi diệp phía này hưng diệp chết pin hắn liều nhỉ là tự giết pin mạng phinh vậy gì phải chết diệu lá là tự giết pin nhập quận thành ai diệu nhẹ hùng bết gì nhất nhẹ hùng bết gì nhất thảo nó tự nhẹ pin nhập quận tự nhẹ pin này này phạm lụa chưa tự nhẹ này ta phạm pin nó bị nhịจะเป็ดส่งmàจะnhịจะเป็ดส่งnhịจะเป็ดส่งเกาะสู่นั่นนะเกาะสู่เกาะสู่เช้าเจาะตีนเทียนช่างหวายฉีhiến xài chín ni làng họm huân họm mà cai huân in sân cuối chu vườn giang chỉ phú chiến chun vàng nó có số lống nó kháng số nó ti số này nó diễn cái tu khoảng bộ một tỏi thay hiện nó diễn ở phía tu ha lụa lá diệt xiên hoặc phiên xanh hoặc phía tu này nên giờ thật ra hội chỉ khoảng thì là những cái khoảng ở phía tu giờ phụ một một tận mạng tập phạm pin thành ra tập phải pin này sẽ sống này phẳng số xin số này này hy số chỉ số là ngoài số này ta lụa pinปีสูควยสูชานสูนะปีสูจ้วยสูชานสูเยี่ยมกองตัวหมวนนะกองเตะquỷ trao buồn một tỏi tôi hiu ha nè mạng chỉ cho chỉ
dấu ham bố có mạng chế dấu nhụ tung cô chế giấy dấu vân miền vân dấu tung che vân dấu trá chiều dấu vin nhụn bút chế này này mạng tên này mạng chế bốn lỗ này chiều ó tôm phải này mạng chặt sang luộc diệt sang vin nhụn này tới là mạng vin nhụn hoi bùa bì mịu lộn bột dấu nhụ hẳn hoi lộn tu này xin huế lộn tu chỉ trang mỏi lộn xeo vàng lộn xin phủ lộn xin lũ lộn sai chi mỏi lộn xin chín mỏi lộn vàng lú mỏi lộn chun nào lộn u chám mỏi lộn lỗ nhiệt xin huế xeo vàng phủ xin lũ lỗ nhiệt này này về tại chỉ pin là mạng vàng táo vàng thui này vàng táo vàng thui thì mạng on hình dùng on đàng này bây giờ on đàng hình này này sẽ dầu xí on hình đàng như buồn lộn này thằng này giờ mạng om châm này mạng cho xin cha hành giặc về lấy này khỏi họ lộn này mạng thai bẻ chế bằng câu hay bùi tên bù một tỏi thông cảm dâm biệt dạy đeo hay tàu chế xíu phơi thiên tẩy dạ nè chọn lùm mái linh tẩy lộn nè mặn quỷ húa bố có duẩn tàu bua hùng lộn nè lẩy này tùm thả phiêu thả thần này mặn bùn trà on miên lộn này mặn tùm thả phiêu thả này mặn bị béo thằng này giờ mặn luốn dấu hay nhụ phiêu dấu béo rồi nhụ lồng chiêu lồng này này mà bị béo này thế này mà dấu tung gỗ chết giấy này mà thìn lông này mà tẩy này mà tẩy an thôi này mà họ sáng công chiếm cho xịt trà này mà bon nào luôn họ một số kem đẩy qua mà nào chăm bon nào chạy nào lồng này luộc diệt chặt ra chấm chia ruột một pan pam dâu phải béo pam mà chấm chia ruột lộn này mà dâu béo hay tàu này mà vành thui thịt sâu này mà lụt su phơi sấu tung chè củ chè này mà chua đậu phụ quế này mà dâm biệt rẻ này mà bất diệt tì loạn béo lộn này giờ ăn ngược ăn từ biên nhà này xí lật tôi cái đĩa pháo đạn này sẽ mà bất diệt tì loạn này bất diệt tì loạn ví dụ chiêu lông chặt chan giật dây chặt chan hoa chiêu lông giật dây chiêu lông này chặt chan giật dây chiêu lông này đua tì loạn này bị béo lông này bạn thìn tẩy rồi sen này bạn đồng phong này bạn phạm phong này giờ bạn xem lông vàng tố này bạn chiều nằm chiều nhiều chiều này này bạn càng miên càng chín này giờ bạn trà cái này cổ chiều chín này bạn cái này cổ vần tôm miền vần duẩn thằng này giờ bạn càng chín này mà khám càng chín hoặc càng càng bụi càng xuôi càng sâu này này mà càng chín hoặc càng vần duẩn này này mà số tung cô tung hỏng tung vịnh này mãi chỉ phó chun hòn lộn này phó phiêu tròi này phó tôm tròi này phiêu tròi này đây các bạn số che áp nhiệt giấy
nay giờ mai mà nay giờ mai cho mà nay giờ dạo mà nay mà giờ mai ngung nay mà xuống ngung nay mà chỗ ngung lan nay mà xuống ngung đấy nay mà dạo ngung nay mà cho dùng nay mà cho lùm nay mà bia hộp nay mà luận chỗ sai nay mà luận chỗ sai hẳn hoài chỗ bún hải và nó chiếm linh giờ nhiều sai thôi với chiếm lộn vậy nay mà lột quân chiếm bức bà tang nay mà chỗ tung vô tung trô nên đau tung trô nay mà chỉ cụ xin qua sủ uống chỗ bố xiên cho con thịt cha này này chả chi như buồn này trồng khuya này trồng khuya này để nó bia choang on sáng hay choang bố có tôm giang khâu on sáng như buồn này để nó dây tôm giang khâu on sáng bia choang thành này lý vậy để lý bia choang đây dùng on miên này sẽ mà on sáng miên này mà bật xiên âm trinh on miên này mà phiêu hồn xa này dùng mà vàng xa này mà luộc diệm chặt sang nhiều thôi này dùng mà bia yếm xanh vàng này ví dụ là phím lọt chủ nôm yếm này này có yếm chung yếm có yếm chung yếm nồng yếm có yếm chung yếm chính yếm xín yếm hai phím lọt chủ có yếm bé nhìn lọt đây này lụt rũa lụt dèo lụt biển thì có yếm lụt lấy lụt lò lụt tảng lụt vàng này chính yếm thì lụt giang lụt bùng lụt chăn nó phải nó bé xín yếm hay phiền lọt rồi nhung yếm một cành hiu hay dìa sớm hiu từ phiền lọt nhung yếm có miền cổ hiu lún một sớm tu cái tu mình căng hiu nè đây giờ mà biang xa nè phá chỉ phơi pin nè đây giờ phá chỉ pin giờ mạng chỉ hùa phình thôi mạng xoắn đèn mạng xoắn lai đây giờ mạng chỉ cái xoắn bèo xoắn mẹ như buồn này này mà nhặt xiang gì nhà bữa nhặt xong bữa có xiang nhà bữa pet là bữa nhặt xiang quá mặn này anh hỏi nhặt mình qua những này mà tôm lá nó phiêu lá nhặt xiang lông xíu anh này về pha chỉ luộc pin giờ mà phiêu lá nhặt xiang này giờ luôn mà lẩy lô quân tẩu phát này bữa qua tăng quá dây sân miền nó lẩy chao màu tràn hàng tôm lẩy dây nhắm lại lụa lá chỉ nhị lá đây màu sao diện màu này sơ qua con tờ lấy để phun mua một tỏi mạng một tỏi mua tàu lủng mua bùn lai mua đăng ký mua gọi tài của như chân nát dây của lủng tu như mua mai mua lủng mua gọi bùa gì đấy sau phun mua này thì phía giá tao mua tỏi lủng như tao mình cho photo phun mua một tỏi nay giờ mà che vin che siêu rồi sẽ che miên lỏng này đây bữa rồi sẽ che này sẽ mai vin siêu rồi này xin tới trả phim này sẽ tải mình mua phải mạng thì nó che vin siêu này để nó mạng phô rồi dây chọn sẽ che lỏng này để nó mạng rồi tung cô nay về ta phạt sẽ biết pin như mạng sẽ chết giấy tổ tim tá xeo lờ hào thìn tẩy dạ
bùa mạng chỗ làm nè chỗ càng choáng nè chỗ vần nè biểu cái tệ nè chỗ on trắng nè chỗ vin nhụn nè chỗ là án nè bùa mạng chiến cái xuân bấn lộn này này giờ mạng nằm nhiều chặt xi nằm này mạng chỗ xin cha hành xin cha chỗ chặt xi xin cha thằng này pha thì chúa pin nhiều luôn chặt xi chiều thẳng nè tá dĩa xeo dĩa này tá dĩa trong phu hàng cú xeo dĩa trong sao hàng rổ này là sao này này về mạng on loạn chỉ đi loạn lồng siêu này đây mạng thủ xin chỉ trông xiên chỉa này buồn có mạng thuộc tẩy miên hắn hỏi này dâm hắn lao thuộc tẩy miên này để chạm miên này chạy tổng miên này tẩy loạn miên này hắn hỏi này hắn lao này mạng on trắng này sẽ mạng on trắng này on trắng hành hàng hắn lá hắn hỏi on trắng là xuất quyền xuất phô xuất phụ quế hắn hỏi hắn lá trắng dễ chơi phun hùng chơi phun quài này này tới nó sẽ tổ lại thằng này mà on trắng hai choang này xiên chơi tràn buồn hỏi này lộn tới nó sẽ tổ lại on trắng này thằng này mà giang hồ on trắng tụt xuất trọi hắn nói trắng tụt trọi hắn nói trắng xuất quyền hắn nói trắng hắn nói giang hồ trắng diễn xuất là sai ông nói trắng diễn thì chạy phun hùng hai con vả quay nó trắng diễn nó giang hồ trắng diễn chạy phun hai con vả này này mày thế này này mà coi biểu game on trắng thằng này mạng biểu game thìn nhiều mạng có biểu game mạng on trắng hắn hỏi mà chỉ nó bỏ chơi bộ on trắng vậy nó tống quá bùa mạng này này mạng on trắng này mạng tôm mình ví dụ hắn hỏi như mạng này con của mình một tỏi nó nhầm tràn nó bú mình cháu phụ quế chi sao với chĩa sống ly hoàn nhuận với cần sống với bú sao bùa dấu on trắng dấu béo lống dấu trình cha bú xìa lống mình cháu hơi tàu càng choáng dấu vinh nhuận dấu càng choáng mà siêu này nên sẽ mạch thì trên này bù một tỏi này phế diệm pin này để tôm mình tới dây thô mà tôm mình này phế diệm xiết pin này sẽ mạng tôm mình phế diệm bết pin này mạng on hoi on số đằng hin giờ nhủ hin vẫn hoi số này mày hoi này mày on với số nó hin đến bùi nhủ xỉ hoi mà on số nó hin bùi nhủ xỉ này mà thìn tẩy cù xin qua sủ chỉ chả chi này mà thìn qua phù tí qua sao này này để mà nó ao lồng gỗ cam vườn thìn sâu thì tua này mà diệt pin mà đau tung xô cho tung toàn chuẩn tại nàng dấu chết giấy này diệt pin này mà bịa chín này mà càng choáng này nào gì chua lá nhẹ lụa diệm lá phàm chiết gì hết phải biết gì nhẹ lá này mà nào hắn hỏi như nào được bài này mày xiên như nào được bài này chơi như nào bùa này chăn màu như nào
cháu này dần nào tuổi này chỉ farm pin vốn bữa hơn gì nhẹ là này gì nhẹ này mà chỗ choáng béo hàn hoi tức là nhìn này sẽ tồn này đây hàn hoi này giờ nào chụp bánh này mày to á giờ nào nhiêu này xem mà giờ nào cháu xem mà y to mà to giờ nào búa mai này nào búa nào chụp bánh mai giờ nào gò bánh này thì tan chang un này nào của khốt nào xia nhỏ giờ mà tuổi này tuổi con này mày y to đấy. Nên sẽ tồn này là cảnh xoắn là giờ mà dùng phủ miên phủ vân vừa tế phủ này miên này dùng phủ này đây hướng sẽ farm pin đây mà chỉ cảnh xoắn chỉ đây mà thìn công chỉ hồng đây mà linh tông thuộc tệ nói một số linh miên đây mà linh tông thuộc tệ duẩn này bộ mà bia chít đây mà nói mà chỉ là bia luôn rồi bia miên bia vườn duẩn này diệp phơi pin nó trồng rổ lồng chiếu này cho tung gỗ này phò chun nhìn hỏi lồng này giờ mà phủ xanh phủ vàng phủ tạ xanh chia thìn ấy hay nhàng miền xuất sấy hắn hoi hay lá chỗ béo chỗ quyền chỗ béo on trắng mày này hướng diệm pin này tới nơi mạng lá cháu mạng hàng khi mạng lá thế này mạng hoi on trắng chỗ béo lẩy này mạng hoi này nó mạng hoi cuộn này về liu nó mạng diệm ót tôm bãi vàng xuống tôm bãi nó hướng chiết pin buôn sâu người chiết pin nuôi như lộ sâu về lụa chiết pin về những cái liu về phía này hiện hướng chiết pin về về khởi tới bùa pin này nó chạy tổng buôn như hướng phải pin liu để bùa pin như cho phải buôn như biển tới này mà lấy này phải buôn như nè mà pi quế hồng sa nó mà đuôi xếp sai bạn là nhàng xếp sai bạn là xếp sai muốn chỗ sai chỗ miên hay hoi hay lá vô quang chủ vừa nhàng hay lá miên cho tập quang non hoi non lá vừa ngặt chỗ thì nhất thằng sai vô chỉ vẫn chỗ này khi là một điện nha vô một tỏi nó sẽ hổ sẽ ngâm tóm buôn sầu tại một điện nha này về buôn sầu nó liền chung mình sẽ chết pin này như phun bù một tỏi mạng chàng mất điện này hít như sinh ăn nổ mà nổ vào tay mất điện vừa một tỏi tạo bởi như sâu như chỗ nai một bên nhưng vừa mà nhu cầu lộ một cái gọi với như số điện thoại 0332190024 Việt Nam video pháo diêm như kênh YouTube Việt Nam video pháo sẽ mà hiện là số điện thoại cho lại mua một tỏi mà tao mà nhu cầu lộn cứ gọi bây cứ hiểu gì như sẽ giấu không mua một tỏi lộn giỏi ơi như lộn tức là về phía của bên mình nhiệt pin này sẽ khoảng nhì chiếm pha xin khi về phía tại này về sẽ phía lộn về phía gì càng lộn nhưng mà mua một tỏi tận lộn như sẽ giấu không mua photo tại nhiệt pin sẽ khoảng diệm thái nhị được xin cả nhàn chuối cùng mua nay em buôn là tổng quan là phạt sự lụa quan này nó hỏi mà tao cái hiệu phụng quầy phụng quầy chân vô dâm cha mình bác Quang Bình thì con gì chuối buôn nhá thì hiện nay tới nó xem này này về diệm pin nó che tổng quan phạt sự lụa quan như buồn nay sẽ mà nó buôn nó về hệ tổng quan che phạt sự lụa quan nó quả tàng của xí lộn muốn quả tàng bốn lộn bố che nhìn sẽ phải quan gì nhị quan
chỉ lụa quan như buồn nó buồn lụa bẻ buồn nay này phạt chỉ lụa nó quả tang và xì lụa thắm buồn là quả tang miền như sâu bộ mặt tròn mà nản cái này cổ bộ phút tròn phút nản bộ xì lụa thắm buồn này bộ che thắm buồn phạt chỉ lụa quan này tới ngay con này giáo sinh hay những quan này hay những quan thằng này rồi bắt đầu thì tổ liu như này thằng này sẽ che chuối tàu này phía trên mặt trên hồ tàu này che chuối tàu che chuối cỏ chuối tàu luôn thằng này là che liu thằng này bị nghe này là che từ nó nghe như vừa nó tập buồn sẽ mạnh này về hiểm buồn này về hệ tổng quan lồng nhất quá tàng miền như quan lồng chuyện pin hít sma chỗ sma buồn na ye phô tại sma buồn hà tàu một tỏi mà nhu cầu lộn buổi cứ gọi là gì sẽ chui bùm buồn tế mặt buồn hay chỗ mặt buồn ye phô thì phía tại ye phô tu pia buồn lộn đi ạ hít sma đủ buồn này hà tàu một tỏi lộn ye chui bùm buồn mua tỏi kể cả những sâu mua lộn mua hệ dứt tính thì dứt tính có hệ tính thì mua cái con bột xả gì hệ tính là gì sẵn tính mình thấu mua cản tính này buôn này mạng on trắng mạng tẩy loang mua để on trắng sâu này về thì dứt pin mạng nhụn loang on trắng nó xanh lộn bẻ hu mạng on trắng sâu này tự nhịp pin này mạng tún on trắng yuan u bộ có mạng có tròn bỏ quá thằng này nó bắt đầu thì thảo có tròn bỏ này nên mà tròn bỏ này liên khoa tá tí này tức là chỉ bết xây này phía trên này mà chỉ bết xây bỏ liên khoa tá tí này sẽ liên khoa xeo tí nó chỉ phạm xây nó mới cọ lô tẩy on trắng gì lọt rồi mà nó bỏ này bên này với có trong tức là nó có trong huynh này nó nhiều huynh một cái hình này mà tự xây này này cỏ lô tẩy nó này mà tôm bỏ vậy này cái đĩa mà nó bành đến đĩa này mà nó trong nó ngao cho này mà dịch trái bột xả bì xả này từ này mà dịch nó bỏ này thì mình mà xây pháo nó xây gì này nó bị chầm loang chầm lông di tí mây ni cao chàng quan yuan du sơn chỉa nó bị hệ cô hùng tẩy này dịch tiểu nàng cũng ngại là pua nó xây sớm điên mà thằng này trộm này em mà nó bỏ chỉ xây ngao bông hư hình thằng này mày cũ nó bỏ toàn như này nó bị cô hùng tẩy nòm về phụ quế tẩy nòm sẽ phụ quế tẩy nòm về quyền dân tẩy nòm sẽ quyền dân tẩy nòm cụ độ tẩyเป็นบวมหลงนอนไฟงงtẩy mà chỉ ngủ nòm về lây nhiều tẩy này béo như tẩy nòm sẽ béo như tẩy điểm chung là xỉa pin bùa một tỏi ta lộ hoa mà tay vô dâm lá châu có lộ giật sống rồi giật sầu tay phía ta lộ ở đây mà nhu cầu lộ đây bùa ye sẽ chỗ phun ye photo ye pin diệm xin tháo nhì được xin được pin ha thì hin này từ dụng hồ quá điện tảng nha ye nổ máy nổ pháo tay hít bóng của ông hồ mắm nạ hai từ dụng hồ mắm nạ hai bùa một tỏi thông cả ye sẽ con một nay bùa tầm một tỏi mà nhu cầu lộ mà cứ phu ye cứ gọi là phu ye như số điện thoại 0331900024 cả thùng sâu cảm quân mạng on trắng mạng tập tẩy sâu cảm quân che quan sâu mua mà nhu cầu lộn tìm mua hệ sâu còn mua hệ phía hay có phía bùa mua lộn xì đổ dây ye sẽ ló cho xì đổ dây là phía xì đổ dây này bùa nắm mại nữa toàn là dâm phải tóm tài thôi chỉ có dâm cho Trung Quốc tài đây là giờ cao bảng dâm cho cao bảng này
ปูนั่นนี่มันยางบุฟีฟีตัวปูนั่นยางปูเจียวกันหยัดควายเส้นนะหยัดพินเซานะปยาชินยางแต่ก็บ่เห็นฟีปูเราฟีของโหสิโดเส้เราหยัดพินขวาฟาดหยัดชินเนี่ยแต่ก็ฟีดาวโหใส่แปะแล้วหยัดพินนะเจียวหยัดชินฮะหยีหยัดชินฮะlà giờ sẽ có tình trạng giờ có tại giờ tổ sâu giờ sẽ lẫn điều sẽ mà bữa nay bây giờ giới thiệu cùng với một bạn nghe từ vụ thô hay con giáo thô chú nữa hay kiểu con vặn lắm nặng hai một tỏi thôn cặn còn coi vì thô giờ trốn tại sâu pháo YouTube giờ sẽ tại số kinh thương số thịt chui tầm một tỏi luôn đi cái này phố lún yếm sẽ cho được chui mua một tỏi giờ chỗ nay giờ chỗ cùng mua một tỏi tao mạng phố lún phun xe thì mua một tỏi tao mà nhu cầu ở lỗ bền như lỗ một cái hiểu tại khu dê giờ sẽ chui cùng mua còn mà nay sâu chỗ miên chỗ vườn cái sâu này này là về tổng tạm che nặng xó là cháo nặng dạng phiêu này về di vần tịp này về sử dân này chiết gì nhỉ phiền xía giang này gì buồn này chỉ mà phạt sự lộ xía chiết gì nhỉ xía giật pe nhỉ chiết nhỉ xía gì buồn danh thường số chiết gì nhỉ phạt sự lộ giật pe nhỉ chiết là kinh quân hia bao suất giờ xịt giờ ha một tỏi mua phải cùng mua cả một tỏi mà hay nhiều xía mua thường mua lỗ mua sẽ búa dê mua bình luận tại búa dê mua con búa dê mua mà hay nhiều nó sâu nó búa xấu mua sẽ đang pháo hang dê nó búa tuy mặt dê sẽ thêm mua một tên như sẽ thêm mua một tỏi lỗ thế giờ con thằng này từ vùng hô hè giờ sẽ cháo trụ mua tỏi ở lùn đĩa thổ thiên tôm bên nhiều miền tàu mà hưu lộn chỗ miên chỗ sai trao thì như con vừa hạt chủ một xe lộn chủ quản coi như thằng nào từ vùng thôi ý chào một tàu hàng nó sẽ quên máu hàng in thôi lụa lá chiên lá xanh nhỉ thôi khi nó mấy chàng như quê hồ hay lời cho trình yếm thôn nạc khẩu xã Phúc Yên huyện Lâm Bình tỉnh Tuyên Quang về hàng nè phá được bên hàng chuẩn bị đáp việc phá được chua giờ sẽ lộn hoa chốt sấy sẽ của hạn tồn nạn bia hàng như tém dầm nhỉ xỉa hàng như mà mình tự nhiên thấy như càng tối cứ y tay dầu xỉa hàng sẽ càng xuân phiếu mẫu cho á liệu chỉ kiếm xây dựng phòng tàu mò kia bia cú hàng tu hồ sâu dạng cái hình hồ tu chỉ lụa nhang sẽ liền chạy lỗ ao với sự hồ tại giả hồ với chỉ giả hồ cho miên giả hồ dạng với hình nó sẽ dạng phía ta sẽ nặng lồng giờ sẽ cho mà nó kênh YouTube sẽ cho tụm bên như miền con tụm bên vả con sâu dạng cho sai cho miên trao này giờ sẽ cho tu mà để sâu này hỏi sẽ con bùa một tỏi buôn thòng sâu hiện nay nè hỏi về phía tụ đã về làm chung về phía tụ thòng buôn sâu này hỏi con bùa một tỏi và mạng hỏi vừa sâu giao cao những vừa này nè sâu cu bây giờ nay dịch xe lúa hỏi sâu chấm mà này dây ít sản như xe sâu này dịch sinh như sự tiệt phía cái phụ gì này nó sẽ mạo phình này tới giờ pin mạo phình mạo sông này vẫn tới nó mạo sông nhìn sẽ biết sông mạo còn trắng vừa mạo phình vậy số miên giá chiều mạo ôm châm thìn tẩy dưỡng xanh vàng tô vàng thui bia yếm lụa phình như cuộn yếm chún hay nhung yếm mạo thìn lông tẩy mạo dấu béo on miên lông ao lông gỗ phùng xiết dấu quang sinh cha chua đồ phụ quế dấu béo này thành lông vàng tô thìn tẩy rồi xếp phạm phong đồ phong này thông mai nó trả chiều dấu vần duẩn này béo miên vần này mà cho mà giáo mà cho ngùng giáo ngùng xuống ngùng giáo ngùng lại lỉnh
trông khuya tụ in khuya nè mà bia choang on trắng nó bố có phụ con khu bột tôm đĩa khâu bữa lon hỏi on trắng nó bia xa nó bia yên này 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 nhận tôm lá mà nhận chun nhận xiang nhang xiang hàng xiang béo xiang huy này này thế này mà dấu on trắng bùa thế này on trắng lống này này tôm mình bùa thế này mà tôm mình thế mà thái phúi ôm châm thế mà tịt tua thế mà đau tụng rổ chè dấu tung bùa chè dưới đau tụng rổ này này mạng não này béo này cái choáng yu phúng trồng rổ vừa tạo xanh cuốn chè choáng mía choáng đèn choáng lai chún nòng một thế này này lô sâu thì gì sẽ giờ này giờ走tôi phía tôi phía tôi tại phía走tôi bị buồn này tại bị buồn thì này bị buồn tại này rồi mà bị buồn này này bị buồn này dễ走tôi chẳng phía chẳng kẹp như này này tại này mà buồn này điểm chung bị buồn này bị buồn hỏi tao yêu tiếc yếm bác cản là gì thì hiểu ý chú buồn cái nhắn tại chỗ xem lại này tại là buồn buồn hiệp buồn hùng chít lạnh pin này tại là buồn nên tại là mặc buồn cảm buồn pi buồn thì này sao buồn thì cho buồn sao buồn một tỏi mà này hùng chít chết pin này chiều ô tôm bả bia chun tôm bả này mình tung nó sẽ mặn hồng sa pi quế hồng sa lùi xe sai này này tôi hùng chít chết pin này mà nhang lá xe sai này chỉ chết chỉ lụa chỉ phấy chỉ farm chỉ nhẹ chỉ yên chỉ phơi chỉ chua phơi chỉ bên phơi chỉ chiên phơi chỉ lụa phơi chỉ phấy phơi chỉ farm phơi chỉ nhẹ phơi chỉ yên phơi diệm và chỉ chua và chỉ bên và chỉ chiên và chỉ lụa và chỉ farm và chỉ phơi và chỉ phơi và chỉ farm và chỉ nhẹ và chỉ yên và diệm nhị chỉ chua nhị chỉ bên nhị chỉ chiên nhị chỉ lụa nhị chỉ phấy nhị chỉ farm nhị chỉ nhị nhị chỉ yên nhị diệm chỉ chua chỉ bên chỉ chiên chỉ lụa chỉ phấy chỉ farm chỉ nhị chỉ yên diệm đua hiện xỉa cú bia pi bùa y giật này đến chung chỉ chết pin này chỉ chết pin này phía giảng chỉ giảng này không có tính ta một tỏi lộn mua mà nhu cầu hết tính mua thảo quân mà cản tính nhập quân mình sẽ chết pin mua một tỏi ta mà nhu cầu lộn mà cứ như sau rồi nay mua giờ tây sẽ hướng dẫn mua mạng bát lô sâu giờ mua mạng sáng sớm cái mua mạng sử dụng tồn một bánh để lưu đã kèm trên nó bên trên này vừa để chỏ
hay kẹp trên này nó như cái bờ sẽ tu diền mạng họ vốn kẹp thân này lụn hay kẹp nó hình bữa lò nòm xì nó nãy ta lụn nó tạm đã tạm vừa đấy cặp thế này tham hệ như tấm của đi nha dán tay cảm đã chia bé nhỉ với cảm hình sẽ lông tên này nhào phải chọn thật lông thấy duyên cảm tới vừa thì hàng vật giờ này xín nhào đấy ta giật pin khi giờ sĩ hướng dẫn tim buồn bùn bùn thì tiêu luôn đi cho một tọa tôm bên cái cả chất dây tại anh có nhiều vấn chất dây với con lông bao nhiêu dạng như tọa chất dây mà tới sẽ lông các phỉnh tôm bên nhiều miền chất tài này chăn on này chăn rụt ton này một xe lồng này nó tới giật pin mạng phình vậy chỉ phải chiết chia lá chập sang giao phình giật sao vụ phình bây giờ họ tao tỉnh màu xả cống một dàn diên phình phù mù chỉ chơi phù mù cảnh cỏ chi xiên mấy nhân chun nhầm xiên lì chú quỷ dâu giao phình chạm phun bùa phình hiện hỏi họ tao bùa thường bùa tôm bên nhiều miền kể cả hai phình lộn sầu vườn sầu bé bùa sầu lộn này ví dụ nó giao phình nó chặt ra giao phình bốn lộn này phình gian này nó vua phình nó phình màu này nó phình màu tuy phình màu nhưng mà phình đau lộn tú họ tao nó phình gian này tái miền như phình bốn lộn này nó tình máu nó xả cống tao lọt trụ sao họ xanh vàng lộn tu sao họ khủng họ sẽ lộn tu yên họ nó kể cả xanh vàng khủng quân nó phình bốn lộn máu họ hạt phình lọt trụ xanh vàng ha lụt dèo với lộn tu thì bùa lụt lấy ví dụ lụt lấy lụt vàng lụt tảng lụt chua lụt lấy lụt vàng lụt tảng bia phình bốn lộn tu non họ máu họ na chú in bốn lộn thì nó thằng anh em tên anh em bảo gì phải chiết gì lá như buồn gì lá phải lá chiết lá như buồn thằng anh mà nhẹ bị gì yên nhẹ lá chỉ lá như buồn này thằng anh này chậm sang bị bùa phình giật sao họ tao bây giờ xã cũng tên máu tiền phình tên nó buồn lộn thường buồn lộn tham nhé là lộn nhé nó xã cũng này tiền phình này bùa nó có chi này nhận chun này lồng nhất nó bùa phình bùa sẽ trả lồng nhé thì ni bùa mai bùa sẽ sử dụng tu lồng này là sáng sâu những ngặt sâu tấn cái dịp giả này hình này sẽ sâu trên này nó sẽ làm cho sẽ bùa một tỏi mạng này này farm lụa chút gì nhỉ buồn chặt giang này họ tao nhỉ giật sao này xả cống nhỉ bây giờ thì chiên phim tây máu này phù mù nên một dàn này có chi lỗ như là có chi này nhận chun này và chiên phim xả cống có chi nhận chun buồn là lỗ nhiên chiên phim lỗ tu bình thường vua phim lỗ tu bình thường nó là lì chu nó muốn mà phim ở lì chu nó muốn lỗ giao phim muốn lỗ họ tao muốn lỗ đấy bùa sim tức là xuân họ tao phù mù giao phình muốn lộn tức là phình gian phình o bồ quảng thành này lì bùa dựng phình phía trên này họ tạo này chí sáng châu sinh xả cống nhiên chuồn chiên phình bùa phình có chi tá chĩa này phía trên này thành này bị nhị sẽ bết sống ví dụ cỏ sủ này là hi lồng pan nụ lồng buồn nụ tới dịp buồn mà hạn hay dụa so hạn có sủ cháo gió tín thiền choàng vái trí
hiện tại chín ni làng họ cha huân in sân quê chú vẫn giang chỉ bú chiến chun vàng mà giá bú khó dùng chú ý san niên gì hậu chiến vần vàng chỉ cùng thìn siêu hình tá bái thang xiên bú chiến gì dinh làng này bên này con nó có số này có bùa dấu cảnh chun này cảnh chun phiếu mẫu choáng biểu choáng hối dấu tu nhãn bây phải miền xiết dấu miền chả dấu tu miền xiết dấu thì tu lồng áo lồng gỗ cáp tiêu suốt dây phun hồ quay về xe hồ quay với xe xỉa nhãn từ số hùng á số quyền hùng on sáng với tu lồng on sáng bền hay có on sáng buồn nhãn với buồn miên buồn hùng miên bột giờ nhủ công ví dụ bùa hầm hai bùa chật dây như cái hệ hầm đồng bùa cái hệ chỉ công bùa hệ dấu công lại giờ nhủ công lại bùa khói đào khói tẩy khói linh sớm tu nhãn này thì con lại lồng tu tẩy như nó kháng sủ sớm bền này kháng sủ cháo giỏ xin phản tang dị thìn in yêu dài giang trả quan thuế trở thiền tí sán hủ khú di chiến trí lạng trang huân in bú xiên giống chú dị tang niên trai phủ di dìn mang bùa dấu hay nhủ nhắm nắm nó lộn nó kháng sủ này này khi nó kháng nó có kháng ti phang này phang xin này khoảng này con bộ một tỏi yêu cầu con bộ một tỏi lộn hay khoảng sẽ khoảng hay can nhi lộn thì sớm khoảng này ti sủ này ti sủ vây sủ vây chi này tâu này neo này ni này hi sủ này ngồi sủ này chí sủ này bì sủ này khuê sủ này lầu sủ này vây sủ này mao sủ này bì sủ này chuối sủ này chan sủ này chín sủ này liêu sủ này quê sủ này liêu sủ này phần này bên liêu nhị thì biết số quê sủ liêu sủ này sinh sủ này trang sủ này chi sủ này chun sủ này phần này liêu nhị thì biết số để thắng tới nó mạng dấu nhũ này dấu béo cho nhũ chỉ lộn này dấu mặn chỉ hiết gì tông lộn bộ cơ mà chỉ bộ cho nhũ bộ chỉ xuân là bộ lộn diệp ở tôm bài chỉ nòm là về chặt sang vìn nhũ bộ mạng luôn lụt chỉ sang vìn nhũ là bộ cho đảng cho là án cho sẽ cho đảng cho là án bộ hậu nhụn bộ cho thật giả hộ bộ duẩn nhụn bộ sẽ mạng này nòm là vìn nhụn cho nó là vìn nhụn duẩn nó hậu nó cho bộ mạng cho trẻ bộ duẩn luôn ví dụ bộ cho đảng cho nhớ là án luôn này mạng bùa bia mịu hấp phình lọ được bia mịu với mai loạt trình mà loạt trình cái mạng bia mịu như buồn hấp phình mà loạt trình cái mai lộn nhỏ lìn chiều hay mạng bùa mịu như buồn này chản nói xin huấy dây nói xin huấy đây là niềm mạng như này tại chỉ thiên nhị bếp phàm chua phê chiếm hình dìa lụa xin nhị này là ví dụ mạng gì là chia là mạng cháu không buồn này quỷ dây nói xin huấy nói chỉ trang mày nói xeo vàng xiên nói phủ xin phủ dâu nói xin lũ phút nói vành si hỏi nói xin chín dây hỏi vành lũ nó tổng lộn sao nói từ tổng
chun cháo thôi chun yên thôi u chàng nó bộ sinh lộ này màu thôi về u tín này lộ tụ ta phình lộ tụ vậy nay giờ mà vào tô luôn mà vào tô vào thui nó sẽ chỉ chia nhỉ về phán chúa phải chia lụt chỉ nhỉ này nên bộ mùa tỏi có mùa tàu lộn bộ hệ khoảng lời xịt khoảng từ hồ tàu này khoảng chứ này khoảng này có một chục khoảng là sấn chục khoảng gì nó như mạng khuyến nhảy có muốn hiểu là hiểu nhờ chạm này về xịt chạm hay là gì phía xa nó mà hiểu như này vẩn này hay nó lột sâu đâu nó phía mã nít chưa mà nó hiểu gì này phía xa mà on đang hình mà on hình số đang buồn này này bạn gì nhỉ và phải lụa xiết vết chuột xiết gì nhỉ này gì nhỉ là mà on đang hình thì lồng số đang hình thì giới nhiệt giỏ giới nhiệt thòng thì tôi bật chia tỏi mà này bốn mà này giới nhiệt thòng thì tôi lao ba Hà Phi đảng nó có mình thấy nó có giới nhiệt thòng thì buồn nhà đuổi nhà giới thòng á để bên muốn mạng tôi nó nằm tòng này mà on nó đang hình thì buồn rồi kể cả là nó có sự mạng này bộ phải mạng nó nên miên duẩn này bộ miểu miên duẩn này bộ dấu này sẽ lạnh bộ miên duẩn bộ dấu này lạnh bộ dấu miên hưu hay dấu miên piu hay nên lạnh tu lao thì trả nên nó dây mạng này này thì buổi khi sẽ mạng buồn sầu sẽ mạng này là dấu nhiệt thòng đúng nhiệt tỏi miên số thòng ha thì buồn này tập bùng này vì đảng có dấu nhiệt tỏi cho bộ bia thòng hi tỏi cho thòng nên mạng ôm châm tới nó sẽ mạng của cả gì nhỉ pha phê hình sẽ về chưa gì nhỉ này tới nó bị biang tới nó bớt cái chấm tới nó tỏng lộn tới nó tỏng lộn tụng bùng như buồn nên tới phải này nó phía tỏng nó phía mạ quá với mắm tông phía tỏng coi như là tới nó lộn này lộn hi giờ tại thằng giang xị một thằng giờ tại giang chia hi giờ tại giang xị này bây giờ thảo chiếm ghé nó sẽ mà chỉ chia nhỉ về phán chúa phải chiếm chia luật gì nhỉ này mà coi họ tổ sâu bị họ hắn hoi tổ miền quai hùng này mà hành giả cái lấy này nên mà cặp tiêu vùng xiên nên mà mình giang vừa tạo vừa mình giang vừa mặt này hắn hỏi mình giang đót vòng hỏi mình giang này quăng nhựa đót vòng tải hỏi mình nếm tải này nên mà bị chạy bị béo hơi tàu nên mà siêu phây nay mà vinh quê hố nay mà on miên hay tàu này tại nên danh cho mạng sẽ on miên hay tàu để mạng danh o danh nào bỏ nào để mạng tung tạo xanh cũng chén để mạng chú độ phụ quế nên là danh chú độ phụ quế nay mạng số béo hay tàu nên mà luộc diệt chặt ra chiếm chia ruộng phản châu phản phạm tây loạn cao nhuột phản bia tẩy lông nên mà này là bia yếm biệt rẻ châu lông bún chê này mạng này mạng loạn này này mạng động phong nó thìn tẩy ruộng sen phạm phong thành lồng vào tổ chiều nam chiều nhiều chiều này chiều chín này mạng tiếng chín này mạng cái này cố chiều chín thằng này mạng tôm miền vườn ruẩn này mạng bèo miên vườn ruẩn này thằng này mạng bèo miên vườn này châu tung gô này mãi tung phò chun bấm mãi nó phiêu trọi nó tôm trọi nó phiêu trọi này
nó chỉ che áp nhiệt giấy nó mai mà dạo mà cho mà dạo mà này nó hiện mai ngung nó mà dấu ngung lan thì nó mà xuống ngung tròn xuống ngung bị nó mà dạo ngung cho linh cho công nó mà cho dùng cho ngung dùng lan nó mà cho lùm nó mà bia hộp này hình nhung hộp nữa này mà hoàn xài này mà hoàn chiêu này mà lô quân chỉ này mà cho tùng trổ đau tùng trổ này mà tim mà sống chỉ trả chi này bùng xịa như buồn này mà trả chi này cho cam tiêu như buồn cho mái vàng sẽ con vàng sẽ nó tụt trong khuyên này hay bị bia hay tàu nó tới bia choàng on sáng cái buồn tôm đèn khâu với lon hoa on sáng cái buồn này thì nhất choàng tự nhiên choàng này nó ta phạm choàng này nó ta phơi choàng nó ta hứng choàng này tại hứng choàng lên thành na vậy mà lưu được bia choàng lưu em mà bị ôm mảnh tới nhựa xiên hẳn hoi nó nhựa sáng này xuất nhựa hùng xuất quyền xuất xài ồn này này nè mà miên on miên nè mà nhựa on cái này tiền on miên là hồ sa phiêu hồ sa vàng sạt này là vàng sạt nè mà bia xanh này bia xanh hi nè bia xanh bên này nó nè bê nè phình nè bài buồn nó tập buồn mãi hiu hẳn nó con phình bê nhở sang cho trái phình sang cho hỏi phình với sang cho xiên phình với sang cho yên phình với sang cho xiên nè sang cho xiên nè bê phình nè bê trông dầm nó hay nhủ phình nó có dầm với lụt dèo này lụt chua này lụt biên này có dầm sang cho hỏi phình bê chính dầm có dầm bê có dầm này bên nhựa lụt dèo ủ chiếu gì phình bê chính dầm bê sang cho yên bê hua phình nó muộn có dầm bê chính suy chún nè chính dầm bê làm dạng chún xín dầm bê thâu bếm hiền nhụ chấm hay nhụ chún tới này nó phình nó xín dầm nó lục bụng như bùa nó mài này xín hiu này lục bụng này lục giang này lục chăn này chọn này xín dầm như buồn nó bia xanh này nè tức là lục dèo xanh cho hỏi bài cho chơi quyền cho yên vàng cho máu khẩu cho mẩy rụt cho xiên rụt cho xiên chính dầm với hua như vậy xanh hua với xanh cho yên bài cho máu quyền cho chơi vàng cho khẩu cho phun rụt cho hỏi này nè bây giờ chính dầm làm dạng chủ như buồn nó nhiều chỉ hùa phinh nó chọn đèn nó mà chọn lai nó mà chọn béo chọn mẹ nó mà nhận xem huy nó mà tôm lá phiêu lá nhận nó mà lẩy nhà lô quân tổ phản bùa quá tăng nó mà này ví dụ chơi như buồn khi nó buồn mạng sao như tự sao như mình sao như sân nhìn bê sao như sân nhìn bê dần màu chơi phun để tôm lẩy bê tôm lẩy bên này
lá chỉ lá xỉa vặt phải mà sao xiên chan dầu hỏi lệ tên nó chỉ ví dụ lại nay bên mạng che vin này bột sẽ che vô che vin xỉu vô lộn nay nó tên này nay mà chặt chi vô tên này hi này sẽ sáng sâu này ngắm phía tụ nằm vô một tòa ta lộn mà nhu cầu tên nó mà on sáng như cuộn vô một tòa mà nhu cầu một lộn mà cứ gọi ta phu ye như số điện thoại 03321 90024 như bố hệ lấy trò trình Yêm thôn là khẩu Phúc Yên Lâm Bình Tuyên Quang mà cứ gọi ta một cái này như giấy trò trình lấy trò trình giấy nó như sẽ hát giảm như nan điện thoại ngoáng nan như bố cụ gọi nhờ giấy gọi lại mua nên thai phủi để mạng on hình om châm này thai phủi thai yêm này tới tịt tuột nên mà tịt tuột thì đau tung trô để mà sẽ chết giấy tung gỗ tung tòn cho tung tòn duẩn để mà bẹt chín này mà bẹt choáng này mà nào để pi tận nào pi cuối này để mà suy anh tự nhiên anh thìn anh để nắm buôn nắm mà nó như khởi phía phải buôn như bịa ha mà kẹt choáng bèo này chỉ to nó choáng bèo chỉ to này là mà yun phúng này mà phúng miên này mà lô quân nhà xiang huê bạn coi làm nhà xiang huê xiang bèo này mà thìn nhờ thụt tẩy miên duẩn bộ thụt tẩy miên này mà bẹt chít này mà trông rố hẳn hoa một trông rố rồi đi bến này mà dấu tùng gỗ chết giấy phó chun này nó bên cái mạng phủ xanh phủ vàng phủ ta xanh chia hạt choang miền hành hàng suốt từ này lọ hẳn hoa lá hành hàng xanh chia dấu béo lỗ ao lỗ gỗ dấu béo dấu khói linh khói tẩy dấu sợ ấy mãi tu hẳn hoa hành hàng suốt từ này dấu hẳn hoa vàng nhuộm giống tu này ví dụ dây sơn yin chăn giấy với xanh chia sao yên thìn ấy hàng với rụt buôn phun hỏi với lũ hỏi dầu nhà u quê mang nhà phụ ta tỏ mang nhà phình lộ tu xí lộ tu ha phụ ta mấy nhà rụt mạnh dây nhà buôn choang phùng lộ nên nay này mạng lại thằng nay bây giờ mạng lá thì sẽ mạng lại nay này mạng lá này tim mạng lá này thì khoảng cho nên là mạng lá thảo nay sẽ mạng lá thảo nay để mạng hoi này thảo nay mạng hoi xuất sấy nay mạng xỉu ô tôm bãi vẹt chun tôm bãi này thảo nay bên liều lên chung để chết pin nay mạo bì quế hồ sa này tôm hồ sa bì quế hồ sa với tôm hồ sa nay nó bên mạng đuôi xếp sai nay mạng lá nhà xếp sai nay mạng lá xếp sai nay mạng hoi xếp sai này thì nên chung như chỗ tôi bận ai buôn hay như thầu sâu như phía tại chỗ tôi bận ai bộ một tỏi tạm bộ mà bộ pén bộ bộ lồng tu bộ cứ gọi là bây liệm chung này như chỗ tôi bận ai buôn nhiệt buôn y buôn bùa buôn bì buôn gì hết chỗ sao bì buôn gì càng liều buôn gì càng lỏng á hiểm bùa tao một tỏi lỗ ye chỗ ye mãi bùa buôn bùn bùa tao mày chói ở tao một tỏi cố lún ye những trái chỗ thì chui bùa ye chỗ tại nay bây giờ na bùn bùa một tỏi lủng đi mà bởi giờ chỗ na lỗ tu em bùa cứ bùa ye thì đăng ký như kênh YouTube rồi là thấy ye cứ gọi là bùa ye bùa mà nhu cầu lỗ cứ bùa ye sẽ chỗ sẵn sàng chỗ bùn bùa vậy là buôn nhà lồng như sẽ走cùng bùa như hiện nay tôi hàng này sẽ nặng cho con bệnh nè như sẽ cứ走sâu bùa tới nay bùa ha vì đặng cho con ngon những tu hổ hiện nay sâu dạng sẽ nặng lồng với có hệ phía ta sẽ lồng tụ một tỏi những cái nó sẽ lồng bùa gì mẹ buôn này mạng bùa có on trắng buôn này mạng on trắng buônนะยี่อาจจะใช้ยันใช้เสียนนะผมบุมาน่าจะเย็ดพินตีเย็ดพินนะน่าจะฟังพินหมากก็จองบ่อหมากเตยล่างน่าจะหมากก็จองบ่อหมากเตยล่างแต่น่าจะหมากก็จองบ่อหมากเตยอ่อนจางปวดนะเดินต้องเสียพิน
thằng này bên lì nhận số xỉ pin mua tao mua tỏi mà nhu cầu lộn mua bùi sẽ tới sẽ gửi bùm bùi sẽ phía bùm bùa buôn về che quan sâu này tôm quan sự phạt sự lụa quan này hiếm xe gì sẽ coi nó bùm bùm mạng phạt sự lụa quan nó tới giật pin tới nó cháo quan sự tới nó sinh phạt sự lụa quan sự lụ sang xỉ lụa này sang xỉ lụa 66 จะเจอก็66 36 phạt sự lụa quan sự phạt sự lụa tạo cháo sinh này này thằng này bị che chuột tạo hại tạo này này tên là danh che tạo nhụ quan nó mày này hiện pin đùa pin diệm pin dị yên pin dị nhẹ pin dị farm pin dị phơi pin diệm pin diệm pin lên xuống là diệm pin bùa choáng chỉ tiêu luồng điên bùa một tỏi mà cũng như sau trận hát bên như lộn tôm cứ gọi là bây giờ sẽ trở bùm bùa tùy bùa một tỏi lộn hay nhổ sâu như giờ hay nhổ bùn hay coi như phía tôi mài rồi đấy bùa chịu con người gửi địa chỉ bây giờ với bùn hoa thảo hay coi những cái phía tôi mài rồi đấy phải tầm đi tuần là sẽ phía tôi sẽ gửi được bùm bùa đấy còn em buôn là mạng quan xét mạng quan lệ sâu mạng quan xét này này nó từ giết châu nó từ nhị châu nó từ farm châu từ phơi châu này từ hùng châu này từ lụa châu từ xiết châu từ pết châu này từ chua châu từ diệm châu nó từ giết châu nó từ nhị châu từ farm châu từ phơi châu từ hùng châu chỉ lụa chiều chỉ xiết chiều chỉ pết chiều thật chỉ pết chiều liu thằng này với mạng của hùng vừa tạo miền xuất sấy lọt rồi nhung về chàng từ đau này nhìn mà làm mò mà làm put mà còn xếp mài này làm thằng này với mạng của hùng thật chỉ pết chiều với mạng của hùng tới mạng tôm hùng tía nó chun quế như buồn nó về hạ quế như buồn tóm tao này số tao mẹ hạ quế như số bị chiêu quế nó chiêu hạ quế chun quế dây gì lá dây hồi dùng hùng tiếng gọt biong mày hồi dùng bắt tao nhỏ con mịn dây hồi dùng nhỏ con mịn nó phút hồi dùng nhỏ chuối màu hỏi yếm nhọt chuối xiên hỏi yếm bột giả con hỏi yếm cái xiên nhở nút chản hỏi yếm nhở bột giả con dầu hỏi yếm hình bò hỏi hình bò này cháo hỏi yếm nhở cái này cháo hỏi nó yếm mà chọc bên yên hỏi yếm chọc bên bộ một tỏi này hãy hạ quế sẽ tôn lại này này tới nó bên thằng này là xịt thì hắn hỏi giờ là tạo giờ xuất sấy giờ nhụ giờ là này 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 thằng này em mặc biểu miên tới nó mặc quan lệ sâu hắn hỏi dùm lo nói giờ lo này ta cùng qua xuất tại là ví dụ chiêm mạnh miền ví dụ cái phút xiên hỏi sạt xuống chiêm lá như đèn tuổi lụa lá như đèn con dĩ lá như đèn tuổi dùm đèn qua xa bật đống đèn qua tuổi về phá lá như đèn qua bật đống này dùm đèn qua con này cứ hai lá này chuột diệt lá gì nhỉ phá lá này tạo như là nhìn hơi sâu chia mạnh dấu ta phô ta nín nặng nét này này
hiện buôn sầu này đàn xin nó sale nó có bùa triệu nhà phá sẽ farm pin ha bùa triệu nó hệ nó sale hệ nó sale cho thật nét cho thật bẻ hay gì này này hệ cho thật giang hay gì này sale thật giang hay gì này sẽ phô tu đàn sẽ tu lỏng sẽ giang hệ có hàng này nó cho bên mày này gì sắm lỏng kiểu phô ta mắm của những lỏng thì nay về tới năm mạng giảm miên để thằng nay tới năm mạng hay nhụ trâu hay là cùng hóa số lọ lao quảng hay nhụ sen quảng hay nhụ mạnh hay nhụ bại hay nhụ cái này hay tàu mạnh số tây gia la hay là hay nhà hay hỏi số tây gia la dùng tàu sang chán ngủ chán mà chán hay nhụ này chán che chán tung này nói số tây gia la quảng miền bộ này yan này này lộn lấy này nhưng mà chỉ này tạo xuất từ đam dụ này xuất từ đam chống này đam dụ tại miền này tới dưới đam dụ đa cái phiền này tại miền này tới này nhụt chín tới này mà nhụt chín tới này mạnh hay mắm nạp tô nhằm bù một tỏi tới này thế này mảng nào tông nhà ta hay hít này giờ nay mảng nó lồng xiêm nó lồng mảng sẽ tông tại nhà ta dùng cô mảng hiu hay hít mua tỏi mảng qua điện thoại mảng hiu thế này nó như sâu nó kiểu nó là phía nó sẽ phía dây bẻ như phía tại nó sim nó cháu xuân hạn nó trò nó chọc na xanh nó như mảnh nó phô tại mảng buồn thì hít này tại này sẽ chạm đến trong pha để farm pin giờ xin nó phía theo lại bây giờ nó có sẽ bùa triệu lên giờ tỏi dây thì tỏi những hộ dây này dây A3 này giờ A4 này A4 nó phô A4 nhưng mà tạo nên nó vẫn cái nặng khôn nó chỉ phô đủ mặn ha bùa bây giờ phô y mặn với đến mút nó phô đủ mặn mút sam phai pha thì pin nó thành lụa thì khoai lụa thì pin nó sẽ cao giờ bây giờ lồng A3 giờ tỏi A3 giờ zip dạng cho dạng hana này giờ kẻ dạng hana này giếm lồng mặt kẻ tức là giờ lồng cái này kẻ này tì trao này khoi chứ chơi kho chơi trao này bên phía nhà họ giếm mạng này phía mà tới này sẽ giang hana mà tới giang tới này số mạnh 200 pon này có hình này rõ lại hạt tới mạnh phía lại phía tao tài dễ chun pum mua một tỏi lùng đĩa tao tạo một tỏi mà một bên lộn bùa thì thành dưa lộn y sẽ bùn bùa lộn rồi lộn đĩa can dưa lộn thì dưa sẽ hùng nhấm như nhung dưa sẽ chở có cho hiếu piang phụ một tỏi dưa mại nhung sâu bên lộn sẽ chun pum bùa một tỏi lộn rồi can dưa lộn đĩa dấu miền man bùa sẽ tổng bên dưa miền bùa sẽ ở lô quân như tôi lấy bướm có ơi nó có sẽ thìn hùng và puffin nó sẽ bên như sẽ ở chỗ để sâu bùm bùm một tỏi như sẽ con thằng này lưu như bùm bùm một tỏi tao mạo như nhà quê mà nhà in thôi lụa lá chiết xiên thôi pin xanh thôi nó vừa mua tỏi cũng mà phun giao tình dầu như ta toàn xin dầu như xịa phun tại bầu xuân có nhẹ hạp nhà miên do như vườn thì là đặc biệt này ta là giao tình dầu này bệnh nhà miên rồi nhẹ hạp nhà miên này một tỏi tam mà su hiện mình tổ ra hay có bộ gạch nhà bộ xây chính tổ chức mình ở doan hồ trang nhà xe cũng gì à xe nó quê màu nên trong thành phố trong nhà xe quê y tai luôn nhộn nhà xe trong chiết chiên nhà xe gì nhá na nhà xe mấy xiên gì của xã lọ yên đông nhà xe chặt chiêu đây lấy xe phản tình thay cho nhà xe việt xe chia nhà xe cũng gì nhà xe nói tài nhận nhà xe nạp giá gì nha lấy xe phản mình thay cho chú sĩ chia nhà xe này lấy xe hiện đại lấy xe phát triển thay cho quan sĩ chia cũng gì ta na phiêu nhớ cha muốn ta chẳng nhà xe ngoài hình chú đi bài tới nhà xe phiêu vậy phải có cuộc trò chuyện với sự hy gia lầu của mọi người hôn
nhà lò suy viên bia bù liên khoa tiêu chan liều lì ngoa lò khu hoa mới tiêu bạch chơi nhà xin bạch cho yun ý chia yếm in bạch confuse ý chia tu in tu vui chan lò yết đồng nhà sẽ chặt chiêu lại sẽ nãy phát mình sẽ chặt trong chút sự chia tại yết hồ khoa nhiều sĩ buồn xin nhà sẽ tạo trả yên cho chiêm nín chiêm phú chu quê bên cho hạ quê giờ sẽ bên南bên gia là ngay bên quyền kêu gì giờ sẽ hạ quê y ta luôn cho chun giờ sẽ chiêm chỉ nhãn bên gia mông lô trả mông lô trả tuổi mông lô chỉ tao mông đông chỉ cho bên gia lười to giờ sẽ lười lan giờ sẽ cụ hái giờ sẽ yên nhang yên đồ trả chiếu ra hết cho phim khảo thi một lọ khảo tuyển một quá trông khoa chốt quá trông giờ sẽ tiếp xoan giờ sẽ lấy phạm mình giờ sẽ chú sĩ chia đại diện hồng khoa nhiều sĩ buồn xin ta trả xin cho một cha chú đi một lệ chiếu chiếm khoa vườn khoa bé lòng tạo sĩ chiếm thô lỗ nhân đồ trả chiếu giờ sẽ thả chán chùi chán khoa lô phò ta mà vườn giờ sẽ chủ mẹ khoa vườn khoa bé bà chi nhiều lệ triển nhiều phim khoa hùng của một cha xin cha chàng trả chiếu giờ sẽ trả bà xin tu một nhân hà bà xin tu một sĩ ta sĩ xin tu luôn nhục trong chun chết để sẽ chỉ nhất chính trái phụ sai phụ và bia chín buồn ruộng tăng cái chiều chín để sẽ chỉ chơi dân đồn chặt chiều để sẽ số bự sẽ siêu chiếm phiêu chiều cho phúc quý nhà nạn sinh quý trẻ nạn chờ dân soi để sẽ na tổ nhân y ta để sẽ luôn nhục trong chun để sẽ chiếm lụa để sẽ chỉ nhất na vừa chỉ nhận để sẽ phạm mình để sẽ hẹn tháo khởi đạt những công tình chúng nhận dân mình tổ sang nhà muốn ta sẽ xây dựng quý và sống sinh quý và giết chữa quý ý giết đồng quý cha giết cha quý tiêu giết song giết miền ý lưu giết tù giết xe phong danh giết xe tiêu dịp lại giết đồng giết xe chặt giết xin ban nhìn nhiều mặt ban giết xe nhìn thấy xe phiền nhất gì một tổ phiền xe chiếm ý ta tháo giết đồng chặt giết cha muốn ta giảm bị biển tu du giết xe cháu muốn chặt giết xe lại làm sát xí là lũ phan mình giờ sẽ đáp trả lột xin đáp trả lột khâu hay con phụ bờ sẽ gác trả phụ sinh phát sinh nhiều lời chuyện nhiều phím khoa hùng của màu giờ sẽ khoát giá cha cô giờ sẽ một sẽ chiều con chiều màu một con thủ tệ lột tàu phụ dây bản chế tả hùng giờ sẽ dìm gia sai tí với em tự chịu trả phí giờ cầu ý chí giờ cầu ý con sự cam tại thôn mà tạo ý chí quý nhà phụ sinh ra sẽ ra làm ta tháo mình xin ta trả mà hùng mình ra phát tí mà giả mình ra xin thô mình ra hạt chia loài mà ta tu chín mình sẽ dễ lấy bộ bài với bài gì chia y bài gì mà bộ ăn lập chia là bộ chia giờ sẽ bộ bài lại quý với mình tổ chức tổ chức cho phút xin xin là chuyện cho bài nhà cha xong bài quê cha lấy giờ kinh số môn đa giả xa hí chủ sĩ quyền mà phê quyền đa giả chiếm bài lồng táng lồng ngại giờ sẽ cả ơi lông phong ấy sau tung pung bát cha nằm pung bát diện nằm nhiên bát chó nhiều nhiên bát nhiều giật chó bát chó rồi giờ bát giờ miền mua pha tới cái mua pha bát gì chia tại yên bát chó tại yên gì chia tại bát chó tại nhé giờ chia tại pha bát chó tại pha gì bí giờ trả bát diện chó vừa sinh cho con những người khơi ít sa chia tiền giờ bù ít sa tiền ở tiền quyền tại yên lại quyền tại yên tại nhị tại pha gì bí giờ trả ta gọi hoàn lọ cụ hòa mới tiêu chính số tiêu chỗ tại hiện đại yên rồi mới tại nhị chỉ tại pha quyền nhau chỉ chiếu quyền sẽ chói giờ sẽ cụ bom tỏi giờ sẽ cụ tỏi chỉ với chi tiêu yên nhựa mà hù hong hù mà tiêu mà chỉ miền một số tu để cho thứ điện miền một số tu để mà thứ on cho lọ ta thấy giờ mình sẽ tổ chức thứ gì và lọ ta thô mà đạo ý chí quý trọng kêu nóm nhà xin cha khoa lao giờ sẽ khoa hù với miệng khoa cha cô giờ sẽ nhiều lên chuyện nhiều phím khoa hù của mẫu một con thủ tài chiều con chiều mẫu lẩu tàu phụ giấy bà chế tàu hù biển phun tây chiếu quy nhiên yếm nhà sa tiếu với em tổ chiếu cha phim kêu nọp chín giấy nhà chín giờ sẽ phun giỏi phun lọt để một xin màu màn màu xa lùn số kia cho chín và kia cho hồ lẩu pan cho chín chỉ pan cho hồ khoan lô tạm chỉ phim khâu lù lệ giờ sẽ nhà chín xì mù bản giá xì mù nhận miền ý lý xì nam chiều hướng yếm nhà xì bút số ghé cá chiều số lô giờ sẽ trái bài phát triển giờ sẽ chiều quay giờ sẽ lọ quay tái quay in quay vui đi với hình bùa nòng bé giờ sẽ lọ quay tái quay in quay hình ý nào hình bùa nè giờ sẽ phát tàng giờ sẽ nói bây giờ sẽ ở tại là sẽ phát mình sẽ nói thu sĩ chia tại giờ hôm qua nhiều sĩ giờ sẽ bớt xin giờ sẽ tập trả khoa vốn khoa bé mà ăn chơi lại tại giờ đặt phun á tại cái này một qua ăn chơi lại
khoa vần giờ sẽ khoa bé giờ sẽ chiêu quê tại giờ ta nhị ta phan chỉ bị giờ miền ý lưu giờ tụ phong danh giờ sẽ chiều ta cho ta chiều chuyển nhiệm giờ xì bù về đào rồi mình số quê tại giờ ta phạm giờ sẽ chỉ pin chiều ta giờ sẽ là sẽ doan khoa doan to giờ sẽ phú vợ phú bé phú khoa phú to phú phá phú cha phú lào giờ sẽ phú lệ giờ miền ý lưu giờ tụ phong danh xì mù bản gián giờ sẽ xì mù giờ sẽ công sinh giờ sẽ chiều tai vui giờ vui lúa vui bài các chúng ta trả giờ kiến giờ sẽ hoạt chỉ chiêu mới tên bên tổ hóa chỉ chơi nhà chỉ siêu lại chỉ phụ xuất sẽ mình cho hi diệt phụ hào về giờ sở sự tại giờ mình hùng chỉ tại xuân búa tại giờ mình hùng chiều tại giáo thảo số u giờ sẽ nam bên giờ sẽ giáo thảo giờ sẽ cha nhẹ lời chuyện nhẹ phím khoa hùng giờ sẽ bùa mau giáo thảo giờ sẽ giáo tổng khoa liên chiêu cho tổng giáo thảo khoa chế quyền hạt tổng giáo thảo khoa hồng khoa to tô nhuận tổ lấy xa lò xa xíu giờ sẽ khoa phát tìm xin giáo thảo thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái giờ sẽ phú bình phú nái giờ sẽ nhàng nhàng sẽ nhất giáo thảo có nhân giờ sẽ giáo thảo có về xuất sẽ miêu chôn xuất sẽ miêu tìm một con giờ sẽ thủ tại giáo thảo một con thủ tại tin rằng chiều con chiều màu giáo thảo chiều con chiều màu giờ sẽ nhớ chiều làng giờ sẽ nói chiều vàng giờ sẽ tin rằng về lầu tàu phụ chế giáo thảo bà chế tàu hùng phiền phun tề chiếu giáo thảo chiêm che bị địa lầu cu tên diện yếm nhà sa tía về em tổ chiếu giờ sẽ yếm nhà sa tía con số giáo thảo con số hà tàn giờ sẽ giáo thảo mê yuan giáo dẫn tôn cho họ phát biết dễ lầu quân tổ phát giả phát nhà môn thì giáo về em tổ chiếu chặt bị nhớ vườn giáo thảo nhà chiêu đại tiền nhớ vườn giáo thảo phật sơn giờ sẽ cho mong đi tàu phá vườn giáo dẫn hàng lầu chú đi xuất sẽ miền châu xuất sẽ miền tiền mà chia chiều ta lưỡi ơi cho chia mà chiều ta lưỡi ơi cho chia mà chia gì mà gì chia cuối con gì mà ta làm ba chuyện trở về giờ sẽ ba xin trở cho cụ tỏi chỉ về ta làm ba chuyện trở về thì chia số ta nhất xin chuyện mẹ tháo giáo sinh mẹ rồi liên dẫn biểu ta nhất mẹ hôn chiều ta xin trả số xin trả tung bùng nhẹ lấy chuyện nhẹ phím khoa hùng của mâu nạp bùng phá bùng ba bùng trong giang bùng nhẹ lấy chuyện nhẹ phím khoa hùng của mâu sinh ra thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phun bể phun nái giờ xe nhang nhang khoa trái giờ xe giang công sinh ra nhất bé nhị chỉ với phím khoa công nhất bé nhị chỉ với phím khoa mẫu sinh ra nhất giang khoa lao nhị giang khoa vịn sang ra khoa lao sĩ ra khoa vịn ra khoa lao lỗ ra khoa vịn chết ra khoa lao bết ra khoa vịn chút ra khoa lao chiếm ra khoa vịn chỉ nhất chiếm nhị ra khoa lao chỉ nhất chỉ nhị ra khoa vịn sinh có về đạo giờ xe rồi mình sinh ra tông phung một con thủ tệ nằm bùng phải bùng ba bùng trong giang bùng một con thủ tệ chính trang tông bùng giờ sẽ chiều công giờ sẽ chiều màu bé giờ sẽ nằm bùng phải bùng ba bùng trong giang bùng chiều công chiều màu chính trang tông bùng lầu tàu phụ chế bà chế tàu hùng nằm bùng phải bùng ba bùng trong giang bùng lầu tàu phụ chế bà chế tàu hùng chính trang tông bùng giờ sẽ nãy biển bùng giờ sẽ tới chiều giờ sẽ đã ban bố tệ chiếu quyền nhiên họ sĩ tệ siêu chi sĩ giá sĩ giờ sẽ tệ chiếu xin có uy tạo giữa mình xin trả giờ mình tổ chức có sĩ dầm giá sai tía xin trả giờ sẽ nhận chế công dô nhưng chế nhận chế sĩ chế công dô hòm nhà trả gì phơi duyên trả mà công dô xin trả hạt tàn bề mà hạt tàn bề trả hạt tàn thiêu muôn bảo hữu lý sám quân nhà sa phật sĩ trả lòng mê sàn đàn lý trả lòng hồ thiên sam lòng hồ sẽ xí lọ trả yuan đọc trả số yuan có trả hạt yuan tiêu trả yuan đào yuan ní mẹ nhớ mẹ nhớ lọ phổ sa nhà pin yuan thôn nhà pin bà ma yuan pin bà ma lòng quân sẽ rồi và ý sĩ chia ba ý của quân sao mà thực hiện đi sản nhất quân phụ bên đi sản nhất quân sao với gì đa sĩ với xe phong đô mẹ bắc quân điều điện sa tu đô mẹ sĩ quan đa sản trang giờ sẽ đa hàm trang sĩ ngã bắt chân chín đến chín chia mồ hôi tôi dự sẽ bên suy chín xuống lượt bên hà chi hà lượt bên chia chi chia lượt bên tôi chỉ tôi lượt bên nhân nhân sĩ chi chia lượt sẽ bên và ở giang ye man man như sự sát tiết sinh có về đa cho mình vậy em cho chiêu lấy phát sông giờ sẽ trả phim giờ kia giờ sẽ mà chia chiều tài lỗi ấy giờ sẽ cho chia mà chiều tài lỗi ấy cho mà chia gì mà chia cuối con gì mà ta làm bà tiền giờ sẽ cho với bà sẽ cho cụ tỏi chỉ với thì chia số xin chia nhất biến một chia sẽ tài nhất giá tiền mới thà xin mấy rồi
liên ý của dân bèo giờ sẽ ta nhẹ mày hôn chịu ta giết mày hôn chịu ta viết cho su viết cho giờ sẽ nhẹ lại chuyện nhẹ phím khoa hôn của màu viết cho giờ sẽ chẳng tổng khoa liên chiêu cho tổng viết cho khoa trái quyền hà tổng viết cho khoa hồng khoa tốt tôi nhuận tôi lấy xa lo xa xí khoa phát tiền xin viết cho thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phúng biển phúng nái giờ sẽ nhà khoa giá trang công giờ xe tình trạng giờ xe này một con giờ xe thủ tẩy viết cho một con thủ tẩy chiều công chiều màu viết cho chiều công chiều màu viết cho giờ xe lỗ tạo phụ giấy và trái tạo hùng biển bùn tẩy giết quyền nhận viết cho chiếm che mình điện lọc khu tiền diện diêm gia xa tía công chỗ viết cho công chỗ hạ tạm viết cho mình duyên viết dẫn tổ cho hiểu pháp viết giờ lọc quân tổ phát giả phát nhà muôn tình trạng với em giờ sẽ tổ chức trả phim nhận vườn viết cho nhặt siêu tại tỷ vườn viết cho phần sân sau màu lì tạo pha vườn viết dẫn hàng lô chú đi xuất xế nhiều chuẩn xuất xế nhiều tỷ mà chia chịu tại trong xe cho mà chia dễ mà dễ chia quê con dễ mà ta làm bà chia cháu vậy không có ho nhân chi vậy con dễ dân đồng chặt siêu lấy xe phạt tình sẽ thay trong việc sự chia nằm ra gì nhận lấy sẽ phải mình thay trong chút sự chia lấy sẽ phải chính thay trong như sẽ quan sự chia cũng dễ tại nào thứ nhiều cha muốn ta trả ngoài hình chú đi bài tại phiêu phải có cụ tỏi chỉ ta làm bà chính sở vậy thì chia xuống thì tặng hùng chiều ta giờ sẽ trả tiền mình tháo giờ sẽ chính sĩ mình do liên liên ý của dân biểu tại giờ ta giờ sẽ giáo tháo giờ sẽ là bây giờ sẽ lấy chuyện phí khoa hùng của bao giáo thảo giờ sẽ giáo tổng khoa liên chiêu trung tổng giáo thảo khoa trái quyền hạ tổng giáo thảo khoa hồng khoa to tôi nhuận tôi lấy xa lo xa xíu về khoa phát giờ sẽ tin xin giáo thảo thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phúng bể phúng nái nhang nhang khoa gia trang công giờ sẽ tin rằng giờ sẽ là một con thủ tây giáo thảo một con thủ tây lỗ tao giờ sẽ phụ trách giáo thảo bà trẻ sẽ là chiều công chiều một giáo thảo chiều công chiều màu chiều làng giờ xây chiều vàng giờ xây chiều tinh giờ xây tình sang lầu tạo phụ trách giáo thảo bà trẻ tạo hùng biển bùn tây chiêu giáo thảo chiêm che miền điện lò khu tên diện diêm giang sai tía công chỗ giáo thảo công chỗ hạt tạng giáo thảo mê doan giáo doan tổng cho hiểu pháp biết giờ lô quân tổ phát giả phát nhà môn tình sang với em tổ chiêu trả phí giờ vận giáo giả chiêu tại tỷ nhị vận giáo thảo phân sơ pha vận giáo doan hàng lô chú đi xuất xế nhiều chung xuất xế nhiều tỷ mà chia cho chia mà cho mà chia dễ mà dễ chia quê con dễ mà ta làm bà tiền xóa vậy bà xin tới cho số vũ giờ sẽ tại những giá tiền để tháo chính sĩ mẹ do liên ý của dân bèo ta những mẹ hồn sẽ tại những giá số vũ xin giá tổng bộ những lệ chuyện phí khoa hùng của mau nam bù phai bù ba bù trong yếm bù những lệ chuyện những phí khoa hùng của mau chính trang giờ sẽ thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phúng bể phúng nái giờ sẽ nhà chính trang giờ sẽ này giờ sẽ yết ra khoa la nhị ra khoa viên sam ra khoa la phế ra khoa viên ra khoa la ra chia ra phế ra cứ ra chỉ yết chỉ ra sẽ khoa lao chia yết chia nhị ra giờ sẽ khoa viên chính trang giờ sẽ này giờ sẽ bé yết bé nhị chia phế phí khoa công yết bé nhị chia phế phí giờ sẽ khoa màu chính trang tung bung giờ sẽ một con thủ tẩy nằm bung phải bung bắt bung trong yếm bung một con thủ tẩy chính trang tung bung giờ sẽ chiều công chiều màu nằm bung phải bung bắt bung trong yếm bung chiều công chiều màu chính trang giờ sẽ nãy tung bung giờ sẽ đảm ban bung sẽ nãy đảm ban bung sẽ tự chiều sẽ tiền nhân nằm bung phải bung bắt bung trong yếm bung giờ sẽ đảm ban bung tự chiều sẽ tiền nhân chính trang giờ sẽ nhận mình tổ chức có gì nhận nhà sẽ tiến chính trang nhận sẽ công作với em tổ chức lấy sẽ phát thông giờ sẽ trả phim chính trang nhận kinh mà chia chịu tài lưỡi ấy cho chia mặt mà nhận kinh chịu tài lưỡi ấy sẽ cho mà chia gì mà chia sẽ được có gì mà ta làm bà tiền cho vậy giờ sẽ ngoài hình chú đi giờ sẽ bài tại phi vậy cũng tỏ chi vậy ta làm bà tiền cho vậy thì chia su ta nhỉ giờ sẽ chính tiền mà tháo việc sĩ mà do liên ý của dân biểu ta nhỉ mà hỗ trợ ta giờ sẽ na việc cho giờ sẽ na giờ sẽ nhỉ lấy tiền nhỉ phí khoa hùng của mau việc cho chẳng khoa liên chiêu trong tổng việc cho khoa trái quyền hạ tổng việc cho khoa học khoa to tôn nhuận tổ lấy san lo san xíu
việc cho thọ khoa nhà chỉ dùng khoa dùng nái phun nái nhà khoa giá giang công giờ sẽ tin rằng việc cho giờ sẽ này một con thủ tẩy việc cho một con thủ tẩy lầu tàu phụ giới việc cho bà chế tạo hùng chiều công chiều mẫu việc cho chiều công chiều mẫu chiều tinh chiều ta chiều vài người sẽ tạo hùng người sẽ tình trạng yếm dạng sản thiếu công作sẽ việc tiền bùn tệ chiều việc cho chiêm che miền điện lọ khu tên diện yếm dạng sản thiếu công作việc cho công作hà tàn việc cho mình yếm việc dẫn tôn cho hiệu pháp biết việc lục vận tổ phát giáo phát nhà môn giờ sẽ tình trạng với in tự chiều trả phí nhớ vườn việc cho giờ chiều đại đi nhớ vườn việc cho phật sơn giờ sẽ sớm mạo đi tạo phá vườn việc doán hàng lâu giờ sẽ chú đi hàng ổn giờ sẽ tình chỉ có nhiệt việc cho giờ sẽ có vậy xuất sấy mà cho xuất sấy giờ sẽ nhiều tiền yếm kênh mà chia chịu tài lưỡi ơi giờ sẽ cho chia mà giờ kênh chịu tài lưỡi ơi giờ sẽ cho chia cho mà chỉ mà ta làm mà chia cho về bà sinh tới cho số giờ sẽ tại những chi tiết để tháo việc sinh giờ sẽ rồi giờ câu ý chí giờ câu ý có muốn cam tại thô mà tại ý chí không phải giờ kênh tại những cho xe mới tháo phiêu nhận trong có mới rồi hiện nhiên mới tháo hiện xe mới thô nhận mà phụ nữ sinh mà phụ sinh đi ít có chuyện được ta phàm mới hùng chiều tai giờ sẽ nay bé cháu tháo số cháu tháo nhiệt lấy chuyện phí khoa hùng của bao giáo thảo giả tổng khoa liên chiêu châu tổng giáo thảo khoa chế quyền hạ tổng giáo thảo khoa hồng khoa tô nhuận tổ lời xa lò xa xứ giờ sẽ nhị chế với nhà khoa phát tình trình giáo thảo khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phung nái nhàng giờ sẽ khoa giá giang công giờ sẽ chiếm che miền điện lọ cú tên diện yếm dạng sai thiếu công số giáo thảo hàn tả giáo thảo mê yuan giáo dẫn tổng cho hiệu pháp biết giờ lô quân tổ phát giả phát nhà môn thị trạng có nhiên giáo thảo xuất xế miệt chỗ mà sẽ giờ sẽ chịu tại trong chế trọng mà chỉ giờ mà ta làm đã chịu cho với chỉ số ta phạm giá tiền nhà thảo chính sĩ mấy giờ liên ý cố dẫn biểu ta phạm mấy hồng chịu tại địa sản số giờ sẽ nát sẽ chỉ trả số trả lỗ sự hỗn chỉ họ tiền chỉ trả tổng bù nhiệt lấy tiền nhiệt phiên khoa hùng của mô nạp bù phải bù bắp bù trung giang bù tiền nhiệt phiên khoa hùng của mô chỉ trang thọ khoa nhà chỉ dùng khoa dùng nát phun nát nhang nạp bù phải bù bắp bù trung giang bù nhiệt sẽ chỉ có uy tín rồi mình chỉ trả tổng bù giờ sẽ nhất ra khoa lao nhiệt ra khoa vin sẽ san ra khoa lao sĩ ra khoa vin sẽ hưng ra khoa lao lúa giang khoa viên thiết giang khoa lao bế giang chú giang chỉ nhất gì nhẹ giang sẽ khoa lao chỉ nhất gì nhẹ giang sẽ khoa viên sinh giang giờ sẽ tung bù giờ sẽ chiều công chiều màu nạp bù phải bù pháp bù trung giang bù chiều công giờ sẽ chiều màu sinh giang giờ sẽ nãy tung bù lỗ tàu phụ giới bà chế tạo hùng nạp bù phải bù pháp bù trung giang bù lỗ tàu phụ giới bà chế tạo hùng sinh giang tung bù giờ sẽ đảm bảo ban bông sẽ tệ chiêu quyền nhiên họ sĩ chi sĩ giá sĩ tệ chiêu giờ sẽ tệ chiêu giờ sẽ quyền nhiên sinh có uy tạo giờ sẽ dẫn sinh giang giờ mình tổng tra có sĩ dập dạng giờ sẽ sản tiến sinh giang nhiệt chế công作nhung chế nhân chế sĩ chế công作hồng hàng giá dị phơi yuan giá mà công作sinh giang hà tàn bề mà hà tànเป็นเสียงเทียมวนป่าหูลีสามควรยาสาปัจจิจาลองไม่สานดันจีจาลองหัวเทียนสามลองหัวเสสีลองจ่ายวนดอกจ่าโจโยก็จางหายวนจิวจ่าจวนดาวจวนหนีไม่เนี้ยไม่อยู่โนฟุสานเนี่ยเป็นชวนทงเลี้ยงเปลี่ยนบ้านมาอยู่เปลี่ยนบ้านมาเราควรเสจวนว่าอีสิจีป้าอีพงควรจ้ามาทงเทียนลีสาเยควรปูเป็นลีสามยี่ควรสาวเวจีดาวสีไว้เสียฟงโดเมปักวนเดียวเดียสัตโตโดเมสีกวนดาเสียมชาดาหาชินดินชินเจียมูหูโตเดียชาเป็นซุนจีซุนรวยเป็นหาจีหารวยเป็นเชียจีเชียวรวยเป็นตัวจีตรงรวยเป็นเดียเนียนสีจีเชียรวยชาเป็นหวานรวยอ้อเป็นอ้อจะชีจ้าองเชื่อเรามาตาตุจีนมาตาเยเลยปูปลาเยอะปลาเยเชียอีปลาเยมาปูเชียปูปลาและกุยเยไม่ต้องจ้าตัวเจียนจ้าฟูซีสีจีเนี่ยเราเจียนจ้าปลาเนียนเดี๋ยวเสียจะสอบปลากุยจะเลยชั่วโมงได้อย่าชาฮิจุซีเกวียนมาเฟเกวียนได้อย่าเจียมบ่ายลงตาลงงานเดี๋ยวเสียเก่าลงฝงซองเยเชียตาเยบาดจอตาเยเยเชียตาเนี่ยบาดจอตาเนี่ยเยเชียตาฟาร์มบาดจอตาฟาร์มสิปีอยากจ้าบาดเชียนจ้าเวอร์เสียงจ้าก้อนเย็นกว่าเขาอีสานเชียนเตี้ยม
yếm pu yên trả y san tí nó tí quý tại yên sẽ này y san sẽ trên tiêm sẽ này yếm pu yên trả giờ sẽ gì thì giờ sẽ giờ cả ba chỉ cho lọ chỉ vậy sẽ cho có nhiều của khởi y san trên tiêm yếm pu yên trả y san tí nó tí quý tại yên chỉ ví dụ tí quý yên lâu giờ sẽ cùng một mấy hồn thải chán giờ sẽ chuyển chán chỗ vườn chỗ bé doa khoa doa to giờ xe mẹ hồ sư viên bia bù linh khoa tiêu chan liều lì ngoài lọ cụ hoa mới tiêu phải dây nhà tiền tiêu quý giờ xe na bé hùng cún giờ xe tạo khoa lào giờ xe khoa hồ giờ miền tiêu quý giờ xe chuyện nhị phí nhị nhị lấy nhị chuyện nhị phí khoa hùng của nó tiêu quý khoa lào giờ xe khoa hồ giờ miền tiêu quý y viên thằng giờ phải mỗi giờ nhà sa tía tiêu quý sĩ chiến hội viên trong tạo tóm dụng lý sĩ nhà tiền tim quý giờ xe na chín pêu giờ xe chín điếu chín cún giờ xe na có lô giờ xe nhà chín tài cha tim quý tài yết lại quý tài yết chỉ quý sự tim quý giờ lâu giờ xe thà chán giờ xe chui chán chỗ quân giờ xe chỗ bé giờ xe na doan khoa doan to giờ xe cụ một mẹ hồ yết lâu giờ xe mẹ hồ yết lâu suy viên bẹp phụ lịch khoa giờ xe tiêu chán liều lì giờ xe mà lo cụ hoa mới tiêu tim quý bạch dây nhà chỉ tim quý giờ xe na bèo cũng sẽ tạo tim quý sĩ chiến hội viên yếm nhà sĩ chiến hội viên tim quý cho tạo đó những lý sĩ nhà chỉ tim quý giờ xe long liên tim quý giờ xe y viên thằng nhiều phải mới tim quý giờ xe na khoa lão giờ xe khoa hồn yếm miền tim quý chín bèo chín điếu giờ xe chín cún chín chún giờ xe tim quý tại yết lại quý tại yết tim quý tại lại quý tại tim quý tại phá chỉ ví dụ tim quý yết lâu cụ tỏi giờ xe cụ múa mẹ hung giờ xe chủ quân chủ bé coi lô pháo tao giờ xe trả tim mẹ hung nhân bẹp phù lịch phá tiêu giá liệu lịch mà lọ cụ hòa một tiêu tim quý phải chơi nhận tin tim quý hung cũng sai tạo y viên thằng nhiều phải mới nhỉ lấy chuyện nhỉ phí khoa hung của màu tim quý khoa lào giờ xe khoa hung giờ miền giờ xe na tim quý sĩ chiến yếm nhà sản tiết tim quý sĩ chiến hội viên tim quý tại yết lại quý tại yết tim quý tại yết tim quý lại quý tại phá sĩ quý sự yạc phù yạc trả tim quý yạc cháu giờ xe tim quý sinh cháu lại quý yếm phù yếm trả giờ kênh sẽ cho cụ tỏ chi tiêu yếm nhuộn yạc cháu ta gọi liều lì giờ xe ngoài lọ cụ hòa mới tiêu xin suốt tiêu trông giờ xe trả huyến cho siêu siêu lọ giờ siêu trả huyến trả lọ siêu hùng khuyến họ tiền tan si chiến ta khuyến trang giờ xe tông phu nhiệt lấy chuyện nhiệt phím khoa hùng của mô nạp bùng phá bùng xong yang phu nhiệt lấy chuyện nhiệt phím khoa hùng của mô khuyến trang giờ xe lấy thọ khoa nhiệt chia dùng khoa dùng nái nhàng nhàng giờ xe khoa giá chẳng qua khuyến trang giờ xe tông phu nhiệt giang khoa lao nhiệt giang khoa viên phạm giang khoa lao phế giang hùng giang khoa lao luận giang thiết giang phế giang khoa viên chúa giang giờ xe khoa lao chiết giang giờ xe khoa viên chỉ nhiệt chiết nhiệt giang giờ xe khoa lao chia yết chia nhị giang sẽ khoa viên khuyến trang giờ sẽ na về thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phím chỉ nái nhà yết bé nhị chia phế phím khoa công yết bé nhị chia phế phím khoa mâu giờ sẽ khuyến trang miền yết chia chỉ chia mỗi khuyến trang một con giờ sẽ chụp một con thủ tệ khuyến trang giờ sẽ tung phu một con thủ tệ na phu phải phu pháp phu cho giảm phu một con giờ sẽ thủ tệ khuyến trang giờ sẽ tung phu giờ sẽ chụp con chụp màu na phu phải phu pháp phu cho giảm phu giờ sẽ chụp con giờ sẽ chụp màu khuyến trang giờ sẽ tung phu giờ sẽ na bé giờ sẽ lẩu tạo phu tây bà chế tạo hùng na phu phải phu ba phu cho giảm phu lẩu tạo phu tây bà chế tạo hùng khuyến trang giờ sẽ tung phu đà ban bốn tây chiếu giờ sẽ họ sĩ chỉ sĩ hiệu sĩ giá sĩ tây chiếu giờ sẽ khuyến nhận khuyến trang miền như thế chỉ chiếu khuyến trang giờ mình tụt ra có sĩ dạng dạng sẽ sát tiếng khuyến trang giờ sẽ nhận sẽ công作nhiều sẽ nhận sẽ sĩ sẽ giờ sẽ công作hòm nhà giá gì phải duyệt sẽ giá mà công作khuyến trang hạ tạng phải trang hạ tạng thiên một bảo hộ lý sám quân giờ sa phát chỉ trả lòng mới sám đã gì trả lòng hồ thiên sao lòng hồ sẽ xí lọt chẳng duyệt đặc trang rồi có trang hai duyệt siêu trang duyệt đạo để sẽ duyệt ní mày nhé mày nhủ nộp hồ san nhé bị duyệt thông nhé phiên bản bà lộc quân sẽ duyệt và y sĩ chia ba y phú quân sa mà thông thiên lý xã như quân phú bê lý xã mỹ quân san với dị đa sĩ với xe phone độ mê bác quân địa sát tu độ mê sĩ quân đã sẽ chung đàn hạ cha sĩ ngào bát giá chín linh chín chia mô hô tố diệt cha bênh xuân chi xuân lôi bênh hạ chi hạ lôi bênh chia chi chia lôi bênh tôn chi tôn lôi bênh yên niên sĩ chi chia lôi cha bênh và lôi ốp bênh ốp cha khuyên trang ôn trang hòa với bê gian
chi nhân ta tháo tổ bia giá và nhân ta tháo tổ bia bù chi nhân thọ ba đi nhân yếm ta nhân thọ ba nhiều nhân loạn hậu chi về nó phiền chi tiêu nó phiền nhân rồi ta nhân rồi mẹ ta nhân sẽ gì ta phá quyền nhiều chi chiếu quyền nhiều sẽ chết xóa bùn tọ cụ tọ chi vậy chi tiêu nhân nhọ suối dìa hoa lọ cụ hoa mới tiêu tá thông pha tạ này chiếu là đủ mà tạo ý chia su ý chia phiêu hình cao sẽ chiếu có quyền cao sẽ quyền có chiếu sẽ thảo hồng giả cung dìa quê máu nên trong thái phú trong hạ quê ý tại giờ sẽ lùa nhôn trong chun giờ sẽ nát chiếm mà chiến giờ sẽ chỉ nhãn sẽ chỉ bớt giá lọ yên động giờ sẽ chặt chiếu lại sẽ phát tình giờ sẽ chặt trong giờ sẽ việc sẽ chia nạp giá lại sẽ chỉ nhận để phá mình cha trong giờ sẽ chú sĩ chia giờ sẽ cung gì ta nặng giờ sẽ cha một giờ sẽ ta chẳng giờ sẽ ngoài hình chú đi bài tới phiêu với cụ ta chỉ với siêu hi giờ lâu thải chán giờ sẽ cụ mỗi ngày hôm chủ vận chủ bé giờ lâu sư viên bia bù lì khóa tiêu gian liều lì giờ sẽ ngoài lọ cụ ba một phải chơi nhận xin hùng cuốn sang tạo khóa lão giờ sẽ khóa hồ giờ miền bé yếm nhà sát tiết sĩ chiến hội viên xin biểu chỉ xuống y viên thằng nhiều phải muối tìm quý tài nhất lại quý tài nhất tìm quý tài nhị lại quý tài nhị sẽ bạt cho bạt nhất đồ và mình sát cho chút quý tài nhất hồng phải được rồi châm nín châm phú chú quế bên cho hạ quế bên nản được sẽ y tài kêu gì hạ quế luôn nhụt nhờ sẽ trong chuồn tiền gì nhất gì phải quá trông giờ sẽ khó châu quá trông tin số xin trông một vấn chú điêu một bé bên trang của hải giờ sẽ hiện nhạc bên trang giờ sẽ lùi to giờ sẽ lùi lan sẽ bên trang của hải giờ sẽ hiện nhạc chỉ cho giờ sẽ bên trang giờ sẽ na bé giờ sẽ của hải giờ sẽ chiều nào ta giờ sẽ gì nào quá trông khó châu tin số thô lồng chặt chiều giờ sẽ bé phiêu chiều cho phu nhẹ lệ chuyện nhẹ phí khoa hồ của nó cho chuyện cho chàng sẽ nay phát trái sẽ cho công bà nhân đồng nhà sẽ chặt chiếu sẽ chiếm ở quá phiêu chiều ở quá giờ sẽ cho phu quý nhà nạn xin quý chén là chiều nhân cho giờ sẽ luôn chiếm luôn sẽ chỉ nhân về chiều giờ sẽ lệ phạm mình phải dùng giá mà hàng thảo khuyết đàn biến phương tệ mình xuất nhẹ dễ mình gia môn giờ sẽ ta trả sĩ quý và sọ xin quý và dễ chiều quý ý dễ đông phía cha giờ cha quý tiêu giờ so giờ miền ý lưu chí lại giờ đồ chặt chiếu xin tan nhìn nhiều mà tan nhìn ấy cứ gì sẽ chiếm ý ta tháo giờ đồ chặt chiếu cha môn ta trả na và phim nhiều và nhiều ấy hết số la lô ta trả na cho giờ mày giờ sẽ phục vụ sẽ ta hết chúng cha môn ta trả lại tổ kho hồ bù hiết thun màu giờ sẽ biến thành xiêm bù phá liang quý suy giờ sẽ về dành quý thanh giờ sẽ tiếp tục thọ xuân dạng chính quý dạng nhận chỉ siêu mấy dạng chính quý dạng nhận chỉ khâu bát chói rồi dùng bát chính sẽ tụng thi bài tới ngoài hình chú đĩa bài tới phiêu vậy phải có cụ tỏ sẽ chỉ vậy bát chói rồi dùng bát chính yan đồng chặt chiêu giờ sẽ ở tại bị bệnh tu dùng thám muốn chặt chiêu là đã chặt xí là đủ phần mình đã trang giờ sẽ lột xí đã trang giờ sẽ lột khâu hàng còn giờ sẽ bút bộ gái chả bút sinh chính tông giờ sẽ chiến mình trả lời siêu hùng sinh họ chiến siêu hùng sinh họ sinh ta sẽ chiến tại bài sinh giờ sẽ cho vợ nhẹ lấy chiến nhẹ phím khóa hồi bùa màu thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng lại phun bệnh phun ngái giờ sẽ nhang nhang phá trái giờ sẽ giang công yên miền ý lưu yên tụ phong danh phát tả yên đồng chặt chiêu giờ sẽ xuất buổi giờ sọ cụ hòa mình tiêu trả muộn là làm sát sĩ là lũ phan mình yên mình tổ trang đã trang lột xin hàng con bộ bộ bát sinh trả nhẹ lời chuyện phím khoa hùng buồn màu mua con giờ sẽ thủ tới biển phun tới chiêu quyền nhiệt yếm nhà sa tía với em tổ chiêu chiều con chiều màu giấc câu nhị sinh giờ sẽ giấc câu nhị có quý nhà phụ sinh cho sinh rồi làm ta tháo mình xin ta trả mà hù mình ra phản tim mà giả mình ra xin thô mình ra hạt chi chi rồi mà ta tu chín mà ta dễ lời bố bái dễ bái dễ chia y bái dễ mà bố chia bố bái lại quý dễ mình tổ chiến tổ sẽ tổ trang tổ chiến cho phú chỉ sinh chỉ nhận là chiếm giờ sẽ cho bái nhận giờ sẽ cho xong bái quê chẳng lệ giờ kiến số muôn đa nhà sai hí chủ sĩ quyền mà phải quyền
đa ya chiêm bài lông tán lông ngà cao ế lông phồng nhờ sơ ế song tông pù nhờ sê bát sang nam pù nhờ sê ba dễ nam nhện nhờ sê bát gió nhiều nhện nhờ sê ba dễ gió nhờ sê bát gió rồi dầu nhờ sê ba dầu miền muộn nhờ sê phàm toàn cái muộn phàm ba dễ chia nhờ sê ta nhân ba cho ta nhân dễ chia ta nhẹ ba cho ta nhẹ dễ chia ta phàm ba cho ta phàm dễ kỹ nhờ chám ba chia gió vậy sẽ cha con nhận của khâu ý sản trên tim nhờ sẽ ý sản tim nó tim phía ta nhất lại phía ta nhất tim phía nhờ sẽ ta nhị lại phía ta nhị tim phía ta pha lại phía ta pha chỉ pin nhà cha ta gọi liều li ngoa lọ cụ hoa mới tiêu xin số tiêu trốn ta nhất rồi mẹ ta nhị chỉ ta pha khuyến cha miền miền nhờ sẽ khuyến nhiều chỉ chiếu khuyến nhờ sẽ chết gió cụ ta chỉ chỉ tiêu dân nhựa nhà sẽ ở tại nhà sẽ gián trả tại dân nhà chia tại nhà mà tại phòng quyền nhau quyền sẽ cho cụ tại chỉ tiêu dân nhựa thuế diện qua lọ cụ hòa mới tiêu tại thôn phản tài để chịu làm mà tại ý chia quý trông ý liệu sáng nhiều ta nhị cho ý chia nhất buồn ý chia nhị buồn kêu tin phạm buồn ý chia phơi buồn khâu trọng ý chia quý liệu chính chơi buồn giả số quý cho chỉ cha trang chủ vấn chủ bé chủ khoa chủ to do khoa do to giờ sẽ chỉ nhà chỉ xí một bản đá xí một sen giờ rồi giờ sẽ chiều hướng nhầm nhà xí bố về em tổ chiều giờ sẽ trả phim chiều hướng về đảo giờ sẽ rửa mình cho ta giờ sẽ sai bài số ghé cả chiều số lũ sai bài phát triển thông tổ nhà chiều sẽ khoa liêm chiều khoa trái quyển lòng khoa tệ xấu lòng to tệ bung giờ sẽ chiều quê lọ quê ta quê in quê chiều khoa chiều to chiều phá chiều cha chiều lao chiều lệ chiều quê ta dân ta nhẹ ta phá chỉ bị dân giỏi dân dễ dân miền ý lý dân tụ phong danh giờ sẽ chiều ta nhà cha sai bài nhà hy sinh cha phát triển nhà hà si làm chết gió chiều đạo si bù chết gió chiều lý với em dầu chiều chết gió chiều trông dân giỏi dân dễ dân miền ý lưu xa làm chiều hướng giờ sẽ ở tại ba hòn số muôn chiêm tu khoa vợ khoa bé với đạo với mình dành cho chúng tôi sản là dốt quê ta dân dân quê giờ sẽ ta nhị dốt quê ta phan dị tín san với cháu tiến nhà phụ nhà cháu nhất giỏi nhất dày phô vần nhà dưỡng phô bé nhà bùi phô khoa phô to phô phá phô cha phô lao giờ sẽ phô lệ nhất giỏi nhất dày nhất miền ý lưu nhất sẽ phô dày nhất sẽ chúng ta yêu giờ sẽ xì mù phản đán giờ sẽ xì mù giờ sẽ không sinh nhớ dành cho ta giờ sẽ doan khoa doan to giờ sẽ doan khoa doan to nhớ rồi nhớ miền phú vườn phú bé mà miền xe chip mà miền xe lén chip vườn giờ sẽ khoa vườn khoa bé chip ruột cha muộn ta trả xì mù phản đán xì mù không sinh nhớ miền ý lưu nhớ tụ phong dành giờ sẽ chịu tài xa nam chiều hướng nhiệm nhà sản tiếu với em tự chiều sẽ trả phim giờ sẽ phố vườn nhà duẩn giờ sẽ phố bé phố phim phố phá phố cha phố lão phố lệ nhà vui rất giỏi rất dễ dễ miền đi lưu giờ sẽ chịu tăng vui dâu vui lụt tàu hóa chỉ dễ nhà chỉ siêu lại siêu nó chỉ phố có nhân xuất sẽ miền trộn xuất sẽ miền tây hí diện phố hảo với phố nhất sòng số tại nhất giờ sẽ bị nhà xuyên thông mà tạo ý chí giờ kênh dầm bay lại lan sát sĩ dầm bay lại lũ pha mê sẽ chơi xuyên thô mà tạo ý chí dầm kênh chính bay lại lan sát sĩ chính bay lại lũ pha mê ý chí dầm chơi chán ni dầm kênh chẳng xuyên cho hậu ý chí dầm chơi chán ni giờ kênh giờ suy cho lộ ý chí dầm chơi chán ni chiều nhiều chẳng than ý chí dầm chán ni giờ kênh giờ suy chẳng ăn ý chí chính tông giờ sẽ phát tán cha chiếu siêu cho chỉ quyền giờ sẽ kêu tình phú lô cha chính cha chẳng doan khoa doan to chủ vườn chủ bé ý chí lũ xuân thổ nhất giỏi nhất dạy nhất sẽ nhất xiên thổ cho sẽ ta nhất cho mà ta ý chí sáng dịu nhất sẽ ta cho ý chí âm tháo sẽ cha á tháo ý chí âm hư nhà cha á hạ cụ tỏ chú đi xin số kiểu chỉ chiêu kêu chín chiêu mới kêu chín chiêu phụ cha cha lũ quảng hùng có chín chiêu nhà chỉ su siêu trộn số nhìn khâu trộn bùn chín nòng chín nhà bùn máy chín nhà sai thành chín nhà piu tu miền mà bùn xí mà mình chín chơi họ nhà giờ sẽ nhà chín phát tả yên động giờ sẽ trả chiêu nay lệ sẽ phá mình thay trộn chú xí chia tại yên hồng pha nhiều xí bùn xí nhà sẽ tạo ra
mà cho mà nản biến nản quá trông khỏi số quá trông tin xuân giờ sẽ biến giang giờ sẽ ở ta xin cho một vận chú địa một bé xin cho một cha chú địa một khoa vận khoa bé phiêu hơi số giá phải số lòng tỏ xin ta giải quyết cha chiêu giờ sẽ là sẽ ta yên hùng khoa nhiều xía buồn xin ta giải biến giang giờ sẽ chiêu nào nào ta giờ sẽ cụ hái yên nhang giờ sẽ chỉ cho giờ sẽ biến giang giờ sẽ chỉ nản lùi to lùi xe lùi lan quá trông khỏi số quá trông tin xuân thô lụng cha chiêu cha chỉ cha giảng cha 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 là cha lệ tổ cho dịp chỉ phụ mu bê yang lò tay giờ sẽ nhẹ lấy giờ sẽ triển nhẹ phím khoa hùng của mô chiếm chín giờ sẽ chiếm trang triển nhân ý tại thô lụng cha chỉ cha giảng giờ sẽ triển nhân ý tại cha chiêu cha chỉ giờ sẽ cha giảng cha nhẹ lấy triển nhẹ phím khoa hùng của mô giờ sẽ giờ khác giờ sẽ giờ đồ giờ mẹ tổ trang hông sa chi nhận giờ sẽ chủ vận giờ run chủ bé giờ sẽ chủ khoa chủ to giờ vui giờ sẽ nam bố sĩ na cha chi cho chuẩn ý bún khoa vận khoa bé ta lọ sẽ phát trả lợ tạo phết trả lợ mời chủ khoa giờ run chủ to giờ vui do khoa giờ run do to giờ vui kêu nóm giờ sẽ dễ dàng chỉ dễ dàng giờ sẽ kêu nóm này giờ sẽ chín chún giờ sẽ na chín cuốn giờ sẽ chín chún na giờ sẽ na pi qua pia chún nó bùa nhẹ lại chuyện nhẹ phím khoa hùng của màu bùa miền mà bùa xí mà mày ó gọi siêu chip lại gọi siêu chip nó sẽ na chín quang giờ sẽ na chín điếu chín bèo nhà chín giờ sẽ pi qua pi điếu á giờ sẽ miền mà bùa xí mà mày nhẹ lại chuyện nhẹ phím khoa hùng của màu tạm tuổi mi giang tạm tuổi giờ chào thọ há thái giang chỉ bùa giờ chào giờ sẽ chip lại thì sẽ yếm chào chip nó nhà chín xì mù bà giá xì mù cô sẽ giá hiện mày tổ trang kêu nọ hiện mày tổ trang hùng sai dầm giang sai tiết tiền tòa quá ta hồ tòa biết phát trả giáo tôn giá hạ giáo xin xì dìa màn giờ sẽ sai tiết với in tổ chiêu lấy phát thông giờ sẽ trả phim bài mình trên chín tạ rõ lấy ấy xì nam phụ xin ta trả sa nam vô phát sai tiết vô lễ sa nam ấy phát sai tiết ấy sinh sa nam mà mình sa tía mà ra sa nam có khâu sa tía sẽ sa nam tu nhìn sa tía tu chín si na dễ nhé biết pháp mà nhé sa dù sa pháp giáo pháp biết pháp chỉ dễ tổ hành liều hành thìn địa dấu tá nhiệt mà tá bài nhiều đàn tí chiếu trà tông tá bài xa đàn tí chiếu miền man ô dễ xì dễ sẽ chỉ dễ nhà chỉ trái úi miệng úiท้องúi chín dễ nhà chín giờ xe yếm nhà sa tía với em tổ chiêu miệng mà bùa xí mà mình gọi siêu chí lành gọi siêu giờ xe chí nó nhà chín chiếm chi gì trả lô chi gì với gì chi quê con gì mà quê với nhà chín giờ xí giờ khá anh hậu xí nam bùa xin ta trả cho ghé cá dầu chú lũ trái bè phát giang giờ xe chiếm khoa giờ dẫn chiếm to giờ vui yên rồi giờ xe yên miền ý lưu ý bù sát chi cho chún do khoa giờ dẫn do to giờ vui phu bé phu khoa phu to phu phá phu cha phu lão phu lệ giờ vui chính chế miền mà bổn xí mà mày ô che úi miệng úi nhìn tông bì quế giờ dễ xì nào to hộ cổ bao phiếu chiến họ tỏ chiến sâu tỏ phiếu chiến sai muộn nhìn vãm tháo nhìn ếm thầu nhặt xây sầu lầu xin chiến tháo bà với rồi bùn chín tháo biểu chế rồi yếm nhà sa tía với em giờ chiêu tỏ mà bùn chín tổ giá biểu chế lò quyền nòm chín bùn chín mến chín biểu mình vãn chín mấy gọi miền mà bùn xí mà mình gọi siêu chip lại gọi siêu chip nòm nhà chín mưa xe na giờ xe chiều con chiều màu giờ xe na chiều con chiều màu chiều tình chiều ta giờ xe tạ hùng giờ xe chiều tiền bùn tệ chiều giờ xe quyền nhận lâu tao phụ chế bà chế tạ hùng giờ xe na bé một miền mà xí mà mình giờ xe gọi siêu chip lại gọi siêu chip họ xí xe hiểu xí chi xí giá xí bà mình chân chín bây giờ giờ xe ta cho xe mình siêu cho chân chín xe gọi siêu chip lại gọi siêu chip nó mô chuyện chi gì trả luôn chi gì với tam tuổi mỹ giang tam tuổi giờ trả thọ hạt thái giang cá to pin khóa mà ta làm giờ trả chip lại sẽ trả chip nó nhà chỉ trả giờ kinh quyền nhiều chỉ chiếu quyền chiếu cho cụ tỏ chi tiêu dân nhiều sa nam ta thứ giờ khám thứ giờ gì mà ta chỗ cái cá nhiều số lượng chiều hướng nhờ xe tiền tỏ quá ta hồ tỏ biết phát展giá trộn giá hại giá xin gì mà nhờ xe sa tí chiều hướng về đào giữa mình số ghé cá nhiều số lượng xe chạp bài phát triển dịp nhà sĩ bú về em tổ chiêu
lệ phát sông cha phi ya pu ya cha ta cho lệ si na pu si ta cha tu si sa họ thì ghé sa họ thì ghé những ghé sơn ghé suy ghé phục của sa của phục của đại sa của đại phục của hiu phục của linh phục của sơn sa của suy phục của miêu sa của chỉ phục của chiêu sa của hiu phục của chỉ linh sa họ thì xin họ sa của yin chu ngon phục thật sáng là chú cái lệ tranh sẽ si nam như cái dâu mấy dạng giờ sẽ cá lô si nam sẽ ở đây cho sao cá cha sản chế về thiên bảo họ nhiều số chế cá cha bà ma hay chế cá cha đi nhị của họ nhiều cá ngô tạ lo nhiều đau cá ngô tạ lo nhiều nỉ nhiều đau nhiều sinh xíu nhiều mờ nhiều điều nhiều đau nhiều po nhiều mờ nhiều bụi sẽ cá cha nhiều po nhị po sa sản sẽ lụt po nhiều bụi nhị bụi sa sản lụt bụi chú si cá nhiều bụi si cá lụt cá cha nhiều sẽ nhiều đau nhiều cuốn nhiều mì nhiều son nhiều đau nhiều gì nhiều mờ nhiều điều si na cá nhiều cá ta chìm bài của si bu cá nhiều cá ta mà bề hàng phong lọ ta bà đồ y lọ ta bà hiệu su ngọn phong thật sáng là chủ cả lết xây ya pu ya cha si na cá nhiều ya hi xây cha mi cái ya hàng xây si nào ở tại xây yếm pu ya cha phó tịnh giờ đạo phó tịnh giờ mới giờ đạo phó tổ tiên giờ mới phó thiệt tinh tinh hi giờ đạo giờ xây tinh hi giờ mới si nam sở ta chịu hướng trên tỏ quá tàng hồ tỏ biết phạt trang giáo trong giáo hàng giáo chỉ si dễ mà sẽ sai tiếng với em tổ chức cho phi lời phát trong cho phi nhận chịu tái lậu số cái cá nhiều số lỗ sai bài phát triển chiến vận chiến bái chiến khoa chiến to chiến phản chiến cha chiến làm chiến lệ si nam sẽ ở tại chịu hướng ôn bùa ye bùa muốn can sai phát ta si sai ngõ sao với si chế công chủ cho với những nhà sai tí với em tổ chức nhận chịu tái lậu sẽ si nam sai bài phát triển tôi sẽ sai ngõ也是sao với si chế công chủ cho với những nhà sai tí也是chiến vận si也chiến bái chiến khoa chiến to yang yang也是啥的才发达，也收益就贵大，也才发达，也收益就贵大，才发也是大发收益就贵，也是大发这边才白发讲，收想有收想路到旁盖一场路没法子一吹法子一谈，不然我一黑就五就管就搞人个钱理贵个讲子人管人贵管也是才白发讲这唔同好就。thông tổ hiện động也是家只有来些方面才种出世界也是大演红花有些本身大家现在今年政府一大出国嘛在好国边那边家来爱本源边家也是某每只在边家超脑是大海也是一年上学也是只在也是关注跨说听说跨文跨白老岛通tổ gia tổ khoa liên chiêu trong tổ khoa chế quyền hạ tổ thông tổ khoa hồng khoa to tổ liên tổ lợi nhị chỉ phế giờ sẽ khoa phán giờ sẽ tiên xin thông tổ tháo khoa nhà chế dùng khoa dùng bền sẽ nhận nhận giờ sẽ khoa trái giờ sẽ chẳng cố giờ sẽ thông bay giờ sẽ trái bay giờ sẽ phát triển trái phát giờ sẽ ở tại giờ sẽ nay bây giờ giờ sẽ tiến chiêu khoa chiêu to thông tổ chỉ lộ nhiều vận lộ nam vận chỉ lộ giờ sẽ hồ vận lộ hạ vận chỉ lộ lỗ vận lộ bại vận chỉ lộ sai vận lồng也是非问题龙问是龙加问题龙见问见白见夸见到见反见掐见老见累宁该反到路好唔是反动才发达也收益结贵大也才发达也收益结贵才发达反收益结贵大反之比样不要加西那才办也hi sinh cha phát triển nhà hàng yếm pu yếm cha phát triển nhiều đạo phát triển nhiều mới xí na yếm buồn cha phát nhị buồn chiêu quê lọ quê tái quê in quê giờ xe qua quê cá xí na thứ giờ khá thứ giờ xí na thứ giờ siêu chui yếm nhà sa tiếng với em giờ chiêu chiêm tu khoa vườn khoa bé với đạo giới mình mà taอยากจะchuẩn bố xí na xí ta thứ giờ khá thứ giờ xí xá bát sai xá bát xóa xí na thứ giờ siêu chui yếm nhà sa tiếng với em giờ chiêu chiêm tu khoa vườn khoa bé sẽ hồng vận với đạo ya sẽ giới mỹ ya pu ya cha chuẩn bố ya sẽ xì nam ở tại ya sẽ rơm vận sẽ rơm bé rơm khoai sẽ rơm to xì nam sẽ chia ya phồng ya con sẽ nhận gì ya con một con hắn nhiều lục quần chủ đạo chủ tải ya phát một phát hắn nhiều lục quần chủ tải bản tại xì phát ya điều ya sẽ tại nó đòn hít xá thông họ chịu thông họ sẽ thông tổ ya đông ya sẽ cha chiêu là sẽ phạm mình thật trong chú sĩ chia sẻ bởi so dùng ta ya hồng khoa nhiều sĩ buồn xin ta trả khoa vườn khoa bé ta lọ phạt xá lọ tạo phết xá lọ mời sẽ ở tại bên cha thông tổ ya biệt ya sẽ trả tổng khoa liên chiêu trong tổng sẽ khoa trái quyền hạ tổng khoa hồng khoa to nhuận
đầu lấy giờ sẽ xa lo xa xíu giờ sẽ khoa phát tự chỉ giờ sẽ thông tô giờ sẽ chuyển nhân y tại giờ sẽ na bé chặt chiêu giờ sẽ chủ bé thông tổ thì lộ giờ sẽ nhiều vợ lộ na vân chỉ lộ hồng vợ lộ hạ vân chỉ lộ sai vân lộ phê vân chỉ lộ lông vợ lộ vài vân chỉ lộ tiền vân tiền bé tiền khoa tiền to tiền phản tiền cha tiền lạc tiền bể ni cái phạt to lộ họ phạt tổng hi ngõ chú sĩ rất quay vân sĩ rất quay đào vân ta lọ đào vân lọ tỏ đào vân giờ sẽ rất quay khoa bé yên vân ta lọ khoa bé yên vân rất quay ngàn vân khoa bé ta lọ tỏ ngàn vân giờ sẽ rất quay bí vân khoa bé ta lọ tỏ bí vân rất quay ngàn chỗ vân ta lọ chỗ vân rất quay hồng vân ta lọ hồng vân rất quay giờ sẽ siêu vân ta lọ khoa bé siêu vân rất quay yết phản khoa vân đó ta lọ tỏ yết phản rất quay nhị phản ta lọ tỏ nhị phản rất quay xả nhị phản ta lọ tỏ xả nhị phản rất quay nhị hao ta lọ yết hao rất quay hi ngõ tu sĩ rất quay quân sĩ rất quay giờ sẽ yết phản khoa vân khoa bé yết phản lọ tỏ yết phản rất quay nhị phản lọ tỏ nhị phản yết hao niên tông pi quay ta lọ khoa bé giờ sẽ lọ tỏ niên tông pi quay lọ tỏ niên tông rất quay nhiều chỗ xí chỗ lọ tỏ nhiều chỗ xí chỗ rất quay sẽ xuất chỉ hay chỉ tổ chỉ yết niên xí chỉ ta lọ tỏ yết niên xí chỉ rất quay tông phang ta lọ tông phang rất quay na phang ta lọ na phang rất quay xí phang ta lọ xí phang rất quay ba phang ta lọ ba phang yết sẽ rất quay trung yang ta lọ trung yang rất quay thiên sĩ ta chiến thiên sĩ rất quay tỷ sĩ ta chiến tỷ sĩ yết rất cam yết rồi yết cao sa với cha biến cho ta rất quay ta nhị yết sẽ chỉ biến sĩ là sao chia yết phồng yết con chỉ chơi nhà chỉ yết con một con há nhiều lục quân chú đa chú tá yết pha lục phan há nhiều sa tiệt rất quay ta nhị sẽ cho ta rất quay ta phan chỉ biến sa chia yết phồng yết con chỉ chơi nhà chỉ yết con một con há nhiều lục quân chú đa chú tá yết pha lục phan há nhiều lục quân chú đa mà tá sĩ pha yết chú một chút há nhiều lục quân chú đa chú tá mà tá sĩ chú yết điều tá lời hi sám thông họ chiều thông họ quyển chế thông tổ yết đông yết sẽ chặt chiều thông tháo yết sẽ nơi bên yết sẽ nơi phạm mệnh chú sĩ chia ta yết hồng khoa nhiều xía yết sẽ bổn xin ta giảm sẽ biến trả phá nín phơi phủi chiệp nín chiệp phủi chủ quế biến trả quế biến nàn biến trả chủ đọc chủ hát chủ chi yết sẽ chủ héo biến trả vần bé phiêu hệ chỗ giả phê chỗ lọt tỏ khoa vần khoa bé bé bịa yếm chê yếm tóng yết sẽ nái khoa liêm chiêu khoa chế quyển khoa hồng khoa to tô nhuận tô lấy yết sẽ nái bé yết sẽ lọt tóng sẽ thông tổ yết sẽ chém nhé chả chiêu quá trông khoa số thô lộn chả chiêu yết sẽ nái chủ vần chủ bé yết khoa yết to chả chỉnh chả giá chỉnh nhị phím khoa hùng phổ mô chả chiêu yết sẽ nái chủ nhân y tài yết sẽ dấu quay thông tổ yết sẽ chỉ lộ nhiều vần lộ nặng vần chỉ lộ sai vần lộ phế vần chỉ lộ hồng vần lộ áo vần chỉ lộ ngũ vần lộ vài vần chỉ lộ tiền vần tiền bé tiền khoa tiền to tiền phá tiền cha tiền lão tiền để nên cái phá to lùa họ phá tông niên tông nhung tông niên tông chạy tiền vần tiền bé tiền khoa tiền to hi ngõ chú sĩ dấu quay quân sĩ dấu quay đào vần ta lọ đào vần khoa bé đào vần dấu quay ngàn vần khoa vần ta lọ khoa vần dấu quay bí vần khoa vần ta lọ bí vần dấu quay dân vần giờ xe lơ vần xe báo vần kênh vần hông vần giờ xe tú vần siêu vần chua vần trỏ vần khoa bé ta lọ lọ tỏ khoa bé dấu quay hi ngõ chú sĩ dấu quay quân sĩ dấu quay giờ xe yết phản ta lọ lọ tỏ yết phản dấu quay nhị phản ta lọ nhị phản lọ tòng nhị phản dấu quay sa phản sĩ phản sản yết sản nhị phản khoa vần khoa bé ta lọ lọ tỏ yết xe sản yết sản nhị phản dấu quay tông nhiệt trồng lọ tỏ tông xe nhiệt trồng dấu quay nhiệt trồng lọ tỏ nhiệt trồng nhiệt trồng sĩ trồng dấu quay chuẩn chí lọ tỏ chuẩn chí dấu quay hà chí lọ tỏ hà chí dấu quay siêu chí lọ tỏ siêu chí tô chí yết niên sĩ chí lọ tỏ yết niên sĩ chí dấu quay hi ngõ chú sĩ dấu quay bổn sĩ dấu quay yết sẽ tông pha ta lọ tông pha dấu quay na pha ta lọ khoa vần khoa bé na pha dấu quay si pha khoa vần khoa bé ta lọ si pha dấu quay ba pha ta lọ khoa vần khoa bé ba pha dấu quay trung yang khoa vần khoa bé ta lọ
中央也是这鬼也是反为跨白大佬反为这鬼，天时大见天时这鬼，地时大见地时这鬼，山南这鬼大见山地这鬼大，山南这鬼大见山地台湾这鬼大方子比山山也加别也不也加，这跨也是也都是加这多也是也加这跨也都是加这多也是也不也加也是而大也是佛法跨啦也是那边也是，一边这是节奏反买也是那几哦也是去打发照呀，烟流一边节奏反买，问大也是就是买大就买个路远买个古远价，也不佛法那节奏反买也不佛法也丢红费。cho nhớ chia sẻ y tại sĩ nam ở tại do khoa tu sĩ do to à sĩ nam nhà sẽ chiều hướng tiền tỏi quá tàng hồ tỏi biết phát triển giá trong giá hạ giá sát tí chi sĩ dễ màn nhà sẽ sát tí do khoa nhà sẽ do to nhà sẽ lão khoa lão to nhà sẽ lão vận lão bé nhà sát tí với in trực chiếu lấy phát trong nhà phụ nhà giá tạ rõ lấy ấy sĩ nam nhà giá sự hành sinh cháu nhà sẽ có vợ nhà cháu phụ và sĩ nam có sĩ tạ sẽ sĩ bát xa nhà sĩ bát xó hồ bà xây có ông bữa dĩa bữa sĩ dĩa tiền tỏi quá tang hồ tỏi phía pha có xin sĩ dĩa man sĩ bù tu loại dùng hồ yên mày có đồng dính sĩ nhà là buồn sẵn đa giá khu đòi lì nuôi doang khoa còn doang sĩ có khoa con khoa gì dưới ô doang khoa doang to dịp sâu chạy dịp dĩa nhà trả nhiên hàng hồ bà sinh tông phang đam quấn nhàng tông phang đam quấn doan yang tông phang đam quấn có yang doan ô doang khoa doang to dịp sâu chạy dịp dĩa nhà trả nhiên hàng bà sinh có sĩ phang nam phang đam quấn nhàng sĩ nam phang đam quấn doan yang quấn đam quấn yang doan doang khoa doang to dịp sâu chạy dịp dĩa nhà trả nhiên hàng bà sinh sĩ phang đam quấn nhàng sĩ phang đam quấn doan yang sĩ phang có đam quấn yang doan doang khoa doang to dịp sâu chạy dịp dĩa nhà trả nhiên hàng bà sinh ba pha đam quấn nhàng ba pha có đam quấn doan yang ba pha có đam quấn yang doan khoa doang to dịp sâu dịp dĩa nhà trả nhiên hàng bà sinh ba pha bé trong yang phang đam quấn doan trong yang phang có đam quấn tố doang khoa doang chỉ có khoa con khoa gì dưới ô doang khoa doang to dịp trong trời dịp dĩa nhà trả nhiên hàng tông phang long tông tông phang chi xuất tông phang doang doan na phang long tông na phang chi xuất na phang doang doan si phang long tông si chia xuất thì phang nhà xe doan doan ba phang lọt tổng ba phang nhà xe chia xuất ba phang doan doan trong yang phang lọt tổng chia xuất doan xì na doan biến tài nhớ sa tía doan tài nhớ xì na doan tài nhớ sa tía cho ta thầy ngõ xì na doan tài phang xì pi sa sa với cha biến xì na ca doan tài phang xe xì pi ya pu ya cha doan khoa nhà xe ya doan xì cha doan to nhà xe ya vui yếm pu yếm cha doan tiên nhà xe khoa con doan tiên nhà xe khoa dầu á ya pu ya cha yết do yết dày ya tiên khoa con ya si ya tiên khoa dầu si na ya ta yết sa tí ya ta si na ya ta với in tự chiếu chỉ ngó si na ya ta phang si biến sa san với cha pu ya cha ya khoa ya si ya doan ya si na ya to ya si cha ya to ya bu yếm pu yếm cha chít phía ya si hôn hoa y ta ya si tổ ta khoa con thiết ta khoa dầu khoa con tuấn chính khoa dịp tuân yun quan suy yếm tôn yu sai yếm ya suy thong ya si yếm heo chém nhẫn y tại tu sĩ phu vận bổn sĩ phu bái phu khoa phu to phu phẳng phu cha phu lão phu lệ đạo vận lọt tỏ đạo vận phu pháo yên vận lọt tỏ yên vận phu pháo bí vận lọt tỏ bí vận phu pháo ngàn vận lọt tỏ ngàn vận phu pháo lơ vận lọt tỏ lơ vận phu pháo kinh vận lọt tỏ kinh vận phu pháo háo vận lọt tỏ háo vận phu pháo hùng vận lọt tỏ hùng vận phu pháo tú vận lọt tỏ tú vận phu pháo chúa vận lọt tỏ chúa vận phu pháo chó vận lọt tỏ chó vận phu pháo mai quyền chi nhân nhờ xe nai lời phạm mình chút xì chia tài yên hùng khoa nhiều sĩ buồn xin ta chẳng khoa vận khoa bé niên châu lọt tỏ niên châu phu pháo nhụ châu nhất châu xì châu lọt tỏ phu pháo xuân chí lọt tỏ xuân chí phu pháo hạ chí lọt tỏ hạ chí phu pháo chiêu chí tôn chí yên niên sĩ chí ta lọt nhờ xe lọt tỏ yên niên sĩ chí phu pháo yết chia y tại phu pháo na yết tiêu chỉ xe hồng phơi yết xe phá phín
giờ sẽ bên phơi giờ sẽ phải phí nhất nhị chia y ta phu pháo na giờ viên tiền châu phải mai giờ sẽ chỉ tản sẽ phạm siêu liền nhất yếm liu giờ viên tiền châu phải mai vận tải can xin bé tải can mày có lô viên mày có quốc viên cha phụ gì tổ hai mươi pin là sản nhất sẽ một sẽ bé sẽ một nè giờ sẽ phu pháo tại giờ xin là phu pháo tại cho ta phu pháo tại phạm sĩ pin giờ sẽ nay lại phạm mình chú sĩ chia tại giờ hồ khoa nhiều sĩ phụ xin tại đào vận lọt tỏ đó sẽ khoa vận khoa bé lọt tỏ đào vận lọt tỏ đào vận phu pháo yên vận lọt tỏ yên vận phu pháo ngàn vận lọt tỏ ngàn vận phu pháo hảo vận lọt tỏ hảo vận phu pháo lơ vận lọt tỏ lơ vận phu pháo bí vận lọt tỏ bí vận phu pháo kinh vận lọt tỏ kinh vận phu pháo hương vận lọt tỏ hương vận ta lọ hương vận phu pháo ngàn vận ta lọ lọt tỏ ngàn vận phu pháo tú vận ta lọ lọt tỏ tú vận phu pháo chua vận ta lọ lọt tỏ chua vận phu pháo trò vận ta lọ lọt tỏ trò vận phu pháo khoa vườn khoa bé niên trông nhà xe lọt tỏ niên trông phu pháo nhụt trông lọt tỏ nhụt trông phu pháo nhiệt trông lọt tỏ nhiệt trông phu pháo xuân chí lọt tỏ xuân chí phu pháo hạ chí lọt tỏ hạ chí phu pháo chế chí lọt tỏ chế chí phu pháo tôn chí lọt tỏ tôn chí phu pháo nhiệt nhiệt sĩ chí lọt tỏ nhiệt nhiệt sĩ chí phu pháo nhiệt xe nay kiểu nhiệt nhiệt tại nhiệt chia phu pháo nhiệt tiêu hồng phơi nhiệt xe bên phơi phá phiến khuôn xé mai quyển gì nhân lấy phạm mình chú sĩ chia tại yên hồng khoa nhiều sĩ buồn xin ta trả nhị chia y ta phu phá yên viên tiền sầu phá mà chi tản phá trừ yên chia yên liu qua xây có lô viện mày có cua viện trả khoa vườn khoa bé giờ xây vườn ta chịu xin bé ta chịu mày có lô viện mày có cua viện trả phu gì tổ hai mươi pin là sản yết chế một sản bé chế một là xin là phu phá ta yết sa tiệt phu phá ta nhị thầy ngô về em tổ chức thầy ngô xin là phu phá ta phá trừ pin sa sa bự trả pin giặc phu vườn doan sẽ trả phu khoa phu to phu lão phu lệ giả vui dân pu dân trả chi kia giờ sẽ phu phá mai quyển gì nhận quân sáng giờ tiêu hồng phơi phá phí na nè quyển này bà của mình ông ấy năm mươi rồi thì dây chuyền mình rồi hay tảng cho nó giờ họ nó tập xuân tổ sâu vậy giỏi quay nó giờ họ sẽ hiểu vậy hiu nữa chiếm nhé chiếm xe y ta mai quyền nhà xe chi nhiên ở ta hồn bé phụ pháo giờ xe bơ xin nhà xe ta chẳng giờ phải phụ pháo giờ xe na bê dân giỏi dân dễ dân miền y đi sẽ sang với trả biển phụ vận nhà rồi phụ bé phụ khóa phụ to phụ lão phụ lệ nhà mai miền sang chiếc mai miền sang lại mai miền chi nhà sang chiếc nhà trả thâu há thay giang anh chả bộ lỗ nó sọc khô nè giờ mày cháu pháo chiếm nhất giờ sẽ y ta giờ sẽ chủ vận giờ muốn chủ khoa chủ to chủ lão chủ lệ giờ vui phụ khoa giờ muốn phụ to phụ lão phụ lệ giờ vui xí mù con xe xí mù giờ sẽ bản giá sa sa với trả phí nhà pu nhà trả vườn bé phụ phá mai quyển gì nhận bổn xin ta trả yếm pu yên trả chi kia hôn hỏi y ta phạm siêu liền nhất yếm liu yếm viên tiền số phá mai vườn tài can xin bé tài can mày có lô vườn mày có cô vườn cha phụ gì tổ hai mươi pin là sản nhất dễ một trái phép dễ một mày còn táo vườn mày để táo nhiều con sư yếm tô số xe xá yếm nha suy thoáng giờ xe yếm hiếu giờ xe ở ta xí nằm xe xí mù đã xí mù con sen tu si vui giờ bớt si vui lù vui dẫn thì ghé tự ghé nhận ghé ghé sợ ghé suy ghé phong của vui dẫn của phong của đa vui dẫn của đa phong của hiếu vui dẫn của hiếu phong của linh vui dẫn của linh phong của sơn vui dẫn của suy phong của nhiều vui dẫn của chỉ phong của chỉ vui dẫn của hiếu an phong của trên liên vui dẫn thì xin họ sao của nhìn xuống ngõ phong thà sẽ là chú cần lấy sai xin nam sẽ ở tại sẽ trả phá nhất xin với dẫn nhất xin trả phá nhất mà vui dẫn nhất mà trả phá sát sản nhất phá bên đào vui dẫn sát sản nhất phá bên giang vui dẫn nhất sẽ tông ban giờ đào thiệt ban giờ nỉ giờ đào nhất quấn giờ mỹ nhất son giờ đào lót tông tình giờ mới lót thiệt tình hí giờ đào tình hí giờ mới xì nam vui giờ sẽ cá giờ cá sam biển vui giờ biển giáp vui giáp cá xì nam vui dẫn xì nam giờ sẽ vui giờ hí giáp cá vui giờ hí sinh cá vui lù nhà hàng giờ sẽ nãy giờ vui giờ cá vui giáp cá vui giờ hí sinh cá vui lù nhà hàng á giờ vui giờ cá vui dẫn xì nam xin biến chúa hạ cá giờ mà nhớ sang giống tôi xì lọ bèn tám tôi xì lọ bèn tôi xì mù con sen xì mù bản giá na rồi số kia giá trị mà kia cho hồ tạm tu mỹ giang tạm tu nhà chào thâu hạ thay giang cá tỏ bình khoái mà tàng là nhà chào chip lại chỉ chơi chip nó nhà chỉ nhớ pu yên chào miền mà bổn xí mà mày xì mù bản giá xì mù con sen giá miền hóa chỉ chiêu miền hóa chỉ chiêu mới á chỉ chiêu tèn tổ hóa chỉ chơi nhà xin
su phải chơi hồ hồ nhà nhận sĩ dễ được ta phát huy tại tiên nhiều hóa dần cha tôn phải chơi phá phá nhà nhận sĩ dễ được ta phát huy nhà kiến phát huy nhà kiến tạoผู้คนเป็นจาญาณหัดตู้หยัดไปอีไปเกินอย่าเสียใจผู้จะใช้หัดตู้หยัดดีอีดีอย่าเกินอย่าเสียใจผู้จะเปี้ยวหัดตู้หยัดช้ออีช้ออย่าเกินใจปูนใจเจ้าหัดตู้อย่าเปี่ยวอีเปี่ยวอย่าเกินอย่าเสียใจปูนใจหลงหัดจินตาจ่าเจียนป้าจินล่างอีปูนจินจานเจียนป้าจินซุนอีปูนจินหลุนจินหัดเจ้เจ้หัดจินปวดบาเชียวไรปวดบาเชียวนอนจินเจ้เจ้ห่อหยาหยาจินฟ้าตางยัดดงอย่าเสียจับเจ้าหน้าเลยเสียฝ่าไม่ชัดจงอย่าเสียจุดสิเจียอย่าเสียแม้แต่เยอะหกพันเสียเปิดเสียอย่าเสียตัวจ่าเป็นจอยอย่าเสียเป็นนานว่าจงขอโชคว่าจงติ้นชดอย่าเสียหน้าสินจงหมดวันจุดเดียวหมดแบสินจงหมดชาจุดเดียวหมดเลยความวันความแบฟิลให้โซ่จ่าเฟซโซ่ลองตองทุลงอย่าเสียจัดเจียวอย่าเสียอัตตาอย่าเสียเจ้าจินเจ้าจ่าเจ้าชาเจ้าเหล่าอย่าเสียเจ้าเหล็กจานเนี่ยเลยเจียนเนี่ยฝีความหุ่นปวดโมคอยโลอย่าเสียและจุดวันจุดแบอย่าเสียจุดความต่อหย่อนความหย่อนต่อฟูวันฟูแบฟูกว่าฟูต่อฟูฝาฟูชาฟูเหล่าฟูเละอย่าเสียอย่าบุอย่าเสียเย็นเย็นอีดีเย็นตุ่มเย็นเย็นเย็นอย่าสีจะสีอีแต่จะเจียวสีใส่ไม้แมงเสียใจอย่าเสียไม้วันสีจินกุยเฉียวไม้แมงด้วยอยากจินเจียเมียนไม้ปุ่นสีสีไม้แมงอย่าเสียเจียวกงเจียวเมาเมียนไม้ปุ่นสีสีไม้แมงห่อสีเหี่ยวสีจีสีร้าสีคอยวันอย่าเสียปุ่นแบเจียวกงเจียวเมาอย่าเสียเจียวตาอย่าเสียโลตาฝุ่นเจียวบาดเจ็บตาฝุ่นเตะเจียวเปียเนียนอย่าเสียนะmột con nhà xe thủ tay dìm nhà sẽ tiêu về in chút xíu trả phí nhà miệt mà của xí mà mình tôm do nhà xin tôm do siêu lại có thể nhà xin có thể siêu tôm do nhà xin tôm do chút chi nhà xe của bà siêu lại tại yên xuân hi tại yên của bà siêu lại tại xuân hi ta nhé siêu lại ta phàm xuân hi ta phàm gì biến số siêu lại siêu nọ nhà xe nhiệt lên tiền nhiệt phí khoa hùng của mẫu siêu lại nhà xe khoa lão nhớ xe khoa hùn nhớ miền siêu lại xe tại trả siêu lại nhớ lầu của mỗi hồ suy viênแบบปูlịch khoa tiêu san liều lì ngoài lọ cụ hoa mới tiêu cao siêu lại ta siêu lại nhớ giờ cụ hoa mới tiêu siêu lạiแบบxe nhà gì siêu lại giờ xe siêu nọ tại cha hùng cuốn siêu lại hùng cuốn xe tạo nhập nhà xe tía siêu lại sự chiến hội viên cho ta tóm dùng lý xí nhà xin giờ xe siêu lại giờ sự chạy uống thong uống siêu sai mà di chơi mà vừa siêu chị quay chớ mà mẹ với nhà chị chơi nhà chị sẽ nhà siêu lại siêu nọ ý viên thằng nhiều phái mới chiều con chiều màu siêu lại giờ xe siêu nọ xe khoa chiều giờ xe nhất bao giờ xe siêu lại giờ xe tại nhất xuân hi tại nhất siêu lại tại nhất xuân hi tại nhất siêu lại tại phá chỉ biết siêu lại nhớ lâu nhất tỏi giờ xe chiều tiền giờ xe chiều ta giờ xe tạo giờ xe siêu lại giờ xe tại farm xuân hi tại farm giờ xe chỉ biết số nhà cháu giờ kênh giờ xe ở lộ siêu lại á cha cháu siêu lại sinh cháu siêu nọ yếm pu yếm cháu nhà can xuống kia chỉ tới xuống kia nhà xin cha trai vào xe bài bài giờ kênh về giờ quyền hết nó quyền sinh tại cha trai họ yếm kênh quyền giờ quyền hết nó quyền sinh tại cha trai liền liền giờ kênh quyền giờ quyền hết nó quyền sinh chỉ nhà pu nhà cháu nọ xin quê cháu sinh cháu nọ ma quê rồi yếm pu yếm cháu nọ xin quê cháu nọ ma quê châu ma xì liệt chí cho xe chậm bài lòng cả thì hùng kia nhà phụ sinh hi xì mù bản gián can thì hùng kia nhà phụ phú tại xây xây ni địa chỉ chiêu hi xì vừa dọn xây ni chạm mà chiêu phụ tại tu phụ vừa dọn tu lũ tại bài bài nhất cha vừa dọn miền nhiệt nhất xong tại bài khoa miền to vừa dọn tổ khoa miền hồng tại xây cha triển ở chi nhiệt triển ở phố số nhà phụ nhà cha sẽ dán triển bài lòng cái nhiệt phú quay phú thúi nhà xe nhiệt lên triển nhiệt phí khoa hùng của mô phú quay trả tổng khoa liên chiêu trong tổng phú quay khoa trái quyền hạt tổng phú quay khoa hồng khoa to tổ nhuận tổ lấy xa lo xa xíu giờ xe khoa phát tin xin phúc quê thọ khoa nhà chia dùng khoa dùng nái phúng bền phúng nái giờ xe nè nè xe tin trang xe nè một con thủ tệ viết cho phúc quê một con thủ tệ tin trang chiều công chiều mô phúc quê chiều công chiều mô chiều tin chiều ta giờ xe tà hùng giờ xe tin trang phúc quê lột tàu phúc xe phúc quê phát chế tà hùng giờ xe tin trang giờ xe nè phiền phùng tệ chiếu quyền nhận phúc quê chẹp chè bị nó cú tin riêng nhà xe tiền giá yếm nhà xa tía con số hà tà phúc quê mẹ yuan phúc dẫn tôn soi hiệu pháp biết lộc quân tổ phát nhà phát nhà mượn tiền giá với em tổ chức dễ vừa phúc quê nhà siêu tại tiền nhé vừa phúc quê phá vừa phúc dẫn nhà nội chú đĩa số xe miệt chung số xe miệt tiền phúc quê tại dễ phúc thủy tại nhỉ phúc quê tại nhỉ cam phúc thủy tại phá chỉ biết số am nhà xe chỉ biết số nhà bùi phúc phá mà yếm bùi nhà xe yếm trả phúc phá mà on nhất xe phúc phá mà ơi nhất cho mà xì liệt chí chấm bài lông tá xì bộ bà gián
giờ sẽ giờ chả sẽ đặt chấm bà đồng ta khu bùi vừa dọn ta khu chả ta can ta tò hình cháo và tò hình nhìn ta tò hình cháo mòn nản dầm phố tình kê giờ chả sẽ ni giờ sẽ nhẹ nhẹ phí khoa hùng của mơ một con thủ tại biển phong tế siêu lẩu tao phụ chơi bạch trái tàu hùng yếm giang sa tía về em tổ siêu giờ chả sẽ ni miền mà cho chia cho mà bùi hàng dọn on ta mà bùi chiều ta xì bá cho xin hi xì biển bá cho hồ bá tiền bá xí lời hàng có hai có lỗ có mà có chỉ chi xì phá phúng sản siêu phá sẽ phú quầy phú thúi trừ hàng có và chả chiều giờ sẽ siêu cho chỉ quyền giờ sẽ chủ vấn giờ dẫn chủ khoa chủ to giờ một hí diện phú hảo về phụng nhất so số